striker mindset where it's just like, okay, if he's got that cameo ready to go, punishing is not going to be that clear as day. And I think this is going to be it. Not going to build up enough time to build a breaker, but drops the combo. Drops the combo. I believe he can do 1-1-2, but we still find it. We still find it. Cheeky. That was so cheeky. I mean, also considering what he's risking there. Oh, brutality. I love it. Sending a message in game #1 to Magic T. And off with his head. Yep, starting off this top 8 in style. 1 point up to Omi right now against Magic T. And, you know, whilst Omi definitely started to control, like, the pace of that match, you know, like, Magic T is never, ever a player you really sleep on. So for Omi to do this right out the gate and start off this top 8 this way, it's definitely sending a message. Oh, yeah. Big time sending a message. And it's so cool to see the utility of Sub-Zero now with Chameleon, like you touched on a little bit before. You know, she's kind of like filled in these holes that he's had in his gameplay before. He's made his slide comboable. He's made his slide, Chameleon has made the slide comboable, a little bit more safe, or at least an added mind game to how to punish. And, you know, you have the mobility, you have the combo extensions from the Mileena air size, like everything really just kind of fitting like a puzzle for Sub-Zero. 100%, and I think that goes to show like the actual like big importance of how a single cameo can really change a character in this game. You know, like for a long time, a lot of people just originally paired like Reiko with Darius. Now we see a lot of Reiko with Tremor. Just goes to show the different utility that the cameos really add to this game. Alo. Yeah, and they're adding new cameos all Anh em the nghe rõ chưa? time. Like we have a whole schedule of cameos and characters coming, so the fun's not over yet. Canceling into there, and yeah, I think he was thinking about. Alo. Oh no! Anh em đã nghe rõ chưa? Upblock it, but then like he didn't hold it or didn't hit it at the right time. Ok ạ. Vâng, và chào mừng anh em đến với giải đấu Pro Competition khu vực châu Âu. Và đây tại đây chúng ta sẽ có trận đấu đầu tiên giữa Magic T và Omi. Thì Omi đang cầm cho mình Sub-Zero và Chameleon, còn bên kia đây cầm Mileena và Cung Lao. Vâng, khi tôi vừa dứt lời thì Omi đã có combo rất là to đến từ 374 rồi. And this originally wasn't damage that you really saw Sub-Zero do on the game's release. So again, man, it goes to show what Chameleon has allowed him to do, just reinforce his pressure and just kind of bully his way in right now. Yeah, he's just kind Rất of xin lỗi anh em vì sự chậm trễ vừa rồi. Nhưng mà hai anh em chúng tôi đang có một số chỉnh sửa cho stream để có thể lên stream nhanh nhất cho anh em. Hiện tại thì Magic T đang có tỷ số 1-0 cho Omi rồi. Kind of what I would deem to be the MK1 special is down 1 into special. Like we see a lot of Raiden into down 1 Storm Cell. Omi's been landing like grab đến từ vị trí của Magic T. Vâng, và đây là em góc. Vâng, 2-1 slide rồi người float đến từ vị trí của Omi. Bắt buộc phải là Magic T phải break rồi. Tiếp tục là Chameleon chết. With Sub-Zero and Kano. Forces the breaker right out of Omi. Full screen slide. That's man believed into the 1-2. Now he's going to get the full corner combo. This isn't going to kill. It's going to scale pretty heavily, but it's going to be off the Ice Clone, the Oki that grants him. Ooh, hooked by the stray glaive, and I think we're going to get another. Trên không là không hợp lý đến từ Magic T, và tỷ số đã là 1-0 dành cho với Omi với con bài Sub-Zero của mình. It's just it's like a great brutality to like combo into, depending on the string. You can even like non-combo into the brutality if you kill someone with a down 1 and you cancel into slide. It doesn't combo, but the game still gives you brutality. I mean, so much style, and I will say it's one of the pleasures, I suppose, of commentating this game in its lifespan as we go from patch to patch, is that we do get to see a lot of characters like this, like Sub-Zero Home Release was deemed as one of the weaker characters of the game, kind of grow and flourish in its own way. I think, you know, shout outs to MKJAVIER, you know, Scorpion loyalist, went overseas, did extremely well at Liga Latina, and goes to show that, you know, people might be downplaying some of these characters, and you know the impact of patches is starting to really affect everyone in like the grand count. Cái này thì Hoàng Béo
là Hoàng Béo con thích cho em thì em chỉ Who's downplaying the characters? The people playing the characters. So it's propaganda. That's how I see it. No, it really is impressive. I love seeing underdogs. I love seeing people using underused characters because it just gives the game a little bit more variety. He's getting crazy with that. Nhưng mà vẫn lừa được thằng Float đến từ vị trí của Omi và combo này. Who's in the Cảm thấy là you tell me who's in the combo right now. That is so sick because that is the extra edit layer added to Anh my game. thích Something I luôn pointed các out, bạn of trong course, was the down one nào. slide special. Now, Rất to only như knowing that Sub-Zero. Magic is keeping an eye out for it, Tiếp tục là cancelling combo trong into góc. the upwards jump, Các bạn phải crossing break up, từ going into the đi. dive kick, getting full combo punish, man. Ơi. That is just crazy. Insane. Vừa nãy là Omi định slide sang Kitana đấy, nhưng mà nó lại vừa đúng lúc là đổi sang Mileena. Thế là hỏng mất của Omi. So unfortunate. Nhưng He mà ngay was lập going tức, for the ngay lập tức là optimal combo right giết there, từ vị but trí của it Omi. did come at Và round đấu his đầu tiên tournament dành cho life, well, Sub-Zero. say tournament life, match life, as Omi is on match point right now. Ooh, good call out there with the teleport to get around the ice clone. You kind of have to anticipate that ice clone. Certain moves will go through it. Moves like Kung Lao's low hat. Nice hit confirm and even faster reaction. Ooh, that was actually quite Ơi, smart right there, but em the neutral muốn là jump trượt to đến the từ vị trí của forward Magic và 1-2 cao to the confirm ngay lập slide. tức đang slide. Constant checking off that button. This is gonna be a Đây full rồi. combo. Right now, Omi has the Combo corner trong to góc. work. We're gonna go into the ice clone. Yep, into the dive kick. Gonna get a bit of Oki off this as well. The challenge as soon as he landed, ready to test those standing buttons. Ôi. Do a lot of damage. Gonna go for the setup in the mix. Beautiful block. Để được setup, Omi as well. để được setup Neutral lao là up. tốt. Ends in the overhead. Goes into the Tiếp low. tục là em tiếp tục là B3 bùng. VGY forces the breakout of Magic D. Em giết để tạo áp lực rồi Magic D để lao lên. Tiếp tục là 2-1 slide. Hay là sang float. Vâng, vào round đầu thứ hai. Vâng, 3-0 rồi. Trận đấu này là dành cho Omi. Does send Magic T to lose his side now quite decisively with a 3-0. Now that last round, I think Omi really deserved it after he blocked that hard to blockable in the corner. Vì đã cầm được một bài Sub-Zero và thắng được Mileena của Magic T. It was great placement. It was great placement by Magic T, and Omi was just ready for it. And that is super hard to do with the pressure on. He had great call-outs on those throws, great call-outs on those highs, a lot of ducking. Sử dụng cả liền là rất thuần thục từ vị trí của Omi với liên tục là 2-1 slide cùng với B3-4 sang Mileena. That was pretty straightforward, man. 3-0, super decisive. Very decisive. And here's the thing, right? As I pointed out just before we started, I think this is the first online tournament Omi's participated in quite a while as well, from what I've seen. So to have such a big display on a grand stage like this is very, very impressive. Yeah, especially because it's just such a strange, instance where you're just not used to it. Everybody the pressure is on. The points are up for grabs, the money's up for grabs. But Omi's killing it, solidifying the spot into winners finals here, just taking it 3-0 over someone who's pretty much a veteran at this point. That Chameleon doing so many wonders for Sub-Zero. I really love the synergy here. Very, very much so. But with that said, that means we'll be diving deeper into our brackets. Omi will be going into winners finals, which means that our next match will be Fish Like Steve against Nada. And we're going to have a bit of a bloodbath on our match, I feel, because I believe we're going to have Vấn đề ở đây vẫn là khả năng sử dụng Chameleon tuân thủ đến từ vị trí của Omi. Throw out devastating damage on every sneeze. They are just monsters in this game. On top of throwing out damage, chúng ta thì thấy được bracket của giải đấu lần này với với những gương mặt ở đây là đó là Omi, Magic T, Fish Like Steve, Takinada, Suben, S-Dope, Isat và K-Top. Và với trận đấu vừa rồi thì Omi đã giành được vào vòng nhánh thắng tuần sau, và Magic T sẽ phải rơi xuống nhánh 2 giành thua. Và trận đấu tiếp theo sẽ là Fish Like Steve đối với Takinada. Quite momentum heavy because once they getting the ball rolling, they really kind of suffocate their opponent and just put them out as quick as possible. And it's quite understandable in a tournament set because if you can just overwhelm your opponent and just flush out the set as quick as possible, man,
it's pretty good for that morale, especially this early in the top 8. Yeah, no, definitely good to have all those things in mind. All right, whose overhead do you think is better, Astra's or Baraka's? Vâng, trận đấu thứ hai đã diễn ra rồi. Everyone says they can block back free, like they said they could react to Sub-Zero's forward 2 and MK11. You're not. You're just getting hit by it. You're just getting hit by it. It anti-airs as well sometimes. That's the crazy thing. Combo Astra và Serena của bên kia thì Kitana cầm cho mình Baraka và Kenu. Blocking Astra's overhead only because like the beginning animation of it looks like a jump. So in my head, I'm like, oh, I have time to anti-air. Let me let go of block. Oh, wait, I'm getting hit. So that's just me. I just curious. Just wanted to put you on the spot there and see. I want to see what you think. I want to see how you feel about it. Well, let's not forget, I was there during the analogy last year where the age of Baraka Cyrax was born from Azerbaijan. So that's right. I saw it during its prime. That said, it's quickly into a match as Fish Like Steve starting things off with a pretty hefty life lead, I must say. And keep in mind, Baraka has, well, at least paired with Kano, has a smaller health pool. So it's currently a 950 health bar up against a 1051. Yeah. So pretty much like around a 10% difference in terms of like how much more you can do to them. Here comes the Kano ball to force Fish Like Steve to block that, as that Kano ball does hit mid, so any projectiles is going to be a little bit extra chip damage. And backing off, really no reason to go in. Instead, getting bit for your troubles. But hey, here comes the Kano knives. Here comes the pressure afterwards. Good block of the low and good challenge afterwards. Not sure what Takanada was doing, but he definitely was not blocking. Yes, no, Fish Like Steve playing very methodical, honestly. Tôi thấy anh em thấy là Fish Like Steve đã đánh rất là an toàn, chờ cho đối thủ lao lên trước rồi Serena. Just gonna throw out Serena, and something I do want to point out is that this is a team that I feel like has only grown much stronger with time, especially with seeing players like shouts to another EU player, Makaran, who's been using the defensive aspect of Serena to kind of absorb the hit and then take the favorable trade. It's been a very, very formidable team. Yeah, it's really cool whenever you need to like dive into that and give up half your Kameo bar to get that clean kick, get that clean pressure. Oh, the jump in kick pressed a little too early, didn't make the connection, but does get the back throw. Here comes the Kano afterwards. Smart official to duck under the knives to kind of minimize the chip damage. Yeah, negate as much as possible. That's the thing with both of these characters, and talking about the life as we did earlier. Every touch really does matter, but I feel like it's definitely more so for Takanada in that sense because of how small Baraka's life pool is. And even said, in Fatal Blow territory, he actually could take this round off one touch. If he gets the right hit, he can actually still win this. But with 15 seconds left on the clock right now, Takanada back up. Just like Steve overextend, punishing for it accordingly. Fish Like Steve needs to make the move right now. 5 seconds left. We need to find a Serena draining too much time. Not even trying. Okay, we had another round to work with, but that's okay. Yeah, I feel like Fish Like Steve was quite một sub cho tên quảng béo nữa. Mặc dù đây không phải kênh tôi. Takanada, he's going to give him a little bit of meter going into that next game. Maybe wanted to just prevent that, not give him that break. Ôi, ăn vịt là tốt đến từ Fish Like Steve. Full combo punish. Combo 2 Serena rồi, đám sẽ rất là to. Crumple state, and yep, just Usher damage. Was looking for that mates, gets clipped with the wake up down one. Bằng pha backgrab đến từ Takanada rồi. I almost feel like Fish Like Steve is just so ready for those Kano knives, not respecting any of it. A little bit of overextension here from Takanada, committed to a button as he jumped to the air, but nobody was home. Fish Like Steve using that great walk back speed from Astra. Ấy không được rồi. Vâng, lại là một combo rất to. Cái combo này là sẽ là đi rồi. Chắc chắn là đi rồi. 452 đam. It's Ashra. It's the so much damage. You forgot which of the characters had 950 health. It was definitely Baraka, and it hurts. I mean, a lot of times you think it's not going to come into play, but if you think about it, it literally comes into play almost every single game that you lose. Every single game that you lose, it's I could have died. Kitana có thay đổi chiến thuật cho round sau không? Hay vẫn sẽ là Baraka và I feel like we're definitely seeing a lot more of that as the game's lifespan has gone on, because of course now in the game's current meta and state, we do have two characters with 900 health, which is both Johnny Cage and Quan Chi. Now, of course, in the recent patch,
with the buffs that Con now has, we can see why he has that 900 health. He's quite the juggernaut at this point. Oh yeah, yeah. He's I feel like for a long time debated in the conversation for possibly the best character in the game. So not too much has changed. If you ask anyone who's not a Johnny Cage player, not too much has changed. There's the overhead I was mentioning before from Ashra. I feel like that was the first time we really saw it come into play, and it was blocked like nothing. So maybe it's just me. Overhead là tốt đến chưa ta Kitana. Rock overhead works. Yep, is going to apply for blue Fast as sang well, and đẹp it will luôn. slowly tick down over time. And something I do want to point out, Takano's been going for like a lot of low, just point blank down ones at the start of this game, just staggering. Fish like Steve. Đêm một sang chóp chóp. Earlier. Bắt buộc phải break đến từ Fish Like Steve. Ôi, overhead là hỏng rồi. Nhưng mà đã có Kano cứu. I think Fish Like Steve is purposely taking the last hit of the Baraka barrage to bên này đánh rất là block those Kano cố gắng giữ khoảng cách. Baraka super duper plus, so you'd rather give up some health and just be on knockdown versus super negative. You get challenge again afterwards, just like last game. Yeah, unfortunate for Fish Like Steve to get that punish, but didn't have the meter to Tiếp tục là capitalize demo sang chóp chóp lên combo. Just eternal man. Và combo chắc chắn sẽ đi rồi. Vào đấu dành cho thằng Kitana. Spin to win. I feel like we've said that for a lot of moves throughout all of NRS history. Spin to win. Yeah, but it's eternal, my friend. Eternal. For blocks, Steve now opting for the dark stance. Oh, no with punish off the string. Yeah, just pressing button into down one, just constantly challenging Fish Like Steve. Seems to be kind of suffocating him. Yeah, I want to see Fish Like Steve liên like tục đến từ challenging back phía in ta this Kitana. instance, but he's like too Vâng. scared Và to sau đó là face it. P3 sang And chóp this is chóp. the situation I'm talking about. Forced to block those Kano Bán knives vịt. afterwards leaves Baraka super duper Bán vịt là fast. tốt đến từ Fish vị trí Like của Steve Fish Like finding Steve. it, getting a little bit of damage on. Good blocks here from Takanada, knowing the Giờ second. thế vì máu đang progression thuộc was về Fish Like low. Steve bây giờ. Just backing off, trying to bait him. That was bait 100%. And Giờ đang chủ động như thế đi trồ để tìm cơ hội để có thể chọc kiếm vào mặt của thằng Kitana thôi. You purposely whipped in front of me just so I would take the bait to eat those Kano knives. And something I actually want to point out, because we did touch on it at the very start of this game. I don't think we Invisible Serena. That was super sick. That was super tốt. sick. we actually haven't seen Steve actually go for Ashra's overhead. Just one time in the beginning of Em this Fish game, Like it got Steve trong blocked góc and rồi. he never went for it again. That's quite interesting to keep in mind, because you know when you play against someone and you don't utilize a tool, it might be an instance of they may be saving it for a last game, last round scenario where they can throw it out, and it's at that point it might be guaranteed to hit. We'll see what happens. Ôi, Right có now, VGY đi Takanada mà gặp một slamming second đưa cười on bởi lờ. that back button, trying to get away. A little bit of a trade for both players. Ê, But who's going to get the better tụi hand? mình thích làm Now we got the content dark này. stance. He's going to have a little bit more full Vâng, screen thế là liên tục là presence, chọc kiếm. not as much vertical presence as the light stance over the other side, but didn't get there just in time, and we're just going to armor our way out of here. Yeah, someone Takanada has realized that Steve does like to throw out those point-blank Serena rounds that do come back. Now quite comfortable just ducking. Em bị hai nhỉ. Screen to work with, gonna go for the 4-4s, gonna go into the spin. Chóp, tiếp tục là chóp chóp thằng Kano. Gets the back three. Gây rất nhiều áp lực trong góc. Just checking the knees over and over again. That down four is such great range and just puts Baraka at super duper plus on hit and very easy to recognize. Hacker là tốt. So low connected. Had that been the double rang, this would have been a completely different story. But Takanada lives to see another day. Ấy, Serena không tốt đến từ vị trí của Fish Like Steve mà lên combo đến từ Takanada sang vây độc lâu rồi. I don't think this is gonna kill. I think it's gonna lead to bleed states. Yeah. So this one does. I want to say 30 or 3% less damage. Chết được không? You're left in Và a không chết bleeding được state. nhưng mà So vẫn all sẽ you have chết to tiếp do tục is để make máu. him block like 2 or 3 more things. Yếu lắm. That's Fish Like two. Steve đã yếu lắm rồi. 2 more things and he's guaranteed. Ducks under it. Last breath. No more. 19 No giây, more. 19 giây. Nothing. You have to flawless block from here on out if you want to survive. You Yeah, gotta 15 flawless block. seconds left on the clock. This is absolutely in Takanada's favor, but Steve. Đây mà lợi thế mới đang cho Takanada. Serena doesn't count. Serena doesn't count. You can't die from the cameo. No. Quá khó dành Much cho patience Fish Like being Steve. shown, but Một điều. Takanada very smart to just back up, play things a little bit slow, a little methodical, get some cameo trades in there, which I was very surprised to see, but very well played. Yeah, so when you hit the cameo in this game, you get at the round start,
or the first round start, you get the bonus meter, but you can't kill anyone by hitting their cameo. You have to kill. You have to hit the main character. So, you know, at the end there, you saw Fish Like Steve had absolutely no meter at all, and no way to avoid projectiles. So kind of threw that Serena out there, threw it out to the wolves. It doesn't matter. Tại sao no, một đấm điện lại đi làm caster rồi. Thôi thì làm miếng coca cho mắt họng để cast tiếp anh nhé, mặt cười. The defensive properties they have are actually super duper good. And I feel like the defensive properties have only been highlighted through the inclusion of Tremor. Now, Tremor, when it comes to switching out his cameo or switching out his variation for that matter, he stands out a little bit in front of you, and because of that, his defensive properties allow you to actually shut down some of your opponent's projectiles. It's super duper good. Yeah, I think it's super good too. Overhead là tốt. It's like a great way to like tank a hit. Popping him up for a big combo. This is the little bit of the ender though, but keeps the defense going, challenging. Now I see that a lot from Fish Like Steve, challenging with those stand buttons, and I think, you know, Takanada can kind of whiff onto it. 2 lần grab liên tiếp bên team người ta Kitana rồi. Và gọi Keno sang để ngăn được không BT, không cho wake up BT. You can eat right through it. No, very, very true. But right now, Fish Like Steve bringing things back in comparison to what we saw in the previous game. Forces the break right out Takanada. Ooh, gets caught with the jab into the rang. There it is again. Sẽ dành cho Fish Like Steve thôi, và đúng là như vậy. Khi mà Fish Like Steve vẫn còn 3-3. He had a huge life deficit by the point of, you know, when he used that breaker. It just seemed very bleak. Here comes the armor, as we saw before, eating through that gap. Oh, interesting way of trying to cover the tracks there. The overhead easily blocked over and Đang over again. cố tìm cách thoát khỏi góc để từ vị trí Takinada. Knowing he's going to be holding on to block because of it, and that's when Fish Like Steve Mà lại tiếp tục back tiếp tục là strike throw để từ vị trí Fish Like Steve. No, backs off. You never know, just spacing things out. This is like the most appropriate and comfortable space where Ashura wants to be. But, oh, and saying that, Barako of some range of his own goes into the back 3-1 to the 2-1 into the spin. Gonna bring things back to the middle of the screen. Great awareness. Yeah, I think normally Fish Like Steve would have liked the breaker, but Bây giờ đây sẽ là lượt cho Takinada bắt buộc phải break từ vị trí Fish Like Steve. Nếu Fish Like Steve sẽ không được lùi thẳng đâu, với hàng break. Gets the back throw. Corner back on his side. Takanada poking back with those down fours, doing so much. That's a challenge that we see time and time again. Are we going to pick up on that? Yes. See that boost sang hai Takanada playing quite fearless in that game. I must be said, he was challenging a lot of Fish Like Steve's, just like plus frames, his presence, and his screen control, considering the previous round. You know, like the range of Ashura is always something to kind of contest with. Yeah. Oh, this is a scary time. You think it's your turn, but it's not. Here comes the cancel into some good damage for trades. Just backing off. Takanada's got a nice little life lead here. Can he hold on to it? Can he solidify it even more? Chipping away any little bit he can. Didn't believe the full string was coming. Instead, went to go challenge the stagger opportunity. Don't want to whiff like that. You don't want to whiff like that. Whip rồi và combo dành cho Takinada và phải break. Chắn là phải break. Keep himself in the game. He started off this game in particular, like very, very strong, and Takanada slowly but surely just been pulling things back, and that life deficit we've been talking about doesn't seem to be as much of an issue right now. Yeah, and it's Thế đang có rất nhiều cho Takinada. Liệu anh ấy có thể thực hiện hiện thực hóa và lấy cho mình bàn đấu thứ hai không? Tôi vừa nói xong mà đúng là như vậy rồi, và 2-1 cho Takinada. Yeah, like that's the thing, right? As we pointed out at the very start of it, we're like, whose overhead is better? I'm just like, Ashura's one's really cool, but it's been blocked more times in this set and whiffed, and Takanada's one's been landing. Yeah, no, definitely more of a success rate for Takanada's overhead. You know, could be personal preference, could be the threat of the Kano. So what we were saying before there with Takanada sitting on that life lead, sitting back, I feel like because of Kano knives, because of Kano ball, and even just Baraka's projectile, like at full screen, he's got more options. Serena ranks don't quite go full screen. Ashura's light projectile doesn't quite go full screen, so I think Takanada is kind of picking up on that idea, that the fact of like, I will take a little bit of a life lead, even if it's just a little bit,
and it'll be in my benefit to just back off and just do little damage, little by little by little. You even see it with the combination Kano Ball into the Blade Spark, a really, really good combo here, like that. Forcing, you have to block that. You can't not block that. Thực tế tại Canada không chủ động lao vào để biết là Astra cũng đánh rất là rộng cùng với Serena. Và tôi vừa nói xong thì là 361 đam đã dành cho phía side Steve rồi. Tiếp tục là Grab được gây đã đi cho Canada. Đây. So with that said, we don't see that same kind of style and mindset applied with Takahata, but he's kind of using a similar format, changing up so it's tailored more towards his offense. Oh, beautiful catch, and Fish like Steve starting off this game very strong like he did previously. However, if he is able to maintain that momentum, that is yet to be seen. See what happens here. Takahata was able to kind of run away with it last time. There's the overhead, just dashing up, and thanks to the double Serena rangs, able to continue the combo, keeping him there. And I love the challenge from Takahata right away. Just showing him, like, no, I know I can swing after this. I know you're not pressing anything after this. And in case you do, you're going to get comboed. Back throw from Takahata, challenging afterwards. And the respect from both players. Actually, no, never mind. The respect from Fish like Steve. Takahata is pressing and pressing and pressing. And Steve is just trying to catch his breath. And Takahata needs to make it happen now. He smells blood in the water. He's going in hard. Yep. Chop. Beautiful flawless block Fish like Steve. Negating the chip, but there it is. The back was 2-1, down ones. Constantly from Takahata, just kind of threading and weaving his way in and out. Yeah, I feel like he was in control. Good block of the overhead, but didn't let go of block for that second rang. If had he done that, I think he could have at least gotten like a down four check on the way back. Whip rồi, và phải từ trừ Takahata. Who was he swinging at? No one was there. Well, that's the funny thing, right? Like, what Takahata, the way Takahata has been playing since the second game, he has been throwing out, but I think it's to largely challenge the range that Fish like Steve does have. There's 5 seconds left on the clock. There's no time. Oh, yeah, there's the break. I don't know if I'd agree to using the breaker right now. Ôi, chọc lâu, xong phê đốm lâu, đến từ Fish like Steve round đấu này chắc chắn một giây. Okay, all right, we are firmly believing just goes into the low, into fatal blow. That, mind you, does not scale with 1 second on the clock. Literally 1. That was so clutch. I mean, that's what he did it all on. And it's the mix-up. I mean, that low could have easily been the overhead. It still would have had enough time to go right into fatal blow because that was the only option. I have to dash in and mix, and by the skin of his teeth, Fish like Steve brings it to a game 5. Yep, tying up 2-2 apiece, and man, I even pointed out at the very start of it, this match is going to be a bit of a bloodbath between the two. It's always going to be very momentum heavy, but I did not expect it to literally be this close, coming down to the final second. But Takahata, don't do it, floating over Sub-Zero. Don't do it. There we go. All right, we're choosing the Only Ami. Ami, Omi. Omi. Thank you. But that means we could have very well, if Takahata wins, we could get a Sub-Zero winners final. You never know. Oh my god. Then the downplay has to stop. Yeah, then it will definitely have to stop. Forced to stop. Like, they're gonna a court order to stop all downplay from all Sub-Zero players. Just kidding. All right, back throw here. Fish like Steve starting off great, and still riding on the coattails of that momentum from that last big brain play at the end of game number 4. Like, huge. I can't believe he just did it. Kano, get out of here. You're not free. This is a Kano free zone. Oh, he challenged perfectly right before the active frames came out of Asher's sword. It just got stopped completely in its tracks. Beautiful blocks right now from Fish like Steve. Oh, does get clipped. Did he think that down 2 was going to hit Kato? That was... It could have. It could have easily. I think he might have been just a little too far away. I do believe so. The range of, like, Usher's down 2 is quite deceptive in nature. It can reach quite far, but that may have just been a bit of an overextension there from Steve.
trying to stay out of that down 4 range. You can see Fish Like Steve trying to make it whip, but even if you do make it whip, you have to be like ready on point. Tôi vừa nói xong thì overhead gặp khí từ vị trí của Takidana. Nhưng mà ngay lập tức là có đã có một combo rồi. Looking to tie things up, put himself in match points. Fish Like Steve's got to tap in here. This is do or die for him. Boy, cho Takidana. Do or die for him. Single rangs coming out to try to just kind of pester away at Takanada's defense. Yeah, a lot of slow gameplay compared to what we have seen previously, but the straight 2-1. Fish Like Steve, force him in the corner. Takanada looking in a very favorable position, looks for the meaty 4-4s, gonna be covered by the Kano knives. Tiếp tục là gọi Kano nhưng mà Super sau đấy là those Kano knives after you force them to block. Really not in your best interest to poke back afterwards. You're gonna get stuffed. You're gonna get stuffed easily. Saying that, this is also a very comfortable position for Fish Like Steve, actually staying in this particular range, but Takanada doesn't want to have to deal with that. Just wants to get in, do as much damage as possible. This could be a one-touch death scenario, depending on what he's hit by, but straight overhead. And he didn't really commit to the uppercut afterwards. I think he's just kind of testing it out, or maybe even just keeping that in mind of, hey, here comes the low instead. Next time I need it to kill you. Draining the meter, not going to be doing extra damage, so not enough. Gave up the corner positioning as well, but I think if Fish Like Steve takes the round, I think that's fine. I think that's good enough for him. But watch out, Takanada on the jump in. Overhead là con đến từ Takidana. Confirm là video flow luôn. Và đó là club. Christ, it's always come down. Like, these two have been running down the clock as far as they possibly could. It is insane, but Takanada is going to take it over Fish Like Steve 3-2, which means he will now advance to winners finals against Omi. It was just so poetic and perfect, like almost cinematic, the way that Fish Like Steve brought it to a game 5 and the way that Takanada ended the set. Like, okay, you're going to do that to me? He did it right back to him with an overhead instead of a low, had access to the fatal blow, and, you know, the clock was ticking. That was definitely Fish Like Steve round 2 lose, and Takanada just came out of nowhere with that overhead. And again, such a great set between both these players the entire time. Like, you couldn't get any closer. You couldn't get any more back and forth. And just the adaptation over and over again, as you can see there, Takanada knowing that the pressure was on, knowing that Fish Like Steve looking to use that cameo to get out of dodge, to use that to alleviate some of the pressure, and just easily baiting it, backing off. And there's the other overhead, of course, throughout this set, that Baraka overhead doing so much work. But here's the big brain play. Dash up. Here comes the low. Fatal blow. I thought you were going to lose it. Bro, that was definitely the last thing in my mind. But yeah, as pointed out at the very start, Baraka overhead, no one's reacting to that. You just get clipped by it every time. We're scientists, okay? We're scientists. We're conducting research. We're figuring it out. We're making notes. Baraka's overhead is good. I don't want to hear anything else. That's it. Case closed. Loser side. We didn't really get to touch too much on that. We got Ben rocking the Tanya Goro. We could get the mirror match against H-Dope. And then on the other side of the loser side, we got Disarded versus K-Top. Now, Disarded playing a bunch of different characters, and K-Top, for the most part, also rocking Tanya, if I'm not mistaken. Has previously used Tanya, but in previous NetherRealm games, he's obviously used Raiden. And I think in the last qualifier he played in, he opted to, of course, go with one more popular. Tôi không biết là VGY với cả MKJAVIER thuộc khu vực nào. It is a very, very strong, formidable team. But one thing I do want to point from the players in khá là lạ. Is that 3 of the 4 of them, I believe, actually made it into the last qualifiers top 8s, and Disarded did make it into the first qualifier top 8. Okay. So again, these are players that we're used to seeing, like I said, legends for a long time in the realm of the NRS games, if you will, not to be redundant with, you know, realm, NRS, realm. Yeah, it's all blending together. It's all blending in, but yeah, it's cool to see again, like these parts of the world getting this exposure, the parts of the world getting these opportunities to, you know, put on
not only just for us at home, but just put on for the community to represent themselves. And then a really, really big shout out to the whole pro comp scene just for putting something out there for them. And I love seeing that going to anyone. I want to reach the whole world, if you will. I want to see the love for Mortal Kombat go as far as we possibly can, and one day we will get there. Xin lỗi anh em là Dizap và K-top. More and the more time that's put into things, we're seeing more and more offline events. The scene just grow more and more every day. Vào game là Offline TPF and online tournaments, so it's great to see them here. But saying that, right now decided opting for an extremely strong team, and one we just saw with Baraka Kano. Of course, since the most recent patch, Baraka Striker, that isn't a team we typically see anymore. Of course, for the changes that have been applied to Striker, Kano seems to be the next big best choice for him. Yeah, Kano's pretty good. And I think people are kind of testing, hey, in case Striker really gets nerfed, not this fake nerf that happened. In case he really gets nerfed, let's bắt gáp là explore tốt some đến từ other vị options trí here. của K-top. And of course, Kano knives are high, but something that Striker doesn't have the utility of that Kano ball. So we can kind of see here a little bit more in the hands of just started. Kano ball coming out and kind of being his way in, but K-Top not letting him shake it. Not really, what real estate did K-Top just give up? I mean, I know they're not hitting each other, but just the walking, the pace, look what side of the corner we're on, and they're just fighting back and forth for position here. Super important in a fighting game. Very much so. And it's also something I did want to kind of touch on. And since you yourself are from, the New Jersey scene, there's always been a difference of style when it comes to the European style of play and the American style of play. 1-0 cho K-top. Tell you, it's different in terms of what you have to do to succeed. Yeah, it's gonna be different, a different mindset, approach. Some players love pressing buttons, and some players love watching you press buttons. Mình nhún cho dăm. Saying Cho that, dăm là however, tốt. let's talk about that very big neutral jump on the side. Definitely scoping out a little bit of what K-Top is doing. Now, something I do want to point out, this has definitely been one of the weaknesses of Tanya's character. If you jump a lot, it seems like you can avoid a majority of her offense. I mean, you have some of the strong jump in like Baraka, you can really enforce your game plan. Oh, there's the unseeable overhead. It's ugly. That was ugly. I love it. So by ugly, it's every compliment. Every compliment I could give you. I just love seeing the dirt. I love seeing the dirty stuff, if you will. Yes, but again, there's the back three, the unseeable, getting clipped. Okay, now 1 round apiece. K-Top can absolutely bring things back. Definitely has his throw techs on point right now, but Zalta is never, ever a player you actually sleep on. Oh, catches him out the sky. I think if that was a jump kick, it might have hit her out of that, but I'm also not very sure. What a strange little interaction there. Chandeliering her way into the corner. Here comes Kano ball for the easy hit. And that's I was actually talking about it yesterday when Tanya's fighting against Kenshi. Her moves are multiple hitting and they're all around her because she's spinning around. So it's a great way to kind of stop a 2v1 situation whether it's a Kano Kameo like it is in this case, or if she's fighting a Sento. Get off of me. Everyone get off of me. You're behind me, you're in front of me. I get moves to get you off. Yep, that is kind of one of the beauties of this character, because that's also a special that can be utilized in the air. But, oh, beautiful reaction đến từ vị trí của Dizap về pha phê đầu lâu vừa rồi. And it's going to even things out pretty well. I think this is going to put K-Top in maybe, near fatal blow. That bleed state's going to go down right into it. Yeah, especially if he forces him to block some things with that Kano ball. Yeah, there it is. Force block. It's close, man, but now it's not close. Gonna go for the breaker right here. Yep. Goro coming into the assist. Whiffing for days, but he doesn't get punished. Gây áp lực là tốt và Pressing gây right, sạp yeah, tốt at được. that point, Và round đấu đầu tiên là sao Solid just Dizap kept pressing, kept enforcing his game plan. It felt like K-Top was a little bit reluctant to press a little bit after that breaker came out. Was a little bit scared of that range that Baraka's implemented for. What I saw there was a deal. Hiện tại đã có 25 Like that Yeah. was the 25 triệu anh em opportunity. đang xem. And sometimes Không, em you're just tiếp tục cho anh em overwhelmed cho by the live. opportunity. You're like, oh my gosh, Live. everything's telling me to hit. It could be a little PTSD from playing a Baraka striker where they're whiffing and you're like, no, don't punish, because if I try to punish, I'm gonna get punished because of striker grenades.
But it could be the pressure, it could be anything. But I definitely think the opportunity was there, especially when you have a character like Tanya with such great range, great buttons, standing challenge. Easily could have won K-Top that game. Hopefully K-Top is shaking it up. Not too Nên là ép cemented game in mình nhiều hơn. Nhưng mà lo potential win. Look at that. Tự nhiên thấy vui vui. Donate cho Azai phát mặt cười. Yeah, applying a lot of damage. Seems like he was a bit more comfortable in this round. Maybe needed that first loss just to kind of adjust to the Sart's game plan. But gets clipped by the low of that back three. So good. 2-1 into the spin. That carry is insane as well. That took him from right side of the screen right bang into the middle. Yeah, it's a very, very far corner carry, if you will. And a pop up, not going to have enough for that breaker. It's going to use the fatal blow. Yes, it does. This might just actually be enough, I believe. Goro is giving you less damage. I think this is it. They're mashing for their life, though. Yep, that is more than enough. Gonna seal things out right now. The Salted game up despite a very strong start from K-Top that game. Super strong start. Watch life deficit and change. Definitely felt quite a bit of a factor for full combo punish. Gonna go for the buff. Gonna kind of bully the Salted, but he's got to be careful here because this is where the Salted did bring things back in. The once again, the 2-1 getting grounded and crushes the armor. Now, something I do want to bring up. I noticed this in the previous game. The Salted has been staggering a little bit with back three. And that's largely due to the fact that when it comes to, Tanya, her armored option, super good, has the carry. Because of that, the Salted's been going for the back three, knowing full well that hits twice and has armor breaking properties. So he's kind of been staggering with it in order to challenge K-Top. Big damage being applied here, placing him right in the corner. V3 không phá được giáp của Tanya rồi, vẫn là fatal blow thôi. Chết. Chắc chắn là đi rồi. 950 character, thanks to Kano, losing around 50 of your health. So không biết là đi đâu. if it's not death, it's very, very close. Yes, this will be chip territory, and the chip is something that Tanya's quite comfortable with applying. There it is. Tiếp nối sau đấy là ép. What were you gonna do about armor into Goro? Just flawless block and pray, my friend. Nothing. I mean, even if you do, the Goro coming out, oh, I'm plus and it's still my turn. Flawless block something else. Ooh, cancels the charge. Very sneaky stuff there from the side. K-Top slowing the plan down a little bit. Definitely needs a bit of a breather. Đây không phải Hoàng Béo. Anh hiểu Weibo, đây là PEPS1MAN đây nhá. Mà biết PEPS1MAN thì đuổi ở lõ nào rồi anh? Béo đang có công việc bận nên là em sẽ là cắt thay trong buổi đầu em nhé. Đúng hơn là một 2 tiếng đầu. Tôi đang nói chuyện thì là sẽ là combo đam cực to cho Tanya 416. Vừa định zoning thì là để zoning là tốt. That is something that K-Top needs to be careful of. Always with the jump actions against Tanya as a character, but the blocks right now from the start, downwards the spin goes into the Kano ball. Beautiful, massive challenge off there. Bringing it back, making it 1-1. Yeah, I feel like a lot of players aren't willing to press after they block a Kano ball because it is an ambush and it has nothing to do with the main character's recovery. But in that situation, that was from K-Top. Went for, I believe, a slower option in either the forward three to try to apply, a pseudo mix-up, thinking that, hey, he just blocked Kano ball. There's no way he's going to press a button, so I'm free to go with my slower mix-up moves. Just kidding. K-Top slamming those buttons, slamming that challenge of those stand one, and that was great, man. That was a really good call out. Oh yeah, it always comes down to the option really when in this game, because reversal armored launchers were kind of an MK thing. They didn't come back for MK11, so with that being absent for like 6 years, now them back. It's catching a lot of people off guard who become very accustomed from 11's style of play.
Yeah, just getting used to it. It's like coming back. Certain characters have it. Certain characters. Overhead là tốt và sẽ lấy combo thôi. Yeah, something I do Quyết want định là to không touch on dùng bà that we để did từ vị see trí đi there xa. another big Cây overhead, tốt and không. Desard has been landing these quite Ở frequently. lại tiếp and it tục là actually chop. did 3 damage against K-Top there. 352 đà. Alright, it's good. See, another test for the Baraka Gây áp overhead. tiếp tục là gây áp lực vào Kano. Oh, Không thể bấm nút được, chỉ cây tốt liên tục phải đỡ thôi. Not press, but then at the end of it decided to press. Like it was great. You called it out. Áp đấu rất perfectly. trong You bài. didn't fall for the down one death spin, but I don't know why he let go later. Maybe he didn't realize that it was the amplified version that pops you up for a combo. Not sure. Nghĩ lại nhiều rồi. Popping up for a combo. Deary me, just decided running a bit of a clinic this round. He's just been an offensive juggernaut. Beautiful như thế. blocks Rồi from barrier tốt. decided right there. Keeping an eye out for what K-Top is able to do. Là không có gì xảy Throws ra up the cả. knives, Là liên catches tục him. là overhead đối giao. Full combo, however. Yeah, it was a very weird situation. Ngay sau đấy là the bắn đi, overhead was là đáp timed trả too rồi close từ to vị the trí knife, K-Top. so like the knife kept them down, the second knife kept them down. Very, very weird, but hey, that's okay. We got Goro for the assist, the forward throw. K-Top in control here. K-Top locking to start it down right here in this corner, not letting them go, not letting off at all, and just pressing after sequence after sequence after sequence here in this corner and say, hey, let's mix it up just a little bit. Goro with another throw and keeping them locked Tiếp in. tục là phải giữ đối This phương is- trong góc this để is từ cây total tốt. lockdown here. Goes for the punch walk we rarely ever see, looking to enforce that chip game. Just goes to a standing one. That liên tục. just goes to show how momentum heavy both of these characters can really feel when they place you in the corner, right? They started first round, ran a bit of a clinic. Same thing can be said for K-Top during that previous Nào round. và PEPS1MAN Now tiếp we're cận. back to the middle of the screen. Started. Let's see how things change. Biết up lock là tốt. Up block, there's gonna be a lot of damage as well. Catches it. At 17% Và aimed bắt back whip, for a tiếp tục là throw, bắt whip đến từ but vị you trí have cây to tốt help rồi. block punish. Backing off. Phải Those break Kano rồi. knives catching K-Top sleeping just a little bit. Didn't quite get the whip punish, but here Upper comes the launcher. armor launch up from Goro. And huge corner carries, we said. I locked you down in the last corner. Now this time we're going to switch it up. We're going to keep you here. Now that Kano does come back pretty slow, but hey, we're going to have access to things like Punch Walk, which I believe is plus in the rất corner cao there. 11. We saw just K-Top challenging afterwards. But we're not going to see any of that. Just started finding the hit, just started bringing the fight back to the middle of the stage. That's an easy punish. Why would you do that? Why would you do that there? So unfortunate and big, huge damage from K-Top. Bringing Là không things back, tốt đến từ vị trí của Desard rồi. Và 2-1 cho cây I tốt. don't know what happened after. I feel like that first round was very definitive and very clean from Desard, but whatever that did just lit a fire in K-Top for those next 2 games, and he just plucked him apart there. Yeah, just really turned it up here. And we see in K-Top, but I can't help but linger on that last play there to go for that string, which is super unsafe. Every time he's done it in this set, it got punished, and to really just like bet it all on that towards the end, especially like after the momentum was finally on your side. But I guess maybe he was just tired of K-Top challenging after every low attempt. That he's just like, you know what? They're definitely going to be pressing after this. Let me finish the string. I know it's super unsafe, but I just risk reward. I don't see it. I don't see it being worth it. It's hard to not agree with you there. I feel like that was a little bit of a fumble on his part. But even so, with that said, it looks like the side is analyzing his options. He's played a plethora of different characters Liu Kang in this game. Looks like he's kind of just juggling his options, considering that he is on tournament. He's on tournament life right now. Yeah, nhưng mà không chọn. This is the loser side of the bracket. Đấy. So, Bấm thì bấm từ đầu đi còn nhá. This next game, he's betting it all on Liu Kang. Can I tell Rất là you? mệt mỏi. It makes me very uncomfortable that this Liu Kang is just like super, like it's like something out of a nightmare. It's so scary. It's just ghost Liu Kang. I'm just convinced. He doesn't have any eyebrows. Either. I think that's what's also throwing me off horribly. I'm just like, what are you doing? What is coming after me? Like I am terrified. So Còn trying to get a little scary here against K-Top, trying to scare him with his costume. Poking with the down three, recognizing the super punch. Ngay sau đấy là Liu Kang đáp trả và combo 340 đam mình.
really smart stuff from Desarded here. That Goro, so it always catches me off guard when the Goro whiffs because like I'm never ready for it. I'm never ready, and this guy's ready for whiffs. Desarded ducking under that. Desarded standing up with a button of his own, and Liu Kang so good at that, so good at getting in that range, getting right next to you, but also having what? Did you see that interaction? That was, Liu Kang có đớp nó hồi lâu that chưa? was such a late time utilization of the fireball. So that fireball in particular, if you spend the barometer, it does its projectiles. It's super helicopter, but it was just very strange because that was like frame perfect in landing. Right when it was on her, but was it 2 EXs or was Liu Kang's not EX'd? That's what I don't remember. It was, because of course it's sau một hồi là giành lợi thế thì lần này đi sát lại gặp lại được nhiều khó khăn. Vì liên tục là BF một Goro từ vị trí cây tôm. That I think the Tanya projectile did take priority. I would love to see that again in slow motion. Và em muốn bắt cái lên bàn đấu đầu tiên trong mình. That was so strange. Desarded making the right choice here with this eyebrowless Liu Kang, and he's ready to instill fear. He's ready to take this round, and he wants to take this entire set. K-Top needs to come in. K-Top needs to take this game to stop this momentum. Right now, he started running away with it. Doesn't even have to get near him. Oh, as soon as he gets near him, though. Nó đã sau cuối cùng bị combo. Tuyệt vời quá. Yep, now has the corner to work with. Just gonna go off the low, just standing button. Just gonna stagger Desarded as much as possible. I must say, for a character that Desarded has just pulled out the hat, he's utilizing Liu Kang extremely well, but no hit confirmed to the big damage and whiff the button into the forward throw. Things not looking great for Desarded right now. K-Top definitely looking quite strong in form, but is choosing to decide to back off where Liu Kang has been. Nếu dự đoán của tôi thì game này là đi ra sẽ ăn và tỷ số là 2 điểm. He's backing off, and you know that's the thing. Like K-Top doesn't really have anything at full screen except that. That's what he can counteract any projectile with. But for the most part, K-Top needs to go in to do damage. So he knew he couldn't just stay back, or else Liu Kang was gonna slowly chip away. Low hats, the low fireballs, the mid fireballs, everything coming at you. Helicopter Goro. Plus because of Goro. Yep, gonna pack the chest, gonna get the full back throw combo off the back 2-3. Quyết định là back throw combo luôn, không phải ném vào góc như là nơi 20%, not too bad for a throw, I will say. 22% ain't bad at all. Very good, but they started slowing things down, just letting K-Top overextend a tiny bit. Oh, can't quite get the combo off that. Gonna have Goro cover his back. Beautiful blocks. Both players just keeping it very safe, very simple, but PEPS1MAN nhưng mà rất tiếc là cây tốt cũng rút nhanh hơn. Big damage right now, and screen control slowly pushes him into the corner. Ooh, bit of disrespect right there. It's pressing right on him. K-Top is challenging so much with those highs. Like, you get so much reward for it, but again, they are highs. You can just duck them again, and I'm not seeing that coming out of Desarded. But it is also scary because he could also just not do it. So K-Top doing a good job of kind of mixing it up. Not doing it every time, but I'm seeing a lot of it. The Tanya chandelier going right over that hat, leaving it completely useless. Challenging back with a button of his own. Doesn't get a real hit confirmed though, but does find the follow-up. Easy combo, and this is going to be all K-Top 3-1, but still. Chỉ có thế thôi. Helicopter Goro in combo sẵn. Yes, quá khó để đi sát. I was a pleasant surprise to see Desarded's Liu Kang, and I do believe that if he maybe had played out the Liu Kang in the second game, these games actually might have wound up being a lot tighter. Yeah, and you saw like how comfortable he was at that max range, and the movement from Liu Kang, and just wanting to be up close, kind of like, you know, bypassing that comfort zone of Tanya. She's got some great buttons, but Liu Kang's got some great strike throw game once he's up close. But of course, Desarded more known for the Baraka, as we see here, getting that first game, and again the whole set was pretty much back and forth here. You know, to start off, just huge adaptation from K-Top. Yes, you know, I wouldn't be surprised at all when it comes to K-Top. You know, K-Top's been a player that's been seen for a very long time, infamously known for having a very strong Raiden across MK11 as well as MKX. He used to participate during the ESL days. Very old school player.
Oh, taking it all the way back to those ESL days. All right, so as we can see here, that was K-Top taking it over to started. Where they're going to be facing off against MKJAVIER. Liên tục là And trực I thăng. believe the next match we have up is Ben 26 versus H. Để tôi sẽ vào vòng đấu tiếp theo và đối thủ của anh sẽ là Magic trả ma thuật. That's what we're seeing on the screen here. They're going to be going up against H-Dope. And like we said before, this could possibly Đấu be tiếp theo sẽ là của Suben a 26 tiny và mirror, but everyone has their approaches to the mirror differently. Some people are very confident in outplaying an opponent that knows all your options, and some players aren't so confident, and some players aren't so comfortable with, you know, chasing after the same win condition as your opponent, chasing after the same range as your opponent. So people will approach it a little bit differently, but the way I look at it, a mirror match is just one matchup of many. Some people are great at it, some people aren't. So interesting to see who's going to be coming into this super confident and sticking it out with Tanya Goro. But there could also be that idea of, you know, I know my character so well that I know what my character loses to, and all I have to do is just know it for that one matchup. Just, and you know, we see players all around the world playing like that. You know, players like Mighty Unjust, players like El Kukui, who will pick certain matchups just for the counterplay. Yep, I feel like that is a style that also has been infamously cemented by Tekken Master, you know? Oh, yeah. When Tekken Master traveled overseas, one of the big things he's always very proud of is not being so much a character specialist, but a counterplay specialist. Being able to work around your opponent's game plan is a really, really important thing. But having that added layer of overall game knowledge and fundamentals and knowing what really works and what you can work around is super good, which is also why Tekken Master's one of the best in the business. Don't let his loss yesterday against Faisal, shout outs to him, by the way. You know, it makes them such strong, well-rounded players, and I'm very excited to see what goes on next, because I believe currently as well, Tekken Master is placed at the top of the league currently. Yeah. You know, that was, I believe, their third qualifier. But also Tekken Master having those offline points thanks to UFA. Possibly going to be seeing some Tekken Master over at Nitara and Tanya. Point system, so many different variables, so many different ways to qualify. But let's focus here. CZU Ben highlighting Nitara. What do you think about Nitara as a character? Oh, this has been Nitara và Kameo Has been this phải rất là phổ biến hiện tại. Quote me. Đúng rồi, với mình Tanya và Goro I have seen phổ biến luôn. experiment with a lot. That's And right. the mixed potential and set play that this character has paired with Chameleon, it's absurd, because it gives us so many air options, so many mix options. She becomes Theo những gì tôi thấy thì Nitara và Kameo là cực kỳ có chỉ liên tục là bay sang mix up liên tục. Slaughter you if you keep guessing wrong. What also stands out about Nitara versus the entire cast is her mobility and her air mobility specifically. Like, she can set the pace whenever, like, you almost don't want to let her go into neutral, because you know that she can just kind of back off and go in and out, in and out, in and out, and it is very, very tough to deal with. Immediately throwing after those negative frames, trying to get a little tricky there with the unfrozen cancel, if you will, coming back down, but the Có Kitana rồi, nhiều cái sự phạt nút rồi đây. Ui, đấy, như anh em đã thấy, mình sắp liên tục là liên tục đến từ Nitara và Kameo. We're going to get plus frames of Goro. You know, we've been talking a bit about Nitara, but we haven't really talked about H. Nhưng mà confirm ra phê đồ blow luôn. Brother of K-Top, very strong, very prolific player. Did make reality last year for this game, actually. He's going to take this round, not convincingly, because that was very close. Super close. He's very strong. Now, one thing I want to point out, because I've just realized this and noticed this. Tell me.
Look at that health pool, Nitara. That's 900 health. It's right. what every single hit I saw at the very start from H-Dope right now. I was like, this is doing so much damage. And I looked at the health pool and I was like, yes, of course, the health difference is such a big factor in the role in the matchup here. Yeah, a lot of people kind of like forget about that aspect. Liên tục lại tiếp tục là bay là phải có bên kia tiếp tục là big sub. Nhưng mà lại là PEPS1 gaming. Vâng. Nitara bên kia thì bấm 1 tỷ nút. Còn bên kia thì PEPS1 gaming. Goro. Vâng, lại tiếp tục là PEPS1 rồi. Life-changing operation was initially made through MK11 to help balance out some of the stronger, overwhelming characters like Joker and Cetron, and it's kind of had echoes hit. That was such a gorgeous read. That was a call out. That was a call out. Super call out. Bên kia thì vẫn là PEPS1 gaming. Thanks to that bar, not gonna be enough, and that last hits of the chandelier just kind of barely whiffing, giving Nitara another chance to live. Trying to cancel to the round đầu và game đấu đầu tiên đã dành cho H-Dope. Those buttons and make sure you're not going anywhere. Now, one thing mặc dù với Kameo thì Nitara đã là con bài cực kỳ khó chịu rồi. Nhưng mà rất đáng tiếc từ bên kia có helicopter. That health pool is definitely showing quite a bit here. Oh yeah. The thing is, when you play against Tanya, isn't chưa kịp rời mặt đất là nguyên cái gậy đập vào mặt. Really big damage output, and if I've definitely noticed it, then I feel that small health pool is definitely a bit of a problem. And whilst Nitara has some life drain capabilities, you know, of like setting that up, we did not see that get set up in the last round. So hopefully that is changed here, because that can be taken out in benefit. Kiểu H-Dope cầm Goro thì máu còn giảm 1950. Còn Nitara thì là máu nó ít sẵn rồi. Còn cơ bản còn 900 thôi. Yeah. I love how she just kind of floated out of danger there thanks to that Kitana lift. Just kind of like a free check with that dive kick. It is punishable if it's blocked, but hey, Kitana can get you right out of there. Vẫn liên tục là PEPS1 gaming. With the glaive toss, trying to get some free damage as you will. And I think that was that an anti-air attempt, but she just dashed down, got out of danger, and just kind of came in. Ôi, wake up Serena kiếm invisible nhưng mà là đỡ được cái là combo rất là to. Ui dồi, D2 vẫn nối được combo vào trận game nữa. Over to the other side. D2 trong góc vẫn nối được combo. Corner damage, but because Tanya was on the other side, because Tanya was the one in the corner, the down two. Vậy rồi này, lại tiếp tục là helicopter rồi. Able to keep that going. That was huge. That was such a cool combo. Now, one thing we've definitely seen, này hơi ngửa rồi. especially in this matchup, he's he's now now starting to challenge a lot of CHÂU's air options and air for the big three. And I'm surprised we haven't seen him jump into the air for that chandelier kick. But there it is again. Yeah, that was what he was looking for before. But last time Nitara just kind of dashed under and like got away from it. But you see the reward is so good. Super plus after the Goro, but still willing to press a button afterwards. H-Dope is just so surprised by that approach. Understandably so, you know, this character is very mix heavy. So when you just see her randomly press that will, you kind of catches you a bit off guard, but H-Dope just not phased and seeming very comfortable in the matchup, honestly. H-Dope đỡ rất chắc hơn được con Mileena của Suban. And again, you know, going into this, we kind of reiterated and we highlighted the fact that that these players are both Tanya mains. So, you know, which one of these players is a little bit more uncomfortable? The one not playing their main character, maybe going for like a cheekier pick with this Nitara. And I feel like Nitara, you know, despite how everyone says like Sub-Zero and Scorpion are the worst characters in the game, like Nitara's the one I see the least. But it could also just be because they're a little bit more confused with the air mobility, the flight cancels, you know, it's so unlike any other character in this game that it takes some time to get used to it. And on top of that, we're also talking about 900 health damage. Like 900 health is devastating in this game. Yes, the thing is the character is built like a bit of a glass cannon in this instance, but you know, you live by the sword, you die by the sword, you gain the benefits of the mix, and a lot of just heavy set play options, but you yourself are caught off by it, it will come to bite you, but he goes for the big dive kick, is going to get punished for it. Big damage being locked in.
Oh, looking for the optimal 38 damage and just quite get everything off that. Goes for the armor. Được 1/3 round đấu thì đã đi on match point, looking to knock Zizu Ben Match point out cho of H2. losers round 1. Matchup này có thể hơi ngựa cho Nitara. When this round is going to be a decisive 3-0. CZU Ben needs to fight back right here, and speaking of those fighting back opportunities, those fighting back options, just find those. Rồi lại bay láo rồi. On that stand up, but tiếp tục sẽ là 400 đam thôi. like I would say, just kind of throwing Ôi, it away drop here. combo. These dive kicks Nhưng mà drop just combo not ghê drop placed rồi. very well. These dive kicks just getting blocked, and H2 seizing the opportunity, making sure it hurts, making sure it hits as hard as possible. CHÂU rất là mượt. Yeah, taking a lot of really big risks here that just aren't paying off, and there it is. H2 is Nhưng going mà to vấn take đề it. là Tanya nó không kê. Helicopter bự bự. There I say, quite a comfortable 3-0 in those last 2 games especially. Yeah, no, like it seemed like the Nitara pick was like starting, like in the very beginning, that first game, it was like kind of doing some stuff. Like you saw the coming in and out, the whiffing, and it was just, it was like CZU Ben barely lost. I believe it was a fatal blow combo that kind of sealed the Bên kia deal bấm for một tí him. nút sweaty lắm it rồi. was- Bên kia ngồi I đợi just saw đỡ. morality going out, the morale of the situation just going out the window afterwards. Game cân bằng. I would have liked to see Cảm the ơn Tanya NetherRealm pick, at Studios. least the attempt to see, hey, what can I do if we do the mirror match? But again, some people just don't like going that route. This is 100%. Yeah, and look, you can even see that the second round here in game number 1, pretty close, man. That was one decision off, but afterwards it was just H-Dope. Theo ý định của Suben trong những pha đá kích lá vừa đấy là đợi cho Kameo có thể float cho mình. Like we honestly Nhưng mà don't even have much to từ nãy đến show. giờ It was just, trận đấu tôi không thấy là anh ấy float thành công được phát nào hammer mà. out. Yeah, the second that H-Dope started to adapt and challenge a lot of the air options, you know, where Nitara kind of thrives, that's where we started to see things crumble apart. But with that being said, H-Dope is now going to advance into losers round 2, playing against fish like Steve. And I Like do Steve, who we saw using Ashra a little earlier in today's broadcast, and these guys are all familiar with each other. I think that the one that's just a little bit different, a little and doing great here so far left, a face that we haven't really seen a lot of is Omi, just kind of in a favorable position here, guaranteed for 3rd place or better, as they're sitting in the winner's side, up in the winners finals, hoping to sit on the winner's side of grand finals. They just got to go through one more person. And you never know, we may actually have a Sub-Zero win one of these qualifiers, a character that has been looked and frowned upon for quite a while. Let's not forget, coming back to Liga Latina, we did have MKJAVIER, Scorpion Specialist, go overseas, and we did see a Scorpion versus Sub-Zero matchup in pools. That's true. We did see that live on a broadcast. We did see, you know, you know, you can sit here and say characters low tier. You can even call them Lopian, but you know, it's really about the player, like how far a player can take somebody, and not to discredit MKJAVIER at all, like very super talented player. But look, man, the evidence is there. You're showing us this character can do so much, and you know, I get it. I get that there's no reason to upplay your character. I get that there's only ways to benefit from quote unquote downplaying Lopian, but it's still a fun treat. No matter if a character is good or bad, I love seeing the diversity. I love seeing, you know, people picking what they like, people sticking with what they like, and even just kind of like adopting the persona or the style of play of these different characters. I'd love to see more Nitara in the future, and it is really cool that super high level players like Sonic Fox are putting a little bit more spotlight onto characters that you don't see as much. Because I feel like Nitara, we've barely seen, man. I feel like we've barely scratched the surface on what this character can do. Yeah, I think that's also, I find that characters seem to be very regional dependent, because over here in the EU, like, we have a lot, and I mean like a lot of Tanya players. Yeah, it's so straight. Speaking of, here comes more.
Yeah, and that's the thing as well. I've noticed with the Middle Eastern players as well, they're very fond of Baraka. I feel like in America, you have a wider array of like regions, of course, with like going as you slowly go from coast to coast. So there isn't really a set character, but I feel like there's a lot of specialists in each. It's I think some people just like being known for a character. Like look, man, I've been in and out. Like I've been a part of a lot of like NRS competitive communities, and there's you meet players who just want to play one character. They'll run into 8-2 matchups, 9-1 matchups, 7-3 matchups, and just say like, no, this is my character. Like this is who I'm playing with. I don't care if I can learn another character just for a matchup. Like I will sit here and I will suffer. Like I will just this is me. If I pick another character. Shout out to the Cosner. Oh yeah, shout out to the Cosner. Saying that, let's quickly get back into this game because this has been extremely back and forth between Magic T and K-Top. These two have duked it out time and time again. I see these two fight against each other all the time, and so I definitely don't see this as a character matchup, but definitely more so of a player matchup. So how am I going to mix it up, and how am I going to change the tempo of this game? Yeah, it's kind of like the players expected. Mileena rồi. You know how aggressive they're being in certain situations. Nhưng mà Robo cây thuốc cũng quyết định lên phải đột lâu luôn. Actually might do it. That is such an unfortunate drop. Could have actually been the win for K-Top right there. Yeah, this is going to be enough. Mileena is just, she sweats damage, man. Oh man, 45% on a normal character is gonna feel like a lot more on anyone rocking Goro. A lot more. That 950 health is really bạn tung về chúng tôi. And scope from K-Top there. That airball has been something we've been seeing a lot on Twitter recently. You know, it's like, you know, big shout outs as well to another UK player, Muji, who has been utilizing with what Mileena is capable of. Yeah, it's kind of weird. It's kind of like a call out. Like, hey, do you know how to deal with this? Because if you don't, I'm just gonna get away with murder. Drops the button, doesn't get. He went for an instant jump. Totally whipped. Went right into the special move, but that's okay. Gets the best of the scramble situation. Too close to really set up any kind of That's okay. We get the back throw. Huge likely here for Magic T. What are you gonna do? The fact that combo was disgusting. Không sao hết, bởi vì round đầu vẫn là 2-0 và round đấu đầu tiên cho Magic T. Into the Lao hat, that was crazy, but that was so unfortunate for K-Top because he had that in the bag. That unfortunate drop, that little bit off center he needed to be in order to hit Mileena, that would have sealed him the first round, and it just felt like he lost the momentum from that point onwards. And again, as we pointed out, with Magic T, once he gets he's looking for that cho Magic T cơ hội có thể whip có thể bắn hết được. It's kind of like because Mileena's combos like take so long after the successful overhead string into the low hat or low hat into the overhead string. It lets Kung Lao load up again, and it's just like this vicious cycle or vicious circle, if you will, of just I have to guess for my life. Very much so, and good call out from K-Top actually. That almond reversal that it does the low hat, but this is clearly a matchup that Magic T is very comfortable with. As we did see just a second ago, he just went for the neutral duck, was looking for the punish instantly. It's something that is very strong against Tanya in particular. Yeah, very, like, you're seeing so many shades of that here. Whoa! Didn't anticipate the amplified one to go full screen like it does. Kind of expecting the normal one, which it does kind of throw you off. You got to really pay attention to the meter here. A lot of reversal throws coming out of Magic T this round. Chỉ có đứng đợi cho Mileena để tiếp cận vào thôi. On thin ice when you start doing things like that. Oh, Game rất đơn giản. What a punish! He was ready. Do you believe? You believe? I agree with that break of this late game chip territory, and so unfortunate for K-Top. I believe that he probably would have been better off just of that going into the next game. But beautiful anti-air, something that K-Top is clearly scoped out from watching and playing against Magic T. Just challenge him once he's in the air.
Yeah, it's just a nice little easy snipe out, if you will, as you mentioned before. So a great way to kind of say, hey, no way, I'm Tanya, I got this option, you're not doing any of this. I don't have to put myself at a really big risk. Lâu sang Goro. We have been, unlike when we have seen Tanya on screen, we have been seeing that a lot from HOANG and K-Top, so that might be something that purposely kept an eye out for. But this round, all K-Top playing so well at the moment. Ơi, không có Goro rồi. He punished. This is gonna be enough though, because you gotta get a few more hits. Well, Helicopter nhưng lại không có Goro. Ơi. That was so scary. That was scary, because had the Mileena ball roll been like micro dash just a little bit before, it might have been able to get there in time to punish the chandelier. But we will not live to see another day. Lợi dụng giờ tay dài của mình này. Bắt được vị trí Magic T rồi. Slowly taking this life lead. Magic T needs to tap in here, and I think K-Top was expecting a reversal throw there, but Magic T giving slower mids from Mileena. Từ vị trí của Magic T. Yeah, this is gonna be a lot of nice damage, 30%, and don't forget that life deficit on 950 is going to add up slowly but surely, and these flawless blocks of Magic T, man, they are just adding up, but gonna get caught by K-Top, gonna even things out, get the buff locked in, looking to slowly chip out. This won't kill, but yep, Magic T forced the break right now. This is very scary. Ủa, không có Goro, đội phản đi rồi. Ai sao lại làm thế? Unfortunate for K-Top. I don't believe he had kept an eye on Goro there to actually make himself very plus, allowing Magic T to Helicopter quá nhiều mà nhưng mà không để ý cái Kameo của mình. Secure himself another round and game for the set. It's that resource final of a fatal blow. You know, that one time that you need to use it. It's chúng ta để thấy mặc dù đã bị nerf nhưng mà cũng là Mileena vẫn rất là mạnh trong khoản mix up. Once you lose 30, once you lose your life and you're down to 30% or less, you become so much more dangerous. You get so much access to damage, and you know, as long as your opponent doesn't have full bar, they're not stopping it. You know, they get opened up once, they make one mistake, they, you know, put themselves in a punishable state just one time, and depending on the character, you can access so much damage. And speaking of accessing some damage, we got Raiden on the screen. Thế Helicopter Goro không hiệu quả đối với mình thì anh đã chuyển sang System Queno. Từ một con spam này sang một con spam khác. Where I could feel like on paper, like getting over the Kung Lao stuff with Tanya's Chandelier is really good, but I don't think K-Top's feeling it today. I don't think he's feeling the Tanya, so he's switching it up with Raiden. We're gonna do some cheeky Kano knives, where you summon the Kano knives and you Superman over to the other side, and they're just like, what is coming at me? That's an easy punish, but he missed Goro nhưng mà lại bút bách, không thể bắn hết được đến từ vị trí của K-Top rồi. Nhưng mà bây giờ thật ra mix up. I don't know if this is necessarily a character he's put too much time into, because I've seen him utilize Raiden quite. Ôi bay, Thunderfly này không dính Mileena lại bay ra đằng sau. Misguiding the Superman. Ấy lại bậy rồi. Bếp một bậy. Bếp một. K-Top not out the fight just yet. Không, đó là AM. Tiếp tục là AM vì chỉ có Magic T bắt bài thì rất là tốt. Nhưng mà sau đấy là F13 sang fatal blow. Nice. It's gonna do a hefty amount of damage, but Magic T is still absolutely in this fight. That said, K-Top could be a resource now. Đó sẽ là lợi thế máu cho K-Top. Vâng, rất. Việc còn lại của K-Top là cực kỳ đơn giản. Rất chết. You know, he's absent of a fatal blow and that free damage, so he's got to really fight him to bring things back. Yeah, he's got to tap in. This is Raiden is a very devastating character. He's seen as one of the best breakdown players. Không chuẩn bài đến từ vị trí Magic T rồi. Just access to so much damage.
all from a starting low that's just perfectly timed with delay wake-ups. So, you know, you really gotta like step up the defense whenever you're fighting against Raiden because you're risking so much. Yeah, so that said, there's another big 2.3 là tốt. We're seeing a Đổi lot sang of K-top at the Soft moment. Cell I don't know if this is a version of Raiden that he feels too confident in or too polished right now, but it does look like he's able to take this game, which is tiếp tục là Soft Cell thằng good X. in his half, gonna seal things out with a brutality, but I think this is what K-top kind of needs to bring things back, because it's very possible that he can do a reverse 3-0. Có một danh dự cho K-top. Kiểu có cộng 2 rồi, sau đấy là cộng 3 danh dự nữa không? And it almost seemed like this could be a personal weakness of Magic T. Not necessarily saying that, you know, this is a character's bad matchup or this is, you know, something you don't know. Maybe it's just something that, you know, plays against you. All of Raiden's strengths just perfectly complementing against, you know, holes in defense, and that's kind of what I'm seeing here. I'm kind of seeing Raiden roll over Mileena, so to speak. Yep, that's the thing, right? I think this is going to be a very momentum-heavy matchup, because the second that Raiden's able to get a touch on you, he's able to apply a lot of damage. With that said, K-top has dropped 3 really big combo opportunities, and it's been letting Magic T slowly slip through his grasp. Whereas Magic T, he goes for that instant set plays. He always going to mix up his options, especially with the Lao hat. But now that K-top's looking a little bit more warm, he may have needed those like first 2 games and rounds to really get the engine momentum going here. F4 mix up, F4 LVS rồi. Poking with the down one after mutual respect from both players. And that was super smart there, teleporting and using that armor to get out of that pressure. Because it's not free. It's not free pressure. That armor is always going to be an option there. So I feel like K-top's going to be looking to bait that out next time. Breaker coming in play here. Chase him down? She chased him down? Oh no, you're not too far. What? This is such an awkward, it's just so scrambly right now, man. I can't even lie to you. Beautiful blocks right now. All blocks the overhead. Gonna get the back throw. I think K-top is still alive after this one. Wake up button. The MK11 player coming out. Just the ball, air ball, match point, Magic T. Magic T doesn't want to get K-top started too well, too high, and that's what you got to watch out for here with the Kano knives. And that's really what Raiden's doing to get out of corners. Summon those Kano knives, or as an ambush those Kano knives, and Superman out of here. Somebody, you know, not paying attention and eating a comboable knife. Yeah, that said though, K-top is making some bold decisions that is slowly very interesting. Yeah, tiếp tục là F4 Soft Cell trong góc. He's playing a lot more comfortable at the moment. And, you know, I definitely feel like he should have started off playing Raiden because he just looks so much better at the moment. Yeah, but you know, Magic T. Magic T does have full bar though. 3 bars to contest against K-top's none. I did spend one already after a hit. Và tiếp tục là áp lực trong góc. F4 là liên tục. Counter hit là tốt đến từ của Magic T. Và mix up. Sau đấy là mix up rồi thành công. How are you gonna block that? How are you going to block that? Tries to go in for the throw after the block down one instead of giving him a check of a down one, trying to bypass a part of that poking war game altogether. But K-top ready to swing, like absolutely ready and committed to swing. Yep, forces Magic T to break, and like I said, this is the punish. This is such a momentum-heavy game, and cái bồ rồ rất là khó chịu. He could have actually won that. Một phát khiến cho K-top không thể gì bắn đít được, và sân thế là rào đầu. Rào đầu thứ 3 cho Magic T. Rất thiếu may mắn. Nếu bắn đít được vào đấy thì Raiden, người chiến thắng có thể sẽ là Raiden. Again, that was how the switch to Raiden started. He blocked the ball roll, didn't get the punish, and it was just so heartbreaking seeing him throw away the entire set because of that, because that was his game. That was us going into a game 5, and he just dropped it. It was the ball was totally in his court. It was his control.
like Magic T did it. Like ball roll was done. Like it was done. It was over. All I can do is hope he misses the punish, and that's exactly what happened. So Cần một người tiếp oxy. K-Top, that was yours. You giải cứu that was PEPS1MAN. 100% yours. Not the harp on that, but yeah. In fact, we just see it here right now where he just missed that tiny little ender, and it just led to so much damage. But you know, K-Top definitely shown a lot of experience in that matchup, especially with Tanya. But again, I feel like if he Một coca đỡ mua nhiều quá nhá. Tầm một thùng thì may ra mới đỡ được. Could have really done some devastating damage and bring things out a little bit longer. Yeah, he could have like it was starting to go, and I feel like again it was just Magic T's like, I gotta do this, because if we go into a game 5, I don't think I have the energy to stop this Raiden, because K-Top's Raiden in that first game was looking great, and again game number 4 really down to the wire, and that's the miss punish he had. Tôi đi lấy nước cái. Should be just like Oh fuck. punishment 101. Dealing with Mileena's ball roll again, because Mileena's ball roll just gives her so much that there's no reason to not just throw it out there. There's no reason to not just do it. Next game we got coming up, the next set, we got Fish Like Steve going up against H-Dope, who is the twin brother of K-Top. Fish Like Steve to avenge things. Definitely looking to avenge things. Probably going to be seeing a Ashra coming from Fish Like Steve. And H-Dope a little earlier, rocking Tanya Goro. Yes, and as pointed out, the the EU scene, as you have seen, we like our Tanyas. We like our Tanyas, and I got to imagine that's got to be quite a big factor in this matchup. You know, when it comes to Fish Like Steve, this is a player who I've known and seen around for a very long amount of time. He's grown so much since he started here, and he's placing incredibly well, and rather consistently, like in that sense. So it's good to see it in that instance. But with that being known kind of on the table here, I want to see how his experience plays up against someone that's been around the scene as long as H-Dope. Because I feel like this is it's always good to see new faces, but I feel like these are battles of very different generations, and not to make you feel quite old here, Darth Armor, but keep in mind that we are now in an age where some of the 3D characters in the game are older than the current fans watching. That makes me feel old. If you feel old, I feel ancient. I feel ancient. Just like Steve rocking the Ashra Serena. Serena giving her access to tons of damage, on top of also having a little bit of a full screen fast recovering projectile. What a call! Vừa định đát lên là ngay lập tức là PF4 rồi. Ready to convert with that Goro cameo. 287 đam. And now just having Fish Like Steve completely locked down in this corner. Fish Like Steve fighting for his life. The down force do hit, trying to fake the double Serena Rang to kind of, you know, keep it a little interesting, a little different. You know, you don't want to get too predictable. Oh, 1,000,000%. And the thing is, H-Dope, he seems very confident here. And I'm not so much in this matchup, but in his overall performance in like decision making, not to overextend, but that is also very important data right there. Using the Serena cameo to kind of just push off H-Dope and that offense, land that really big damage, but saying that, ooh, this is going to be a lot. 40% with corner pushes. Scary situation. Jumps right out to it. Beautiful understanding of the matchup. Fish Like Steve taking a round here. Feeling himself, you know, despite being knocked into the lower bracket, you know, you got to just fight through it. You got to fight your battles and, you know, try to get it where you can. And I've, you know, we've always pointed out the life deficit when it comes to these matches, because, you know, when we've seen quite a bit of Goro today, but when it comes to, that was such a beautiful hit, by the way, incredible hit from Tanya. But when you're playing against a character like Ashra, where, you know, she smears damage wherever she touches, that's got to be such a big important factor. We're going to see that right here. H-Dope choosing to not break, just hold this, and Fish Like Steve not choosing to overextend, they'll commit to it. Ooh, he's going to get punished. The Armor going to go for the buff right now. H-Dope putting himself in the corner, goes for the low spin. Double poking, that is a big no-no here. You're definitely not free to do that. As you can see, H-Dope with a clear whip punish here.
seeing that down four, the second down four coming from a mile away, and just sinking his teeth into it, making sure it does what it needs to do. Backing off, he does have a slight life lead. He really doesn't need to go in, but here comes. Oh no! Oh no! Punish. Nothing. Not even a down two. Not even an anti-air. I mean, you definitely can't punish when she lands, but you got to do something super. Không làm thế được. Yeah, that was big bravery. Very familiar in this matchup. Yeah, Fish Like Steve just knows how this matchup plays, and he's been using that to his favor so much. Knowing that the grab was going, that was a hard read attempt from HOANG, and it did not pay to his avail with Fish Like Steve taking another game here. And that's a lot of damage to eat. My god, Ashford just hit so hard in this game. Oh yeah, just an insane amount of damage coming from Asha, especially with that Serena cameo. You know, being able to loop double rangs twice if need be, but it's just the access to amplifying. Hai bên đều có sải tay dài, nhưng mà điểm khác biệt là bên kia có Serena full screen. More and more damage wherever they can. Now, I'm interested generally going into this, what HOANG is going to do to kind of work around Steve. Because he, like I said, HOANG is showing a lot of confidence in his play here, but there are like pivotal little moments, kind of like what we saw with K-Top, where the rounds are just slipping through his fingertips, and that can be largely due to just like Fish Like Steve out neutraling him and his better decision making. But also, like again, it always is going to come back to damage when there is a massive life deficit. Cố gắng kiếm cho mình cái ba đường viên. Và đó đã thuộc về Tanya rồi. More is on the line. More pressure is staring at you, if you will, from you know. Overhead là tốt. Hold on a second. Confirm. I heard that overhead was bad. Hold on a second. Oh. I mean, even a broken clock is right twice a day, okay? There you go. Okay. Gonna go for the dab one, gonna get plus frames. Yeah, very poke-heavy game. Both players not choosing to overextend too much, but saying that. I thought that was gonna be easy with punish. I thought it was gonna be easy. Definitely quite an awkward one. Gonna knock out the Serena as well. Gonna apply a healthy amount of damage as well. 40 damage, so good. Gonna apply the buff at full screen. Things looking pretty good for HOANG right now, I can't lie. Goes for the spin, the big kick. Gonna close out the game himself. HOANG bringing things back. Definitely applying quite a few changes from their last fight. Yeah, definitely adjustments as you see here. More passive play, more I don't really need to go in. You need to kind of come to me. I've got more full screen things. Trying to go right through some projectiles, amplifying, you know, Tanya's projectile will just move through anything as it goes, as it travels across the screen. Ooh, trying to swing for her head, swing for the top of her bun. Yeah, one thing we do have to point out is that both of these characters have very incredible range, and the raw spin. It's going to be big damage and have really good corner carry at the moment. And here, this is where HOANG can stagger a fair bit, but Fish Like Steve working his way out, hitting. That's a big unfortunate drop off the overhead. Beautiful anti-air. What happened there? Was it just a mistime Serena call-out? That's so unfortunate that the last rang didn't hit on the way back. And Fish Like Steve almost like overextending and putting himself in real danger there. I believe it was a bit of that and the screen positioning. I think that is what really put him in a very precarious position, but this is still absolutely win territory right now. And yeah, HOANG gets caught by the pullback off the blades. There's only 12 seconds left on the clock. Yeah, you could run it out. Yeah, this is where we're going to feel the life deficit definitely come into play here. Lợi thế về máu lại thuộc về HOANG rồi. Đó là tốt. Way out and the maximum range into the armor là tốt nên từ HOANG và một keeping himself in the fight and putting a round on the board. I almost feel like the fact that the clock was like running out made Fish Like Steve like panic a little bit. Like I didn't see him doing much there at the end, and HOANG just kind of took the lead in that, so to speak, and just kind of đấy thì có thể là Steve Hoàng rồi. A tiny life lead. Cố gắng bấm mọi thứ này có thể lấy lợi thế máu em mình. Okay, here's a throw, no problem. Đúng đọc về bài là rất kỹ. It was a great call out and great judgment of
the scenario, judgment of the situation, and that's what you've got to look at. Like, fighting games are not like a solo play game. You got to play to the player. You got to pick up on the tendencies, and you've got to read the moment, read the vibe, the feeling that's coming off. And the whole situation is he's gonna stay here and block because he thinks he can win that way. Yep, 1,000,000%. And yeah, I think that just might also be like a European EU style thing, but we are extremely patient with backing off once we're under 10% and like the clock's under 30 seconds. Like, it's gonna walk back a little bit, slow things down. We're gonna chill. We're gonna chill out just a little bit. Knocking Serena out. Serena didn't even come out to play. Instead, here comes Goro to pop him up and just keep that going. Yeah, beautiful catch right there out the start of the gate. And HOANG looking a little bit more comfortable at the moment. Fish like Steve has to definitely work for his damage and his wins right now. Oh yeah, working hard. He is. Ooh, flawless blocking and just kind of just staying away, trying to minimize as much chip as possible because Tanya is just constantly putting those normals all over you. What a whiff punish coming at a fish like Steve, whipping in front of him and then dropping the Serena down on top, trying to just drain away any bit of meter he possibly can because this is a pretty passive game. Saying that, HOANG looking capitalized, as much damage as possible right now. Gonna break the arms, and this will put Fish Like Steve in a definitely quite a life deficit, but man, when it's against Astra, you always have to be quite careful with the options. Always has the low, always has the overhead, but Hắn bị là tốt đến từ S-Dub. Round đầu tiên đã có rồi. Round on the board for himself. These adjustments, man, they are paying off in a really big way. I'm almost seeing like Fish Like Steve doesn't really know how to deal with that armor. Like Tanya just gets in, puts herself slightly negative and says, "Oh, I'm gonna armor out because either way, Goro's got my back." And if it's successful, a lot of tiếp tục là tận dụng xả tay dài của mình và phải mất break rồi. For that breaker, as soon as you were opened up, Fish Like Steve trying to get his footing, trying to get his hands behind the wheel of this situation. Easy down two, no problem. Get some Ôi, whip bắn đến từ phía dài Steve và cũng đã break luôn. Just chilling, walking back and saying, "You're gonna whip right in front of me. Here's an easy whip punish if I'm Astra." Yeah, and I will say that HOANG has been playing a lot of this very, very well. Now, for those on there, he has purposely been going for like that buff state in every scenario and situation, so he can kind of challenge Astra's range. It's why Fish Like Steve has been looking a little bit uncomfortable, and he's been using it. That's why he's been going for the singular buff, the double buff, and he's just been challenging a lot of Steve's options. This won't kill, but puts him in a very precarious position, very chip-heavy situation, and just going to press into it and close things out 2-1 HOANG. Just easily, just hanging out, and you know, we saw Fish Like Steve getting some things going. Playing a little bit more patient. Bản đấu tiếp theo là thuộc về S-Dub rồi. HOANG's aggression, I think, has just been like one step ahead of everything that Fish Like Steve is anticipating, and it's really hard to kind of tone down that momentum, tone down that confidence when you're just seeing Tanya just putting on a clinic and then really turning this set around. Very, very much so. And he does look genuinely very, very comfortable. The counter-adaptation is really shining through. But with that said, it's ultimately going to come down to Fish Like Steve's own counter-adaptation, as well as just like he needs to start being aware of what HOANG is just starting to throw out in the neutral. Because in every instance of when he gets a hit in, he's just going to go for that buff, man. Và bàn đầu tiên lại dành cho Astra. Peter Wood. It's deceptively quick as well to get it going. Nhưng mà tách backdash từ vị trí của S-Dub và combo này sẽ rất là đau rồi. Ui rồi, cái này vẫn là lợi dụng xả tay cực kỳ dài của mình. And the thing is, it's also super duper smart on his half because, of course, it shuts off Serena for a little bit. And HOANG on match point, really bringing things back. His counter-adaptation, decision-making are really paying off here. And right now, Steve has to pull something out of his hat to bring things back.
H-Dope is locking down Serena so well. I almost wonder if he's just like only Lâu sau staring Serena at đang time mà to like see, không hey, ngay it's lập tức coming là out. helicopter I low. have a few frames to just like press a button, or if it's just pure just read and anticipation. Like, you know, very, very, very hard to tell here. Oh, that did not happen fast enough to punish that recovery. Big neutral duck, and here's the thing. Quyết định là 2 lần với Serena He luôn. has to spend the ball on the meter and do as much damage as possible right now because he Cố just gắng needs rút to máu put nhiều nhất có himself thể. back on the board, even things out. But in saying that, him backing off just gives H-Dope the time he needs to get those buffs in. But a big down two can't quite capitalize off it. Nhưng mà He's không, going to suffer. nhưng mà bấm It's nút vậy rồi không đối được cái bắt a đấy đâu. huge big combo, but enough to put Steve in a very precarious position. Ơi, armor break. Tries to flash parry through that, but that's not Neutral going to be jump. enough. Liên tục là neutral jump. Plus frames gonna challenge a fish like Steve, lost breath. Open fatal blow. Forces H. Vết in sang fatal blow nhưng mà rất như là có break rồi. That just was Hết, it. và thế là hết 3-4 cho H-Dope. Oh man, went for the fatal blow, but thankfully for H-Dope had the. Tôi nghĩ là Steve nên dùng Serena nhiều hơn. Hey, you've got no Tại vì bar, cố gắng tiếp you've cận. got no life. You're not gonna flawless block this. This is a tough thing to Cái flawless tay dài block. nhưng mà Just mình cũng like có trong on the kiếm mà. fly too. Tại Just sao phải because cố he làm didn't gì? like press a button into it, he just like they just kind of stopped and were like, oh, chandelier, let's go. Yes, chandelier. But Let's go. incredible play from H-Dope with his adaptation. Big shout outs to fish like Steve for playing really, really well throughout the tournament. And we did start to see these small little micro adaptations at the end because like at the very start of this, H-Dope was making quite a few mistakes, looking for those really big hard reads to Đầu challenge. tiên ta thấy là kind of catch, Steve dùng Serena rất nhiều nhưng mà nước ra về sau lại in dùng hết hẳn. One single game is all H-Dope kind of needed to bring things back. Just kind of like, again, it's the adjustment. It's, you know, feeling out what the opponent is falling for, feeling out what's working, what's not working. And I feel like the main takeaway from this entire set was that fish like Steve didn't really have a way to deal with Chandelier into Goro. Like, you know, there's a few approaches to it. You can, you know, try to make it Và whiff, BF4 you can try Gaming to vẫn là jump cái gì đó back. quá khó để counter. You could even use a Kameo to try to counteract the Goro, and I know that's pretty difficult. Usually it's another Goro to try to stop the first Goro. Either way, we're looking at the bracket here. We got winners finals coming up. We're down to the top four. Cái hiện tại của duy nhất chỉ có một game đấu là có tỷ số là 2-3 thôi. Còn lại toàn 3-0, 3-1. Rất trong vành. Ai được cái giải đồng giữa đâu. Yes, this is going to be a very, very exciting match between these two, and man, it is really cool to actually see one Omi back and also a Sub-Zero in that high up in the top 8 situation we have right now. Look, it's really cool, and again, we talked about it before. We love seeing the character diversity, but if you want to see more, and trust me, like seeing Sub-Zero with Chameleon just counter, like just complimenting Sub-Zero. Tiếp theo là trận đấu mà chúng ta sẽ mong chờ xong đợi đất. Omi đối đầu với Baraka chóp chóp Sub-Zero. Sub-Zero đối đầu với Baraka. Vâng, và hiện tại chúng ta sẽ đến với giờ nghỉ giữa hai ván. Đấy, trước khi chúng ta tiếp tục, và như thông tin tôi đã được biết là Hoàng Béo đang chuẩn bị cắm mic rồi. Và thế là từ một người chúng ta sẽ có 2 người để cắt. Đấy, tôi cũng muốn thở oxy lắm rồi. Bây giờ anh em sẽ tạm nghỉ trong ít phút ạ. E aí, meus
amigos, hoje é dia de Pro Competition no Brasil, olha que legal. E eu vou mostrar pra vocês como que funciona a estrutura aqui, ó. Eu tô gravando um pouco antes do momento de começar o evento, os pro players já estão chegando, olha só, o Zeus aqui na fila, beleza, Zeus? Beleza. Tá preparado? Como é que foi o treinamento? Foi pesado, preparado. É, hoje o negócio vai ser difícil, eu vou mostrar pra vocês. Valeu, Zeus, já a gente se vê. Olha só, tem aqui a parte do credenciamento, eu peguei essa pulseira aqui, eu não sei por quê. O que quer dizer essa pulseira da minha cor? É da equipe. Ah, da equipe, que bom. Ainda bem que se fosse de pro player, tava lascado, não ia dar certo não. E aqui já tem os pro players fazendo o cadastramento. E aí, como é que você tá? E aí? Beleza? Eu sou Rano, eu não sou pro player não. Mas vai jogar hoje e pelo que você viu aqui vai ser fácil, né? Com a galera que você viu aqui. Ah, né? Minha segunda partida é só contra um dos chilenos aí, né? Ah, mano. Tá certo, olha só, os irmãos chilenos aqui, mais uma vez. Bem-vindos, olá. Olá. Muito bem. Todo bien, todo bien. Preparado? Eu não tô preparado, vocês que têm que estar preparados. Mas olha, eles estão fazendo aqui o cadastramento, ó. Tem um monte de PlayStation 5 aqui pro pessoal jogar, mas logo aqui na entrada, o primeiro que já tem um monte de gente jogando, ó. Vamos ver. Tekken Master BR, você? Eu mesmo, vim lá das Arábias e agora em terras paulistas. E nos corredores a gente encontra muitos nomes famosos, como por exemplo, o Buiu, que vai entrar ao vivo daqui a pouco, beleza? É isso aí. Com certeza, papai. Tá animado hoje? Demais, cara. Pô, momento histórico pro Brasil, né? Pro Competition, um dos maiores campeonatos, né, do circuito. Vai ter uma etapa brasileira. Muita gente boa, vai ter os gêmeos, né, que são considerados aí com certeza os favoritos. Mas, ó, os brasileiros vão fazer bonito, hein, cara? Que Lestinó que tá com o Kung Lao aqui, ó. Tá registrado, não tá, Olha Ariel? só, o Ariel tá por aqui. Ariel, que legal ver os caras do mundo inteiro pra aqui, né? Pô, cara, uma pena que o Sonic Fox não pôde vir, porque ele já tinha inscrito pro torneio, né? Mas a gente tem, como o Buiu falou, os gêmeos, tem outros gringos aqui também, argentinos, muito fortes. Inclusive, se eu não me engano, a primeira partida vai ser do Scorpion Proxy, que é um dos chilenos. Mas é como o Buiu falou também, os brasileiros estão muito fortes, o Killer, o Page, o Gui e todos os outros que estão chegando. Tem um aqui que no offline, no online, ele faz muito bonito, que é o Mano Phelps. Fica de olho nesse menino aí, rapaz. E agora eu convido vocês a conhecer aqui a parte da stream, vem cá. Esse aqui é o lugar onde os casters brasileiros vão ficar, então tem aqui o Stream Master, ali atrás vocês estão vendo a dupla brasileira de comentaristas. Do troféuzão, tá lá dentro, tá incrível. E é o seguinte, ele pisca. Ah, não, troféu que pisca? Spoiler. Não é possível, a gente vai ver isso. Hoje não, a gente vai ver amanhã. Pisca, bebê. Esse lugar, vou até falar mais baixo, porque aqui é onde a mágica acontece. Essas são as dois locais de transmissão onde as partidas que vão pra live acontecem. Então aqui é o lugar de tensão. Você consegue perceber que aqui o clima tá tenso? E tem os locais de entrevista, então eu também vou fazer entrevistas aqui, ó. Vocês vão ver eu conversando com os pro players e os convidados aqui. Então hoje é um dia muito especial, eu espero que vocês estejam gostando, pra gente tá sendo muito legal ter todo mundo aqui no Brasil na Pro Competition de Mortal Kombat 1. This is no time to smile. Hell yeah it is. Fight a fire god is coming off my bucket list. Woo, suck on that! Fight! Eagly! Understudy. The gravity. Sonic boom. Torpedo. You're the first bangable monster chick I've met. You think me a monster? Eagly. Anti-gravity. I've had shits take more effort than beating you will. I will so enjoy killing you. Force field.
Finish him. Go time. Activate Sonic Boom. Peace unlocked. Fatality. Peacemaker wins. Flawless victory. PEPS1 2024 reuniu jogadores de todas as partes do mundo no Brasil nos dias 2 e 3 de março de 2024. E foi uma oportunidade incrível dos pro players brasileiros conhecerem os de fora e também reunir todos esses amantes de Mortal Kombat 1 aqui no Brasil, na Login House, na Vila Madalena, em São Paulo. O evento foi dividido em 2 dias. Primeiro dia, no sábado, as eliminatórias para ver quem seriam os 24 melhores colocados que seriam classificados para domingo, o segundo dia. Com, obviamente, 24 pessoas disputando o troféu de primeiro lugar na Pro Competition. Muitos brasileiros se classificaram pro Top 24 e 50% da Winners estava com brasileiros. Eu já participei de campeonatos dos Estados Unidos e tal. Acho que o campeonato de maior nível que eu joguei do Mortal Kombat 1 é esse aqui. Só tem gente forte, não tem luta fácil. Não, que esse nível tá alto até demais aqui. Se você olhar ali a tabela ali do Top 24 ali, que todos os confrontos vão ser super emocionantes, né? Só tem jogador de alto nível aqui. Olha só, o Murilo BDS enfrentou o campeão da EVO, Scorpion Prox, e o Murilo trouxe o General Shao e Darius para enfrentar o Baraka do Scorpion Prox. Quase venceu, mas o Scorpion Prox ficou com a melhor com 3-2. O Killer Shinnok com seu Kung Lao enfrentou o americano King Gambler com um Johnny Cage muito bem treinado e não conseguiu passar por ele. E também pela Winners, o Conqueror enfrentou o Nicholas, chileno, com seu Raiden. E deu muito trabalho para ele, mas Nicholas seguiu pela Winners. E sim, tivemos Brasil vencendo na Winners com o Brian, com seu Sub-Zero, que venceu o espanhol Javier com seu Scorpion. E tivemos várias outras partidas insanas, como a do Conqueror contra o argentino Chocolate. Tudo você pode conferir no Warner Play, a live tá lá. E passando por todo mundo, o chileno Scorpion Prox consegue chegar na grande final pela Winners. E o brasileiro mais bem pontuado foi o Brian, que foi pela Losers, depois de perder pro chileno Nicholas. Venceu na Losers o veterano Killer Shinnok por 3-1 e ao enfrentar novamente o Javier pela Losers, ele perdeu de 3-0 e o Javier disputou a final da Losers com o Nicholas. Javier venceu e foi para a grande final. E tivemos Scorpion Prox do Chile contra Javier da Espanha. E o Scorpion Prox venceu por 3-1 utilizando seu Baraka contra o Scorpion do Javier e recebeu o grande troféu da Pro Competition 2024 do Brasil das mãos de Raiden e levantou a taça. Muchas felicitaciones! Muchas gracias! Sí, quero saber ¿cómo te sientes al ganar el Pro Competition? Feliz y aliviado porque esto me sirve mucho para la Final Combat, para clasificar porque va a dar muchos puntos este torneo. E você pode continuar acompanhando todos os principais torneios de Mortal Kombat 1 aqui no Warner Play. A gente transmite tanto para YouTube, TikTok e Twitch também, os principais torneios. Vem com a gente! What's going on, ladies and gentlemen, fans and
This is going to be the final offline stop before the finale, so it's going to be incredible. A lot of high-level players are going to be there to solidify their spot, to make sure they get enough points, and of course, there's going to be a big prize pool. Ok, chào mừng tất cả các bạn quay trở lại với giải đấu Mortal Kombat Pro Competition khu vực châu Âu. Ok, đầu tiên cảm ơn anh Pep vì đã hỗ trợ tôi trong cái phiên cát vừa rồi. Xin lỗi anh em vì hôm nay tôi cát tận 2 giải đấu nên là nó có hơi nhiều vấn đề xảy ra một chút, nên là bây giờ tôi mới có thể xuất hiện để đồng hành với anh em được. Một lần nữa thì em cảm ơn anh Pep rất nhiều. Và tôi sẽ cùng với anh Pep sẽ mang đến cho anh em những diễn biến tiếp theo của giải đấu Mortal Kombat 1 Pro Competition khu vực phía đông châu Âu. Ở cái chúng ta sẽ có những cái trận đấu tiếp theo. Đầu tiên đó là trận đấu giữa Omi và Takinada. Omi thì đó là một người chơi Sub-Zero rất là hứa hẹn đó. Takinada chúng ta cũng đã quen rồi. Ở phía dưới nhánh thua chúng ta sẽ có trận đấu bán kết nhánh thua giữa H-Dog và Magic T. Đó. Anh em yên tâm, tôi xuất hiện ở đây rồi nhưng mà anh Pep vẫn sẽ cùng tôi cast giải đấu thôi, anh em yên tâm. Yes sir. Yes sir. Đấy, đã điều chỉnh tiếng rồi, anh em đã nghe thấy tiếng rõ tiếng của anh Pep chưa? Anh em kênh chat. Đấy, phải chạy cái intro tí để cho anh em biết là tôi đã về đến nơi. Rồi, chúng ta đến ngay trận đấu đầu tiên giữa Omi và Takinada. Sub-Zero đối đầu với Barakak. Let's go. For the liêm quay. Ở đây hai caster là những người liêm khiết chống lại Shiraryu. Để xem là Omi có thể đánh bại được Takinada không. Let's go. Bốc D1. Bốc Special. Slide, Armor Slide rất hợp lý. Không có Mileena. Chúng ta nhận thấy là Omi đang sử dụng cho mình một lối chơi rất là quyết đoán, rất hổ báo luôn, không ngại ngần gì cả. Nhưng mà hãy cẩn thận nha, Takinada cũng là một người chơi rất quen mặt, một người chơi tay có kỹ năng, có một kỹ năng rất là cao, đã từng đánh những giải đấu như là Rip Arena. Đó, một giải đấu rất quen mặt của cộng đồng châu Âu. Liệu có float không? Quyết định là không float. Đây không phải là Brian Loden. Vâng, tôi thấy là float throw đam cũng chả to lắm, tốt nhất là đừng. Đúng rồi, float đam bằng luôn cái throw luôn mà, chịu đấy. Hay quá. Đã có một mic rồi. Ria không đoán được mic đây, và một round cho Takinada. Barakas love doing that, whether they're rocking Kano or they're rocking Striker. They're going to try to whiff an easy button right in front of you and present a fake situation. Có ngay một strike. Dưới sọc đát lên grab luôn. Ép một sang slide luôn. Ép một slide. Còn mất rồi. Ép một slide quỷ. Đại kích là tốt. Anh này vừa đánh quỷ thật đấy. Ép một slide. Bắn rồi. Ôi. Rất may không có bắn nít dành cho Omi đến từ cái đà. Hay quá. Có ngay cho mình một cái back grab. Hay quá. Đây rồi. Rồi tốt. Chết kết hợp với Ice Bull, nối combo là tốt. Rồi. Điểm đeo. Combo hơi scale tí thôi nhưng mà vẫn đủ để dứt điểm. Không sao cả, quan trọng là dứt điểm được round đấu này. Tính toán rất tốt đến từ Omi. Anh em hội viên hãy cho tôi emoji hội người liêm khiết nào. Lin Quay. Hay quá. Đáp đi F1 là tốt. Vào break luôn rồi, chắc chắn phải break. Ui. Đáp về BF2 là tốt. Ui. Lại tiếp lao lên. Ấy,
Hay quá. Vâng, tiếp tục là giữ cái Paraga trong góc. Rồi. Lợi thế máu đang là rất nhiều cho Omi. Ôi cẩn thận nha. Ôi không, bị whip rồi. Ấy, với các ai clone là không có thành công. Ấy, restand. Ôi không, đừng bấm nút. Ôi. Tôi đã bảo là anh đừng bấm nút mà. Thế là chết không? Chưa chết, nhưng mà DOT và nhưng mà ra đi rồi. Rất quyết đoán đến từ Takidada. 1-0 dành cho thành viên của đội Panther. Tôi đã lo rằng là Omi sẽ bấm nút quả đấy và anh ta bấm nút thật. Và ngay lập tức là cú fatal blow punish. Giữ trong góc là tốt như thế rồi nhưng mà không giữ được lợi thế cho mình đến từ Omi. Tiếc quá. Rất tiếc. Chúng ta đã thấy Sub-Zero vô địch giải Brazil rồi nhưng mà Sub-Zero vô địch giải Brazil rồi. Nhưng mà Sub-Zero vô địch giải châu Âu nó sẽ là một cái vụ nổ rất lớn nếu như nó trở thành hiện thực. Thế xong giờ phải để ý để mic hơi bé. Yes. Đây rồi. Vâng, phải tiêu luôn 3 người nhưng mà đam to. Rồi. Vâng, tiếp tục là giết sang ai bùn. Bắn rồi. Anh này như tôi nên dùng DF4 nhiều hơn. Đừng ai bùn nữa. anh hãy đánh như tôi. Hay quá. Bấm nút đến từ Takidada và đây sẽ là combo dành cho Omi. Ok. Takidada thì đạp Sub-Zero bé quá, quyết định là không break. Lại mic đấy. Không có tình huống vịt. Dồn thôi. Ui, dăm một là tốt. Cái beta. Tôi xong rồi. Mic reset để mic ấy. Láo thật. Hay. Để ra sau đây kích lên rất là nhanh. Shit. Và đó đầu tiên cho Omi. Hóng và Hoàng Béo làm quả sắp Cyrax 60 hit mặt cười. Thì anh luôn rồi. Vãi lìn, cảm ơn Zepet nhá. Cảm ơn Reptile nhá. Quỷ đất. Chiều nay vừa thấy Reptile đánh Havoc xong. Nhưng mà có gì tí nữa bọn tôi break down sau. Cái này thì ngày mai chúng ta sẽ có, chắc là chúng ta sẽ có một chút nhìn nhận nhé. Bây giờ chúng ta sẽ tập trung vào giải đấu châu Âu này. Đại kích server đấy là thành công nhưng mà có Keno cứu. Vâng, tiếp tục là slide với float. Phải break thôi. Tiếp tục phải zone bằng iBoot 40 frame. Anh luôn là tốt. Ăn nhít luôn. Ôi không được rồi. Không phát đấy thì không trách được. Icon phát là bắn đi được luôn. Không sao. Máu là vẫn còn nhiều. Khá. Ôi, cẩn thận Keno Ball. Và xả tại Canada rất là tốt. Tiếp tục là iBoot 40 frame. Ui, nhưng mà dính lâu rồi. Không được rồi. Và đó là round đấu dành cho Takidada. Đồ. Lốt. Không bị lừa rồi. Thường là người ta dịch Frost sẽ bấm nút ngay lập tức. Mà Takidada quá hiểu qua con Chameleon này. Mix. Ôi, may quá. Cố gắng stacker không được. Float chậm. Không được đâu. B2 thì float bằng niềm tin. Ủa, Amer quyết đoán nha. Tech. Ui, Barat. Tất cả tại Chameleon.
Hay quá, cú neutral jump rất mưa K11. Ơi không, có lốt. Rất là kiên nhẫn đến từ Takinada. Đúng rồi. Ông bấm nút ngay khi float. Rồi. Ui, dám. Ôi cẩn thận. Trung bình Baraka. 4. Ôm được rồi. Ốc Special hay. Ôi. Omi rất hay, nhưng mà Takinada hay hơn với pha bán vịt vừa rồi. Ôi, khó quá rồi ôi. 2-0. Tiếc quá rồi ơi. Warmer là nó chắc chính xác rồi, nhưng mà trong khoảnh khắc đấy cái cách mà Omi sử dụng để tiếp cận với Takinada nó lại nằm trong dự tính của Takinada rồi. Anh ta đơn giản là buông nút đỡ và ngồi xuống để hai hết. Một pha bán vịt thành công và đó là 2-0 để cho Takinada. Omi là rất nhiều lần có lợi thế về máu rồi nhưng mà anh không giữ được. Đúng rồi. Chúng tôi đã rất chờ một cái sự phản kháng mãnh liệt đến từ Omi, nhưng mà anh ta đã quăng hết đi lợi thế. Chúng tôi buồn. F1 slide. Em một slide nhưng mà vừa đúng lúc lại đổi sang Mileena. Ôi, đừng cho bắn. Rồi. Đúng ra là nãy giờ chúng ta chưa thấy Sub-Zero sử dụng mic với cam Mileena mấy nhá. Chưa thấy luôn ấy. Đây là một cái em nghĩ là Omi nên tận dụng nhiều. Nhưng mà cứ đến lúc có Mileena thì đấy là lượt của Takinada. Vấn đề chỉ là khả năng kiểm soát Kameo thế nào thôi. Đúng rồi. Khó thật. Và đây là match point dành cho Takinada. Cơ hội rất lớn cho đại diện của Team Panther có thể vào được trận chung kết tổng. Team Panther là một trong những team đối kháng rất nổi tiếng ở trong khu vực châu Âu. Khu vực châu Âu và Trung Đông. Hay. B2 tốt. Có break không? Quyết định không break. Combo Pepsi. Combo này hơi lỏ. Thôi không sao. Quan trọng là sành điệu. Nào, dụ bấm nút. Rồi tiếp D2 anh giữ trong góc. Vâng, là đã đến ôm nhưng mà đã tích throw được thành công. Không được rồi. Ui. Cú D1 này là bậy rồi. Không hợp lý. Ôi không, Mitty. Nào anh Omi đừng quăng game này nữa. Thôi nhá, em xin anh. Không được rồi. Không, chưa thể chết được. Thế này với món này chắc chắn là chưa chết được, nhưng mà chỉ cần một pha bấm sai thôi. Takinada bây giờ có thể tự tin Mitty. Có quyết đoán không? Ôi. Vâng, vẫn tiếp tục là quyết đoán. Nhưng mà thay vì là lao lên thì đã là e barat. Trời ơi, và Ray quit luôn. Andy left. Andy left. Tôi không biết để nói gì hơn ngoại trừ đáng một câu thôi, đáng tiếc. Đúng ra là những tình huống chúng ta nhận thấy là cái khoảng cách về máu rất lớn giữa Omi và Takinada. Omi đã có một lượng máu cách rất lớn rồi, nhưng mà bằng một cách nào đấy mà Omi vẫn có thể để tụt mất round đấu. Thực sự đáng tiếc luôn. Chúng tôi đã chờ đợi về một sự lật đổ của một sự có thể gọi là bước lên đỉnh xã hội của Sub-Zero, nhưng mà rất tiếc điều đó nó đã không xảy ra. Anh Pep, anh nhận định như nào về cái trận đấu vừa rồi? Với đen như pha này chẳng hạn, từ những pha zoning cho đến những pha gọi là tiếp cận thì anh ấy luôn chọn những cái cách gọi là ăn xếp nhất có thể. Đấy, dồn thì anh ấy chọn iBoon thay vì là DF Boon. Đấy, anh ấy clone sau anh ấy lao thẳng vào luôn, rất là mất kiên nhẫn. Phải chăng đấy là lý do anh ấy luôn quăng đi lợi thế về máu của mình. Đấy, như game này chẳng hạn, anh ấy slide cực kỳ láo. Anh có slide đấy chính xác rồi, nhưng mà cái cách lựa chọn của Omi nó lại dễ đoán quá, nó lại nằm luôn trong dự đoán của Takinada.
Quả đấy nếu có thể sử dụng F12 thì có thể là đã có một cái cách đã khác rồi. Vì đối phương đã bỏ đỡ rồi, F12 vào là gần như chắc chắn là có thể kết thúc của round đấu rồi. Tiếc. Có những tình huống đôi khi trong những cái tình huống kiểu đấy thì đối phương gần như sẽ đoán là bạn sẽ phải lao vào throw. Ông kia sẽ lao vào throw mình để chắc chắn có được round đấu, nên là với cái tâm lý đã chuẩn bị sẵn sàng của tất cả những tuyển thủ của chúng ta thì gần như đấy chắc chắn sẽ là một pha Michael Duck, một pha vịt và sau đó D2 Brutality kết thúc trận đấu rất nhanh. Nói chung đó đấy là một cái bản lĩnh thi đấu quá tốt đến từ Takidada. Còn Omi thì Omi còn phải cố gắng rất nhiều. Omi vẫn còn cơ hội ở chung kết đánh thua. Và đối thủ của Omi hiện tại sẽ là một trong hai trong trận đấu hôm nay giữa Magic T và K-top. Đây rồi, chúng ta đến với trận đấu của Magic T. Magic T là một người chơi Mileena cũng có tiếng ở RIP Arena. HOANG và K-top là hai cặp anh em người Hy Lạp, cũng hai người cặp anh em có tiếng ở cộng đồng MK châu Âu. Đương nhiên là phải Tanya Goro rồi. Ôi, Mileena dạo này lên đỉnh xã hội. That was so weird. He blocked the hard part, but got hit by the no mix-up part. And Magic T wasn't. Tiếp tục là sải tay rất dài từ Tanya. Goro popping him up. You're closer and closer to getting back this life lead. And here it is, HOANG tiếp tục bay. with it, but Magic T just one hit away into going into that fatal blow. Super negative with that Kung Lao out afterwards. So smart of HOANG to just ready to just Ôi, take their turn. Ôi, không có panic. Tại sao lại panic kiểu thế? Ôi, lại bỏ đầu. Không được rồi. Cái này đối phương đã mắc lỗi một lần rồi, nhưng mà bỏ cách đấy Magic T cũng phải cố để cho đối phương bắt được bằng được cái lỗi đấy. Một round cho HOANG. Mặc dù mang tiếng là có putback rất khó panic đây, nhưng mà đây là Tanya, tay rất dài. Ôi, riêng cái F2 của Tanya thì không thể nhanh được bằng cái stand 1 của Mileena được. Mileena stand 1 7 frame mà, làm sao có cửa mà lọ tốc độ được. Bắt bạn block là tốt. Helicopter. À, mờ luôn. F2 không có Goro, nhưng mà không có Goro rồi. Không có Goro thì lừa thôi. thôi. Làm to này. Set up. Ui, nhưng là tiếp tục là Helicopter. Vâng, anh ấy đã làm rất tốt, nghĩ ít thôi. Vâng. Tôi không hiểu tình huống vừa rồi là mấy ông này đánh kiểu gì. Chịu. Đặc biệt là ông Magic T. Đúng nghĩa là quăng não đi mà chơi game rồi bạn. Helicopter chưa đúng không? Lại Helicopter tiếp, đến cái nào dính thì thôi. Chịu. Tôi không hiểu. Hello tất cả anh em đang xem giải đấu ngày hôm nay nhá. Hello tất cả anh em. Anh em ôi giời, khi đi giải có cát C không? Ui, ước gì có thầy Minh. Anh em cho chúng tôi để lại một like buổi stream cũng như một nút đăng ký cũng như chia sẻ stream để được nhiều người biết đến hơn anh em nhé. Và anh em nào muốn chưa tham gia hội viên thì có thể cân nhắc tham gia hội viên. Đấy, chúng ta đã có một cái thanh mục tiêu ở dưới để đánh dấu cột mốc tham gia hội viên đấy. Anh em hãy tham gia hội viên để tôi có thể hoàn thành cái cột mốc tháng này nào. Cảm ơn anh em rất nhiều. Chúng ta đến với game đấu thứ hai, trận đấu giữa HOANG và Magic T. Vừa vào đã Helicopter rồi. Consistently at the start of a lot of his games here, just throwing out the long string, going right into the strong combo at the very start, and just getting ném cái mũ ra. Rồi. Và kéo lại vào corner rồi. Ấy, bốc trượt. Thôi, đương nhiên là phải Helicopter rồi. Đi một Helicopter. Rất chí trá.
D1 helicopter tại sao không nhỉ? Hay. Nhưng mà confirm thì tôi thấy hơi 3 chấm. Rồi, Nhưng là tốt, luôn rồi. và đi luôn rồi. Một cái throw từ việc bắt được cái uplock đám rất to gần 200. Nó không thêm để ý Kameo của mình luôn mà liên tục là helicopter. Anh ta còn tự tin đến mức mà D1 helicopter được mà. Hai tuyển thủ này gọi là không có khái niệm neutral. Lao lên để chết. Đi zone. Lùi là gì? Chúng tôi không biết. Tôi chỉ lao lên thôi. Ở đây không cái số lùi. Ôi xong rồi. Thành công rồi. Wake up 1-2. Quyết đoán. Mix up. Rồi xong rồi. Bây được lâu không? Không được rồi. Ôi, ôi không có Goro. Và confirm luôn. Ép được break. Ép break của H-Dope. Quả đấy nếu 1-2 và Fatal Blow luôn là chắc chắn ăn rồi đấy. Nhưng mà hơi tiếc. Ôi. Pha lại rồi thì Magic T không để ý meter của đối phương. Quả đấy cancel 1-2 luôn sang Fatal Blow là ăn rồi. Sang đến đòn thứ 3 thì đã có đủ meter để H-Dope có thể breaker. Tiếc. Em biết đang đánh rất là công hiến mặc dù hơi đau mắt tí. Liên tục là mũ. Thôi xong rồi, bấm nút rồi. Không đến lượt bạn nhưng bạn bấm nút là bạn đi. Ôi không được rồi. Lại mũ ra. Ôi có Fatal Blow. Đúng rồi, đúng rồi, đơn giản là kéo máu thôi. Chúng ta đều đã biết đó là Tanya combo không được to theo lắm, nhưng mà khả năng Tanya mạnh ở chỗ là đòn của Tanya rất dài. Với cả đi với Goro thì rất khỏe. Tanya Goro sinh ra dành cho nhau rồi. Flash block chính xác. Liệu có một pha dãy dụa thì nó không? Ôi và brutality. Tôi vì định nói cần phải cực kỳ bình tĩnh sao mà anh ấy làm quả Boro vào mắt tôi. Kuro, thực ra Kuro đấy thì H-Dope không panic kịp bởi vì recovery vừa kịp. Vì kịp luôn. Nhưng mà vấn đề là cái lúc mà recovery vừa kịp đấy thì cái đòn ra tiếp theo của Magic T là chậm hơn so với đòn của H-Dope nên là ăn đòn. Đơn giản như thế. Là cái pha Boro đấy còn không đủ tầm cơ. Đúng rồi. Đáng ra là Magic T đã vẫn còn sống được một chút nếu như anh ta không bấm nút thêm sau cái roll đấy. Tiếc. Anh ta bấm nút và anh ta đi luôn, không có nhiều. So I want to see a little bit more reservation from Magic T. I want to see a little bit more patience from Magic T, and I want to see this set. Vậy chúng tôi cần thêm là sự bình tĩnh đến từ Magic T. Đây rồi, đã có bức nhảy hoàn vũ. Ây, trượt mấy hit cuối. Vâng, hai bay lên và sau đó lưu chùi răm. Ơi, đôi khi hãy lên YOLO và sử dụng luôn cho mình đó là Fatal Blow. Mục đích đơn giản là kéo máu đối phương thôi. Nhưng mà tôi thực sự là tôi không quá chắc chắn về cái pha Fatal Blow này. Có thể giúp được gì cho Magic T không? Không. Mặc dù có mũ cung lao để tách rồi nhưng mà làm chiêu này với helicopter thì không được đâu. Né được mũ. Khó rồi. Ôi, chip down.
Đó rồi, match point dành cho H-Dope. Playing against Magic T with this character really helps solidify the game plan before we even went. Hey, chúng ta có vịt rồi. Bait up block. So much damage, just getting things in, just making these small little micro decisions that are really paying off in a huge, massive way. Happening, man. He is ascending. H-Dope just being this all-knowing being here, just transforming before our eyes. Oh boy. So we're gonna keep it safe. Hell yeah. Hay quá. Challenge gets clipped by the overhead, finishes the end of the low string, just staggering slowly but surely from H being poked out, but fatal blow is in play, and if we've seen anything from H-Dope, it's these small little clutch moments. Don't quite get the hit confirm he needs to close things out. Mũ ra. Back grab. Nào, liệu có thể một pha chống trả dữ dội đến từ Magic T không? Ai. Cái lúc stand 1 đấy lại là cái lúc vừa đủ để kết liễu cái H-Dope, nhưng mà vẫn còn match point dành cho H-Dope. Hay. Cú arrow chính xác. Bắn đít đối phương luôn mà. Vẫn là Goro. Vâng, đương nhiên rồi, trung bình Tanya. Đã tụ rồi, tụ có bay không? Có bay. Lại nhảy rồi. Mix. Rồi, Stacker ép đối phương bỏ đỡ và đối phương đã bỏ đỡ rồi. Arrow. Vâng. Bắt tải rất tốt cái BF4 đấy. Ôi không. Và đây sẽ là fatal blow. Chắc chắn là chưa thể đủ để kết thúc được trận đấu này, nhưng mà đây sẽ là một tình huống mà chúng ta sẽ phải cực kỳ nín thở. Bởi vì đây sẽ là một tình huống hai người rất ít máu. Ui, không được rồi. Ơi, tôi định nói là lợi thế của Magic T vẫn còn rất nhiều với 33 meter, nhưng mà anh ấy làm thế thì tôi chịu. Có những cái tình huống cuối tại sao lại làm thế rồi ơi. Chúng tôi không phải là thiên vị gì cả, nhưng mà chúng tôi nhìn những cái pha tình huống đấy nó rất là tiếc ấy. Kiểu nó không xứng đáng là như thế. Nó không nên, những tình huống không nên làm kiểu đấy. Những tình huống special không nên một chút nào cả. Tự nhiên lại làm vào đúng cái khoảnh khắc quan trọng nhất và để thua một cách tức tưởi. Thề luôn. Trung bình châu Âu. Mát mọi lúc. Chả hiểu. Xem quả đá kích cay thật. Kiểu tại sao có thể làm thế nhỉ? Vâng, đúng là cách một người chơi châu Âu sẽ làm. Tiếc thật. Tiếc ghê luôn đấy. Thôi, dù gì thì cũng chúc mừng H-Dope. 1/2 người anh em Hy Lạp cũng đã vào được trận đấu chung kết nhanh thua. Làm rất tốt rồi. Vâng, vẫn còn 33 meter to đùng về kia, nhưng mà anh ấy shit. Ôi rồi ôi. Còn 33 meter, nhưng mà anh ta lựa chọn cái phương án tệ nhất trong những phương án anh ấy có thể làm. Nó là armor đa kích. Thôi, chúng ta đến ngay với trận đấu tiếp theo, trận đấu giữa Omi và H-Dope. Để xem Sub-Zero của OP sẽ đối đầu với Tanya của H-Dope là sao đây. Mà tôi thấy kèo này hơi ngứa. Chúng ta có thể chờ xem, hy vọng nào. Bởi vì tình trạng hiện tại thì H-Dope với cả Omi đang là hai người chơi đánh hơi cóng. Thì cái trận đấu này tôi nghĩ là cái kết quả thắng thua nó sẽ chỉ được quyết định khi về việc là đó là ai là người chốc hơn, ai là người bầm lỗi nhiều hơn ở trong cái game này. Vì hai tuyển thủ chúng ta đang
là hai tuyển thủ có lối đánh không phải đến nỗi nào, nhưng mà đến những pha cuối thì cả hai tuyển thủ chúng ta đều rất cóng, Omi và HOANG. Để xem ai là người cóng hơn ở trong cái trận chung kết nhánh thua nào. Anh Pep có nhận định như nào về 12 người chơi này? Thì đấy, trong cái trận Takinada vừa nãy rồi, bao nhiêu cơ hội, bao nhiêu lợi thế về máu nhưng mà vẫn thua, và đó là Omi. Và HOANG cũng thế, cũng may bởi vì Magic T quăng game hơi nhiều, không chỉ có, còn không cũng khá là khó khăn cho HOANG vậy. Cả cái bracket thấy Takinada này đánh cũng bình thường, chỉ đơn giản anh ấy rất là bình tĩnh thôi. Đúng rồi. Đây rồi. Anh ấy bình tĩnh hơn đội còn lại. Chúng ta đến ngay với trận chung kết nhanh thua giữa HOANG và Omi. Đây rồi, slide float. Đương nhiên là phải có reverse panic bằng helicopter armor rồi. Rồi thấy slide phát là bắt buộc phải VF4 luôn. Ai cứ luôn. Rồi. Anti-air nhưng mà ai luôn đời. Anti-air ice clone. Hay. Up là tốt. Vào đấu đầu tiên cho Omi. Một đời liêm khiết. Omi thấy công rất là tốt, nhưng mà đến lúc thủ thì lờ mau. Vâng, rất nhiều pick up thủ rất khá tốt đi. Từ công đến thủ đều tốt. Đấy, tiếp tục sẽ là pick up. Tiếp tục là Aibo Zoning. Hay quá. Có vẻ là ổn hơn đến từ Omi rồi. Tôi vừa nói xong anh ấy đã vào góc rồi. Thôi tốt nhất là chúng ta không khen nữa. Hay mic. Hay quá, game đấu đầu tiên đã trở cho Omi rồi. Let's go, một đời liêm khiết. Cuối cùng này Omi đã tận dụng cơ hội của mình. 1-0 à? Hello anh Kiên nhá. Anh em hội viên cùng spam icon Sub-Zero nào. Thế thì em đăng ký hội viên đi Khang. Anh em là chữ xám đăng ký hội viên thôi, 20k một tháng. Let's go guys. Anh em sẽ được spam emoji thỏa thích luôn, và anh em cũng sẽ được một cái tinh ở trên stream là anh em đã tham gia hội viên. Đấy. Hiện lên màn hình luôn. Đấy, báo hiệu là anh em đã tham gia hội viên. Đấy, chất chơi cái rơi. Let's go, chúng ta đến với trận đấu thứ hai của đối đầu giữa HOANG và Omi. Tỷ số đang là 1-0 dành cho người chơi Sub-Zero của chúng ta với bộ skin Deadly Alliance. Là một người xem stream Sikander, tôi cũng thấy rằng anh Omi này xuất hiện trên stream Sikander cũng khá là nhiều. Nhưng mà của tôi là anh Sik toàn dot Mirror Mask Sub-Zero thôi. Có một câu chuyện đấy là Sikander không bao giờ chơi Mirror Mask. Và sau quả FT10 với Liquid Master thì anh ấy sợ rồi. Ui. May quá, tình huống này không bị bug nữa. Sửa rồi. Tôi cứ tưởng tình huống đấy lại bug Tanya nữa thì tôi cũng chịu. Những ký ức về Sikander ùa về. Không được rồi, có helicopter X. Very true. Kind of walking around this particular area of the screen right now, and I don't believe it is too wise for HOANG to float around this area, because this has kind of been Sub-Zero's ballpark once he gets things going, but HOANG fighting his way out the corner. Just Không có Kitana đâu. Ôi giờ tôi xong rồi. Chính xác. Tech tốt. Sao lại ôm phát đấy? Không được rồi. Float. Hợp lý này.
Đỡ. Hay quá, có kết liễu được không? Để 121 thì đam rất là to rồi. Thay vì là 2 lần 2-1-2 thì là 1 lần 2-1 với cả nối sang 2-1 gen 2-1 về được lâu. Đam to nhưng mà vẫn chưa kết liễu đối thủ. Hay quá. Mày mà không dịch Goro. Goro bán độ. Cho Goro. Goro bán độ. Một đều. Một đều hay không nhỉ? Không hay không. 2-0 chứ đúng không? 2-0. Mẹ đấy, hóa ra là NTR lừa chúng tôi. Tôi đang bảo tỷ số nhưng nhìn nó cứ sai sai. Rồi em cho anh Quang nhé. Sợ bị hành với đối thủ. Rồi, chúng ta phải quay lại main sub thôi. Phó ra lên quay. Chúng ta đến ngay với game đấu thứ 3 cuối đầu giữa sub là Tanya, Omi và H-Dope. Thôi xong rồi. Check. Đỡ rất chỉ. Up block. Đoán được mình. Thôi xong rồi. Bỏ đỡ rồi. Hammer. Hay quá. Biết mình có Kitana sai luôn, không nói nhiều. Cứ slide xong là tao bay, không nói nhiều. Combo quy. Anh ấy nhà đẻ 3. Wow. 26 hit combo và 280. Ôi trời ơi. Ồ là được. 2-0 nhưng mà tôi thấy có mùi hai đều. Đó là một round cho H-Dope rồi. Ở kìa, phải 3 lần B2 chứ. Anh này combo chưa sành điệu rồi. Rồi, tiếp tục là B, sao đi liên tiếp. Oh no. Anh tôi liêm khiết người. Một đời chống lại mấy thằng một đời chống lại Shirai Ryu. Rồi sang Mileena. Ôi. Có lợi thế về máu nhá. Để Omi sẽ làm gì? Thôi, phải độc lâu. Yeah. Không, thực ra là đam fade blow combo của Tanya thì không to. Đều khá là nặng từ cái Armor Launcher ở đấy. Ôi xong rồi. Tiếp tục là Armor Launcher tiếp. Ui giời ơi. Tỷ số rút ngắn cho con 1-2. Anh tôi liêm khít người, một đời chống lại, một đời top tier. Một trời top tier đồng mát. Hội làm thơ. Em một rồi. 2-1 rồi. Để xem là H-Dope có quay trở lại được với trận đấu này không, hay là chúng ta sẽ có một sự thú vị ở trong khu vực châu Âu, khu vực phía Đông Âu khi mà Sub-Zero. Thôi tôi sẽ không nói trước điều gì cả. Tôi nghĩ tôi phải phanh lại thôi chứ không nên. Possible. We've seen him pull things back before, but you know, like I said, he's been looking very strong today. But it can't be denied. Ôi, có một loài ong chích không hề đau một chút nào. Bì hàn. Ôi không. F1 ném quạt trừ 6 bạn ơi.
Thôi xong rồi. Lại bỏ block rồi. Anh ấy lại passing rồi. Glay. Đây rồi. Bây giờ thì zone thôi. Bây giờ thì cơ bản thôi. Que DF4. À, anh ta float. Slide float luôn, không nói nhiều. Ai, the new số jump. Khỏi đấy armor icon là được rồi đấy. Nhưng thôi không sao cả. Match point dành cho Omi. Với một cú demo chính xác. Rất lớn. Đúng rồi. Vâng. Ý thôi anh ơi. Một tình huống bấm nhầm R2 y chúng tôi. Tuyển thủ cũng bấm nhầm R2 ice scroll anh em nhé. Giữ nhiều quá. Grab. Từ từ nha, có vẻ lại đang không ổn rồi. Đúng là lại đang không ổn thật. Tạch. Quyết định sẽ giữ 3-3, mình cho ra round sau thôi. Rồi, chip đam. Thêm một match point nữa cho Omi. Vẫn là lợi thế cho Omi với 3 meter. Vâng, tiếp tục lợi thế bằng giết. Zone bằng giết. Rồi. Vâng, Icebo 14 frame. À 40 frame xin lỗi. Mãi mới thấy anh tôi dùng DF4. Ui, The Liam. Ơi, sao lại không bắn hit? Bắn hit thế à? Ơi, lại float rồi. Mỗi lần thấy Sub-Zero slide láo chúng ta đều biết đấy là một pha float. Hay quá. Bà Serena. 3-3. 3-3. Không, anh ta không dùng 3-3. Không dùng 3 lại. Vâng, lại là một pha bấm nhầm. Oh, và đó là 3-1 dành cho Omi. Lên đỉnh xã hội rồi. Vâng, anh ấy sẽ lại gặp lại Takinada mình ở trận tiếp tục. Rồi, để xem là lần này Omi sẽ có cách gì để khống chế được Takinada. Thực ra là cũng dễ thôi. Hạ cái tôi xuống. Hạ cái tôi xuống. Đấy, đánh với Takinada chỉ có thế thôi. Nếu hôm nay Sub-Zero mà vô địch giải châu Âu thì mai cộng một clip. Anh em mong muốn Sub-Zero thắng thì hãy để lại cho tôi một like. Để lại cho tôi một like và một subscribe cho buổi stream ngày hôm nay. Đừng quên chia sẻ video stream này. Cảm ơn anh em rất nhiều. Để ủng hộ cho những caster đang ngồi đây. Yên tâm, tí nữa tôi một thôn nào đấy tôi sẽ trả lương cho anh Pep. Ok, để anh ban voi nhé. 2024 còn thua Sub-Zero. Đúng rồi. Vì giờ thua Sub-Zero gì là gì? Thế sắp thua thì 20k hội viên. Tôi đang nghe tiếng in game rồi. Đấy, anh em thấy không? Giải nào chứ giải châu Âu làm nhanh lắm. Châu Âu với châu Mỹ là vào tạo trận đấu nhanh lắm. Ai như cái khu vực nào đấy hôm qua. Ai như khu vực nào đấy mẹ lốt mãi không vào được trận, ngồi chờ nửa tiếng chưa vào được trận. Caster ngồi phải bôi DLC với cả lo cốt chuyện nó nói các kiểu ra nói đi nói lại tuyển thủ. Hãy liền cướp cái gì ở kìa, lại nhắc chữ rồi. Tinh. Rồi, chúng ta đến ngay với trận đấu chung kết tổng giữa Takinada và Omi. Tôi sẽ lại phổ biến lại cho anh em một chút là Omi đang ở nhánh thua. Và nếu muốn giành chiến thắng thì Omi phải kéo Takinada xuống lánh nhánh thua bằng một trận thắng FT3. Và sau đó để giành chức vô địch, Omi phải thắng thêm một kèo FT3 nữa.
Còn Takinada chỉ cần thắng một kèo ST3 thôi là Takinada sẽ vô địch. Chung kết tổng rồi. Mình sẽ thắng 6 cực mang lính về và mình fight cho lính về. Tôi dự đoán kết quả sẽ là có 1 thắng và 1 thua. Tiếp tục là Am I Clone. Nhà anh này tàn tượng hơi nhiều. Oh. So many instances where like it could have been like a jump back kick to get some kind of trade or at least some kind of damage, maybe jump back kick and go into slide would have been Hay grab. ideal in that situation. Ném dao sau đó lên cho jump. Cố gắng check, liên tục check đối phương. Ui slide vào luôn. Chắc chắn là có float thì anh ta mới tự tin thế. Ôi hay. Ôi chip đam chưa chết, một chạm nữa. Ôi không được rồi. Lâu và sang vai chop chop. Phải được lâu luôn. Đấy, nó câu chuyện nó lại về như cũ rồi anh em ạ. Khoảng cách nó chỉ là một chạm nữa thôi, một chạm on block cũng được. Nhưng mà sao cái một chạm đấy nó cứ mong manh thế nào ấy thì vẫn là một cái vấn đề đấy của Omi. Mặc dù đã lên đến tận chung kết tổng rồi nhưng mà cái lỗi này vẫn chưa sửa được. That's the shimmy. That's the shimmy. Ice Ball chính xác, slide thôi. Ôi không được rồi. Không, counter float rất đơn giản bằng cái bên D2. Thôi sao rồi? Sắp là tốt rồi. Và nó lại là lợi thế về máu cho Omi. Ôi, lần này thì đừng thua nữa, xin đấy. Lần này thì đừng thua. Đấy, lợi thế như này rồi thua nữa chịu đấy. Ôi, Prime Lock là tốt. Tách. Wow, đài kích đây rồi. Đài kích chính xác. Hay quá. Đạt lên B2 luôn. Làm cái gì đây? Hạ một chính xác. Có ngay một back grab. Đuổi được Takinada vào góc. Có một play. Strike. Cẩn thận nha, hãy cẩn thận với con Baraka này. Ôi đương nhiên rồi. Hay quá. Giữ khoảng cách rồi. Hơn nửa máu. Vâng, lại là pha bấm nhầm đến từ Omi. Cũng có thể là đây là giữ khoảng cách thôi. Có thể. Mình cứ nói bấm nhầm thế để tội người ta. Hay quá, đây rồi. Lần này không thua nữa thì còn lần này còn không thắng thì còn lần nào nữa. Siêu. Ui có bộ nhạc quê. Siêu. Nhưng mà siêu. Hơi nhà quê tí nhưng không sao, 1-0 cho Omi. Liệu rằng có thể có một cái bất ngờ gì đấy nó sẽ xảy ra? Chúng ta cùng chờ xem ở những trận đấu tiếp theo sẽ diễn ra ngay sau đây thôi. Đến ngay với trận đấu thứ hai, cuộc đối đầu giữa Takinada và Omi. Tỷ số đang là 1-0 dành cho Omi. Chỉ cần 2 game thắng nữa thì Omi sẽ có thể kéo được Takinada về nhánh thua. Và đến lúc đấy chúng ta chưa thể biết được chuyện gì sẽ tiếp tục diễn ra. Tôi sẽ nghi ngờ Omi đến cùng. Let's go. Ice Ball. Có Glay. Có ngay một cái grab. Cái grab. Ôi hay quá. Không vội đừng phải Sub-Zero đâu. Mix up, đây rồi. Mix up là tốt. Combo đã to tiếp nào. Ôi trời ơi. Rồi nhà quê. Không sao. Hơi nhà quê đi nhưng mà sửa lỗi ngay. Một pha float.
Lợi thế này còn thua được thì làm sao mà gì. Đúng rồi, lần này còn thua được nữa chịu ấy. 1-0, một round đấu dành cho Omi. Người chơi cầm sub zero. Quá quỷ. Hay quá. Ui là tốt. Phúc xì rất tốt đến từ Omi. Đây sẽ là combo, vâng, bấm rất nhiều nhưng được 305. Wow. Thôi xong rồi. Ôi, bỏ đỡ rồi. Lại là mid low rồi. Ui, ui, ui. Bị sập. Sub thắng giveaway một gói hội viên không anh? Ai đã... Thế thì phải anh em kênh chat làm chứ để tôi yêu sub zero thì chơi thôi anh Quang. Anh em phải sub để bảo tôi sub mà fuck. Giữ khoảng cách. Thôi xong rồi, bỏ đỡ rồi. Chip. Ô. Lỏ rồi. Có rồi, đúng cái lúc quả neutral jump đấy mà chạm thì chưa biết chuyện gì xảy ra đâu. Thực ra không cần phải tiếp cận đâu. Ở đây rồi, có đây. Thế là tốt. Pop. D1 Ice Clone. Vâng, Kano tại sao không nhỉ? Mix up. Đấm được chúng Chameleon rồi. Vâng, đương nhiên rồi. E-Star BF2 E. 40 frame. Đối phương né này hết nhưng không hiểu sao anh vẫn cứ bắn. Ây. Cứ mỗi lần iPhone là Kitana lại đến gần hơn. Ra vừa thấy một pha vịt. Ơi, cross up. Ơi, phải lốt chậm rồi. Liệu có một pha chốc nữa không? Mau fuck D3 special. Interrupt. Glay rồi. Có ngay một try. Lợi thế lớn rồi, đừng thua nữa. Tao xin. Chính xác. 2-0. Vâng, và lại một pha nhầm tỷ số đến từ NetherRealm Studios. Omi lại hỏi tại sao tao thua, tao để thua bị dẫn một game thế kia. Đúng rồi, Omi dẫn 2-0, sai tỷ số rồi. Alo, kỹ thuật viên ơi, kỹ thuật viên NetherRealm ơi. 2-0 rồi. Chúng ta cũng đến ngay với game đấu thứ 3. Đây sẽ là cơ hội để có reset point dành cho Omi. Liệu có bất ngờ diễn ra không? Vâng, tỷ số đã là 1-1 cho Takeda và địt mẹ NTR. Lờ mao. Bằng cách ở đấy tỷ số là 1-1. Thua to nhà cái. Rồi đến cái bảng tỷ số nó có beta được chịu. Sợ trai. Nào. Bốc. BF này X lên cho cẩn thận mà. Ấy sao lại đổi Kameo? Nhầm rồi. Thôi xong rồi. Không có. Nhưng mà Y tại sao không bơn 1-3 lên? Phí nhỉ. Mid low. Mid hả? Full string. Úi giời, armor mà luôn. 4. Rồi. Đây rồi. Combo này sẽ đi không? Có. Vâng.
Cơ hội nâng tỷ số lên 2-1. À nhầm, cơ hội có reset point dành cho Omi đây rồi. Break không? Có break không? Quyết định không break đến từ bên chiều Takeda rồi. Vâng, và cảm ơn NTR đã sửa bảng tỷ số. Quá tuyệt. Ôi ôi nhạc quỷ. Ôi cái jump 1-2 đấy không nối được đâu, phải làm 3 lần. Mẹ tôi bị thế nhiều rồi tôi biết. Trung bình Sub-Zero nối combo. Đây rồi. Ây. Ôi xong rồi. Khó rồi. Corner rồi. Đấy là giữ break cho cái round sau rồi. 4. Chip chết. Đời thế đang giờ đang cho cả hai đều có 3 meter. Ui em báo rát rất là dứt quyết đoán. Tách. Ôi xong rồi. Ôi. Có ngay một cái break. Oh no. Ui rồi pop special. Optimo. Bắt được đối phương backdash rồi. Ở đấy B3 sơn Mileena luôn là ngon. Chứ không cần phải B3 4 liên tục như vậy. Có Kitana rồi, có slide không? Ôi slide không đúng rồi. Float nó chậm rồi. Thôi điền. Bơn luôn 1-3 mà cho cẩn thận mà. Chỉ số rút ngắn còn 1-2. Vâng. Bấm cơ hội cho Omi. Bây giờ còn thêm cơ hội để có match reset point cho Omi, nhưng mà tôi đang tưởng tượng một kịch bản đấy là thua thông 3 trận. Cái pha vừa slide vừa rồi đấy là pha mà Omi float chậm quá. Đấy mà float chuẩn là vẫn còn thoát được rồi, nhưng mà đến lúc múa quạt ra để định hất lên thì anh ấy bị ăn full panic rồi. Cái float đấy thường sẽ phải đợi một lúc thì để nó tạo giáp đã, nhưng mà Omi đợi lâu quá. Hơi delay frame, đúng rồi. Rồi, để xem là có đến cái game đấu này thì Omi có thể hiện tốt hơn hay không, chúng ta sẽ cùng chờ đón xem. Đây rồi, có mix up. 273 đam. Đỡ rất tốt, react rất tốt đến từ Takeda. Ôi chết. Hay. Đây, pha này thì tôi tin là chắc chắn là cố tình giữ để bắt Reboot. Rồi, sẽ có big up thế. Đỡ được big up rồi. Minecraft. Hammer chính xác, bắt được Mitty. Nhảy dồn nhất đi. Kitana là tốt. Kitana đẩy. Và reset point. Reset point dành cho Omi. Để có thể kéo được Takeda xuống nhánh thua không? Ôi, không có Kameo. Ôi, không bật Kano rồi. React tốt và không có sự xuất hiện của Kano thì đây là một pha panic. Ông whip B2 nữa rồi, rất tốt. Wake up 1-2. Để bắt D1 tốt. Ấy vẫn úp được đến từ Sub-Zero, mặc dù nó là trừ. Có ngay cho mình một cái sờ trai. Play tiếp. Ấy. Cho xong rồi. Ôi. Chắc chắn sẽ có frame lâu thôi. Khó rồi đấy. Còn lại những cái câu chuyện liên quan đến combo, những pha bắt lỗi ở những tình huống key moment, ở những cái key moment. Ôi. Ôi cuồng. Bấm loạn này. Lại mất một round đáng tiếc đến từ Omi, nhưng mà cơ hội giành reset point thì vẫn còn đấy. Nhưng mà liệu cái kịch bản xấu nhất ôi
Ôi, nhà quê. Cancel là lỗi ơi, mất đi mình cho mình cái break rồi. Hop D4. Ui giời. Đây rồi. Đấy. Có ngay cho mình một cái tech đai kích. Ui, hồi đối phương recover kịp. Đây rồi, The Mix. Reset. Tại vì B34 là B3 Sarina luôn. Ôi, nghĩ nhiều. Đối thủ bất ngờ. Ôi, nghĩ nhiều rồi. Pha nghĩ nhiều đến từ Omi. Reset cái gì mà reset? Bấm hết combo đi. Ôi. Mid low. Vẫn không có pha. Ôi đây rồi. Mất. Ôi nhưng mà mất break từ Canada. Ơi. Hay cẩn trọng. Lui. Dễ đang ngồi rồi. Đây rồi. Và đó là reset point dành cho Omi. Chúng ta sẽ có Grand Final reset. Hết cả hơi nhưng cuối cùng thì Omi cũng đã làm được những điều mà anh em cái chat và tất cả hai caster đang chờ đợi. Đó là reset. Anh tôi liêm khiết người một đời chống lại cả đời top tier. Rồi, hello to deck nhá. Rồi. Chúng ta sẽ có Grand Final reset. Thế là lên được 40 triệu anh em đang xem rồi, anh em sẽ cho một like và một sub đi ạ. Quá quỷ. Mẹ đến lúc tôi cắt thì có mỗi 20 anh em. Để anh em chê tôi cắt kém không? Không rồi. Cắt hay thế mà anh em không mà anh em lại bỏ đi, quá chán. Cắt quỷ ở lìn đây. Anh nãy tôi ngồi ở quán nhậu. À không, nãy tôi ngồi ở chỗ làm việc thấy anh Pep cắt quỷ vãi trưởng à. Thật sự nhỉ, hôm lúc đấy tôi đưa tai nghe tôi bật lên tôi xem, tôi thấy anh Pep cắt quỷ quá bùng nổ luôn, bùng nổ trong phòng cabin bình luận. Đến với ra final reset đầu tiên mà ngay đầu tiên lại chop X rồi. 352 đam thôi. Là 39. Ơi, ambush. Thôi, ambush vào mắt tôi. Anh ấy lại để cái tôi mình hơi cao rồi. Ui, rồi ca sổ, may quá. Ngồi cùng chỗ làm việc. À nhầm, rất nhiều chữ nhầm ở đây. Ui, à mợ. Ui. Mic. Có ngay cho mình một sở trai. Bây giờ lật kèo thật thì anh em để lại cho tôi một like. Ui, tôi vừa nói xong. Tôi đang định dứt mồm, tôi không nói nữa thì đờ mờ Takeda. Làm cái trò ấy. Để float không được đâu. Chỉ cần bằng một cái D2 thôi là anh có thể counter được thoải mái rồi. Oh shit. Ấy. Cố định đẩy ra ngoài để đai kích đấy, nhưng mà dịch bốc rồi. Đệt. Sao nhiều anh em làm cùng chỗ làm với tôi thế? Làm cùng phòng họp, anh em ở cùng phòng họp tôi hơi đông. Sau khi đấy thì combo đi thôi. Ây, xong rồi. Vâng, và 1-0 cho Takeda. Đừng reset xong rồi 3 trắng nhá. Reset sang 3 trắng. 3 trắng thật thì tôi cũng không hiểu, tôi cũng không biết phải nói gì hơn ngoài việc bó tay. Rồi, chuẩn bị cái kịch bản reset để rồi thua 3-0 nào. 3 trắng incoming. Kiểu chúng ta kỳ vọng gì vào cái lâu tia cái tờ nhỉ? Đây rồi. Chúng ta lại tiếp tục
Phòng họp một thùng bị 12 lon đâu. Hôm nay tôi có được hôm nay các sếp cho tôi một ít ngủ ngon anh em. Cụ thể ở đây là sinh tố mơ. Ui, đạt. Đây rồi, hay quá. Có giết nhưng mà quyết định là dùng luôn cho an toàn. Ui giời, mày đó, cái B2 không trượt. Ui, lại bay ra ngoài góc này. Rất là lú bề. Ấy. Hôm nay được uống sinh tố mơ rồi anh em, ngon phết. Nay các sếp đi công tác về hay là nên có ít mang vào pha đấy, thế là tôi uống ké. Ngon phết. Xong rồi bác sĩ tố lúa mạch. Thế à? Món đấy là món gì ấy? Nghe lạ đấy. Ui mơ. Ui float. Và tiếp tục là D2 counter rất là nhanh. Tạch. Cái đấy thôi. Đỡ đi. Trung bình Baraka cạch. Bết. Back grab. Khi nào Pep sang Hà Nội nhỉ? Em tưởng Pep Hà Nội mà. Em ở Hà Nội mà. Pep Hà Nội mà. Pep Hà Nội mà. Sợ trai. My man is just rocking team spin in every sense of the word, and it is working. He was working well. It was a whip right in front of him, but he wasn't close enough to really capitalize on it. Now, Sub-Zero's stand 2 is pretty far reaching. Khi nào Pep đi họp. Here comes a regular good old-fashioned freeze. Bắn. Ok. Vừa nghe giọng em miền Nam thế cơ. Anh kia ổn đấy. Thôi xong rồi. Kano ball to just kind of keep that pressure going, keeping control in Takanada's side of the stage. Just saying, you got to come to me. You got to go through all these obstacles. Ooh, I thought that was just in time, but it wasn't. Ui, Starter F1. Cái gì về rứa? Very awkward situation at the moment. So almost 20 seconds left on the clock right now, and this is just anyone's game. So much patience is being shown, but ui, 14 giây, 13 giây. Sợ trai. 10 giây cuối. 10 giây liêm khiết. Có dây. Slide đi. Why you don't slide? Tiêu phải cái này. Bay. Anh em đừng hiểu nhầm, tôi chửi ngu để game sau nó tốt lên. Cay thật. Tôi không biết nói gì hơn. Về đến lúc cần bấm thì không bấm, đến lúc cần đỡ thì toàn bấm thôi. Đúng không? Mẹ, cái lúc bảo slide đi thì ông không slide. Cái lúc ông đừng có slide thì ông lại bấm slide. Ôi rồi ôi. Chả hiểu kiểu gì. Người ta đã ngồi đỡ sẵn ở đấy rồi, ông vẫn slide vào, chịu. Và đây sẽ là cơ hội dành tournament point dành cho Kitana. Reset sau lụng cái đỉnh đó. Tôi tin chắc là chúng ta sẽ có thêm khoảng ít nhất là sẽ có thêm 3 trận đấu nữa. Anh em cứ tin tôi, sẽ có thêm 3 trận đấu nữa. Anh em cứ tin tôi, chắc chắn là có thêm 3 trận đấu. Đấy, armor. Đấy rồi, mix up. Lại định mix up thôi. D4 Iclone. Sẽ có anh một cú sở trai.
Bà cho Baraka. Úi là Có sao định comeback không? Rồi, anh ấy bảo tôi sẽ comeback round này. Rồi, chill thôi, đây đúng rồi. Hay quá nó. Chill thôi. Tôi chỉ chờ có thế thôi. Thế thôi. Hãy đối kháng đơn giản đi chứ đừng đối kháng phức tạp nữa. Taking heavy damage. Taking damage. Corner position. Ôi, có sắp bắn rồi, backdash rồi. Thôi xong, whip punish. Thôi xong rồi. AM với cái 4 của Baraka thì chỉ có đi thôi. Tournament point dành cho Takinada. Vẫn là OB thôi, hạ cái tôi xuống. Ui rồi, tôi vừa nói xong. Rồi, ai bố bay được cây đồ đi rồi. Rồi, sở trai. Bắn. Rồi, bắn đẩy băng. Hai bên đang múa tango rất là dẻo. Bắn rồi. Đẩy dấu nhất đây. Đẩy thì tôi kéo đi. Đi đâu? Đi về. Giống như thằng Johnny ở chúng ta hay gặp ở giải châu Á. Rồi, cộng 40 rồi. Đây rồi. Tiếp tục lại là cộng tiếp. Anh ấy sẽ làm gì? Nào, lợi thế về máu rất lớn. Úi ơi, BF2 sẽ... Ấy! Ôi! Cái gì đấy? Anh Quang ra Hà Nội đấy. Rồi ơi. Ôi, backgrab rồi. Ôi, backgrab. Liệu có... Giấy! Ôi, đừng thua! Thở oxy. Tôi cần oxy. Giờ bình luận viên không cát nữa mà làm nhiều thứ tiếng khác nhau rồi. Mẹ ngồi phù phép nãy giờ, may quá không thua. Vẫn hết công lực để không thua rồi. Rồi, Tỷ số rút ngắn còn 1-2. Cộng 1 danh dự rồi. Anh cộng 2 danh dự đi. Cộng 2 để xong lại thua hẳn. Một cái kèo chung kết tổng đến bây giờ tôi rất đau đầu, rất mệt mỏi. Có những cái tình huống tôi không thể ngờ được. Đây rồi, chúng ta đến ngay tiếp với trận đấu thứ tư của cái đầu giữa Takinada và Tommy. Ấy, vừa đổi kia Kitana. Ấy ra. Có ngay cho mình một cái backgrab. Tiếp tục là Joning thôi. Joning ở BF2. Giết. Lại ai bù? Què BF2. Hỏng rồi. Hay quá. Mất mách rồi. Lợi thế đã rất nhiều cho Omi. Ui, vãi lìn. Stand 1 slide. Stand 1 slide nhưng mà đúng lúc nó lại đổi sang Mileena rồi, không có float. Vâng, chạy thoát luôn. Chạy Tiếp thôi. tục là táng tượng rồi. Chạy thôi. Chip. Thôi xong rồi. Hay. Get ice. Vâng anh. Một round dành cho Omi. Ui giời, cái insta đá kích là tốt nhưng mà đỡ được rồi.
Dude, he in the clone. Make grab. Ui thôi xong rồi. Demo thế là đi rồi. Một cái whip. Ui ôi, đổi Mileena rồi. Thôi đi à. Đổi tất cả tại Chameleon. Possible comeback. Possible comeback. Ôi giời. Chúng tôi vừa đề cập đến xong. Break right away. Break immediately. Ui dồi Ôi. Rồi nó hút cả Chameleon lẫn sub đi luôn. Khó rồi. Khó rồi, 36 giây. Ui, slide là chính xác. Không có Kitana. Ui, float. Giảm đam, giảm ít đam. Ui, được rồi. Ui, thôi. Một lần nữa tournament point dành cho Takinada. Tournament point lần thứ 2. Kitana đỡ make up là rất tốt. Rồi, có ngay cho mình một strike. Đẩy thôi, cẩn thận. Thôi, đừng mạo hiểm nữa. Tao xin mày. Ui rồi đi rồi. Taking heavy damage right now. Ui rồi cái đồ. Rồi đưa rồi giam đoan là tốt. Float nào. Hay quá. Nào cẩn thận wake up. Hay. Cú đi bằng Mileena luôn nên là cẩn thận mà. Rồi dùng hết ba luôn không? Không đâu. Dùng hết luôn rồi. Ba cuối để thắng tượng. Đúng bài rồi. Bình tĩnh. Ôi, ở đây đai kích chắc ăn rồi đấy. Đẩy thôi, bình tĩnh. Bình tĩnh. Máu. Bình tĩnh. Thôi. Thôi. Rồi ôi. Tự ti bê con. Trời ơi. Rồi ôi. Tự ti liên quay, tự ti bi con. Ôi liêm con rồi ôi. Bố lạy mày. Omi đáng lẽ ra có thể BF vừa lùi vào BF2 cộng với cộng với Mileena để ngăn để cho Baraka không nhảy được. Nhưng mà không, anh ấy cứ chạy vừa lùi. Còn anh ấy đan lên anh ôm. Ok. Cảm ơn Phi nhá. Mẹ. Một đời liêm khiết. Rõ ràng có Mileena rồi, chỉ cần lùi lại BF2 rồi cộng với Mileena là được. Đúng rồi. Ông chỉ việc zone thôi, ông không cần phải làm thế, ông không cần phải nghĩ nhiều gì, ông cứ chạy ra ngoài ông zone hộ tôi cái. Máu như thế rồi. Trông cáu thật. Chiếc cúp trong lòng người hâm mộ là chiếc cúp đẹp nhất. Chúng tôi chịu. Chúng tôi chịu rồi. Không biết nói gì hơn. Cầm Bihan mà không giữ được cái đầu lạnh là dở rồi. Hoa tay. Một lần nữa cất poster Bihan. Không thể nào cay hơn được. Quá cay. Đấy. Chúng tôi thề tôi không muốn phải chửi player đâu, nhưng mà cái cách đánh nó bực, khó chịu quá. Bắc mà có sub zero có đúng một cách đánh thôi. Đấy. Mà. Chỉ cần đánh đúng như thế thôi là ok rồi, và tránh phạm sai lầm thôi là ok rồi. Lý do thực sự mà Sikander ném Mirror Match. Đúng rồi đấy. They do the same shit. They do the same shit. Bực mình không chịu được. Cứ chạy ra zone đi có sao đâu. Cay được. Thôi để chốt lại cái khu vực miền Đông này nhá. Địt mẹ Omi. Cay vậy. Cay. Tiếc gì cay vậy. Chịu. Xem cái tình huống cay nó chịu được.
Quả BF2 dính phát đầu là tốt lắm rồi, nhưng mà tiếp tục là lùi liên tục. Chịu. Cháy rồi. Tôi nói thật tôi không hiểu. Thứ cái tình huống xử lý nó không thể nào chấm hỏi hơn. Thôi. Tôi nghĩ lùi chán chơi anh ấy. Sao rồi? Anh ấy slide, anh lùi chán chơi, anh ấy lao lên, anh ôm phát tối, làm quả tối hơn cả tiền đồ chị dậu. Và sau đấy là domino armor slide và thì bị cái overhead né được và dính ngay overhead mặt đi luôn. Hay là cấu Kusakut. Cay thật. Ok anh em ơi, chúng ta sẽ đã kết thúc khu vực miền Đông, phía Đông châu Âu, phía Đông Âu với chức vô địch dành cho Takinada. Top 2 đó chính là Omi, đợi mở Omi lần nữa. Rồi. Quá tuyệt vời. Và sau đấy sẽ đến với khu vực Tây Âu với những khuôn mặt gọi là quen mặt hơn như MKJAVIER, IK2V, VGY. Vâng, những khuôn mặt nhìn mình phát biết uy tín rồi. Đúng rồi. Ai như Đông Âu. Này, ai như mấy cái ông Đông Âu này. Đấy. Rồi, và cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi cái khu vực Đông Âu này. Chúng ta sẽ trở lại trong một vài phút nghỉ giải lao. Anh em đừng đi đâu cả. Chúng tôi sẽ trở lại ngay với khu vực Tây Âu của giải đấu Mortal Kombat 1 Pro Competition. DC ạ. Who's always in the chat, always rooting for his son, pulling for him to be one of the best in Mortal Kombat. That's what I like to hear, baby. I absolutely love that. That is so wholesome. And Gambler, when they were playing earlier, he was just absolutely on it with that flawless block with 1-2, but he just has been struggling with it now. Unfortunately, is not great against Mileena, because that you have to neutralize that string, otherwise he's running away with it. Goes in for the brave air Psy, and that was kind of one of those cheeky decisions, right? Had the Psy landed, it would have been rolled, it would have been fatal blow in this first one. He has got that unseeable overhead low. It may just be sweep and a single overhead, but it is a mix-up, and then you have the low hat stuff as well. So it's all about just capitalizing and making the most of those individual hits that you do land. How much can you squeeze out of every single encounter? Those hits have been hard to come by in this one. Yeah. That's what's made this one a tricky one, is that in that first match, those first couple matches, you haven't seen a lot of damage. Yeah, those clean hits when your opponent doesn't have a breaker, kind of rare on both sides. Ooh, tried to get the armored reversal. Gambler, a little bit slow on the release of Goro there. There's some damage. Oh, could have done 40 plus, but that instead of doing 40 plus, now you're doing 700, and he's dead. Whoa, that was an explosion of a health bar. Completely opposite of what we were just saying in the last one. I mean, it's the best way to win around like that, you know. Don't give Johnny Cage a chance to play, because that's kind of exactly what he's trying to do to you. All right, Goro. Another one of those beautiful safe jumps. Standing on low side. I love that Hourglass isn't afraid to mix up the low side anywhere on the screen, just for the simple fact to keep it a mix-up and to keep opponents guessing. You lose a bit of an advantage, it hits you back a lot, so I don't know if you get the pressure off it, but keeping people on their toes. You just can't let your opponent get comfortable. Like, the second they get comfortable blocking something like that, if they get comfortable, they're looking at flawless block as well. You know, there are so many layers to that 1-2 string that if they have to worry about an option before the flawless block even exists, that's a big win for you, because now already Gambler getting clipped here. Oh, that's working. Oh, no, it's startup. No time. Activation. Never mind. Hourglass Even though it's a parry.
It has to get to the activation of it first. I mean, look, you won't see me complaining about that. Can you imagine? Can you imagine if that parry activated on frame 1? Either one, I'm glad it does not. I was trying not to come across like I was complaining, because I was trying to give it a little laugh to it. I was like, yes, I got cooked. Yeah, I mean, if that was active on frame 1, that would just be like instantly the best parry, like without a shadow of a doubt. But how about that? Currently now 2-1, Hourglass of Rain. Winning this next match would reset the bracket and start us all over again. Man, yeah, we're in a different match now. If Hourglass of Rain can win this tournament, that is going to be one of the most impressive paths of an online MK1 tournament thus far, I think. Whoa. He did that Goro so early that it was completely out of the way. Hourglass wasn't ready to fully capitalize, though. I just got straight hits. That was a weird trade. A good trade for Gambler, though, because it means he doesn't take the whole thing. Gets out of the situation. Man, Hourglass of Rain is just playing so clean. All of these individual hits are just perfectly placed. Sticking out those down ones from range, though. You gotta watch out for that against Johnny Cage's forward 3. Oh my good god, the micro duck there, Aqua. Insane. Oh, had enough time to do it again. That's unfortunate. To do it again. Oh, this wasn't close with the corner for the stand fork version in the fatal, which maybe it didn't want. He's still gonna need one more mix-up. Team's list and Hourglass. That was a little bold. Gambler had some bar for some last breath. Not in the first round, and he didn't. It was that teleport that cost him winners finals. But significantly less risky because that was the first round, so he would have had to flawless block it. Now this is the reset point. Reset point, folks. The Hourglass of Rain gets this round and we will start again. Looks like we're beginning of the end of our first set. It looks like, oh my god, we are just doing it. That is the Mileena special. Love it. And these micro ducks. Micro ducking against Johnny Cage is so often a death sentence, but Hourglass of Rain has gotten so comfortable doing it. We are now down to a final set. And Gambler probably going to have to take, like, you know, a minute or so to just sort of, like, gather, collect thoughts, think about it. Because when you're fighting Johnny Cage and you're successfully, constantly micro-ducking Johnny Cage, who has a 9-frame hit confirmable mid, he is, like, the worst character to do that against. On paper, like, it's almost, like, foolish to go for it. But when it works that much, you are in King Gambler's head. You're in the zone. Whatever step he's at, you're one step ahead all the time. So you have to stabilize now. Otherwise, Hourglass of Rain is just going to run away with this. Begins drawing first blood with a Lao hat. That gives him the first bar meter. And one of the few throws that we've seen in this entire set. And I'm shocked that both of them aren't throwing more. I know microduck exists, but hasn't been as prevalent as you would think in a matchup that's all around those quick staggers, a lot of jailing pressure to try to, you know, force people into respect. Not today in Hourglass. Oh, we're on a flawless right now. Gambler not even going to spend the meter. I think is just going to accept the fate that has happened so far. Post reset, getting flawless. Hourglass. Not the greatest way to start. I think he touched the Hourglass with the way he's playing. Okay. Tactical side switch, double roll. I know where he got the name from. I think that he killed Geras and he now controls the Hourglass. Oh, Gambler tried to parry, ate a sweep for his troubles. Getting just rather overwhelmed at the moment, it looks like. Which is sadly not the way you really want to start these sort of post-reset series off. Uh-oh, the break, you have to break, but no! Goes into the unbreakable air side, so by the time you break, there's even extra damage you don't want to take, and this is
Aqua, this is kind of worst case scenario if you're King Gambler, because the momentum just, it's all Rain. He doesn't have a shred of it. And it's only growing. He just did that while holding on to all 3 bars of his meter, and it looked like he had all the time in the world to sit there and just react, because he's just in that much of a zone and a space, and he's feeling himself right now. Hourglass of Rain. Look out. I think he's looking absolutely fantastic. You know, I've always known that Hourglass of Rain is so insanely strong, but I don't often get... I think only 17 years old. Truth be told, I don't often get a lot of opportunities to watch him, because a lot of the American tournaments that he competes in are always quite late at night, you know. Full disclosure, it's almost 5 a.m. here in the UK, so apologies if I sound quite tired. Oh, yeah, I promise I am invested in the matches. It's just that, you know, a lot of these players I don't get to watch as regularly as maybe some players in other parts of the world. So being able to check him out here is just super impressive. Same. We've gotten to here in the NA side of things. We've got to see Hourglass play a lot in things like Champions of the Realms and Coliseum. And I'm going to tell you guys a little bit about Hourglass real quick. 17 years old, and one of my favorite things to see ever in this space right now, especially in online tournaments, is Hourglass of Rain has a father who is in every Twitch chat rooting for his son in events like this. So shoutouts to Hourglass of Rain's father, who's always in the chat, always rooting for his son, pulling for him to be one of the best in Mortal Kombat. That's what I like to hear, baby. I absolutely love that. That is so wholesome. And Gambler, when they were playing earlier, he was just absolutely on it with that flawless block with 1-2, but he just has been struggling with it now. Unfortunately, is not great against Mileena, because that you have to neutralize that string, otherwise he's running away with it. Goes in for the brave air Psy. And that was kind of one of those cheeky decisions, right? Had the Psy landed, it would have been roll, it would have been fatal blow, or something similar. Gambler. Just don't get that stand one. Mate, he's fighting back with the savageness. That's what you want. That's one way to stop it. Oh, he leaves you restanding. What a win-win situation. Hourglass, that forward Lao hat has been one of the most effective things that he's done so far in the top 8. Simple, effective, big damaging. Restanding, Gambler. Pressing as many buttons as he can right now on the offense. He's blitzkrieging right now into Hourglass. Good situation here for King Gambler. Oh, shadow kick Goro. Love to see that. Flawless block. Ooh. Didn't believe though. Didn't want to risk it. I do wonder if 1-2 into low hat. Perhaps that is perhaps that beats 2-1-2 for Johnny Cage. Because Gambler, he's gone for 2-1-2 after the 1-2 quite a few times. And most of the time it has worked, but I've never seen it exchange with a low hat. So that might be one of the few things that stuffs it. Otherwise, Gambler surely would just go for it every time. But that's it. You tighten up those flawless blocks, you tighten up that offense. You're not getting clipped by some of those kind of last-minute 1-2s that have been consistently catching Gambler. Careful, Cage, lest you get burned. That's what you want to see. Post-bracket reset, you do not want your opponent to instantly go 2-0 up, because that is just momentum. Most players physically cannot pull that. That's a hard hole to crawl out of. That's, you know, you're in the coffin and the guy's already nailed in like 7 of the 9 nails needed to secure your fate. So crawl out though. Gambler has tied us up in one piece. Avoided all the Lao mix-ups and straight raw damage. He simply wasn't able to in game 1 of this one, where he just fell for like every hit of Hourglass right there. That whip punish is insane. Raw shadow kick, that's been the difference making. But again, like, more of those shades. Hourglass of Rain is just finding the perfect time to constantly just stick out that 1-2 and catch Gambler either not blocking, pressing button, fatal blow. I like this. This fatal blow is really smart because it's going to do sufficient damage to give Gambler a second bar of meter, or just shy of it. But most importantly,
it's giving us time to get Goro back, and that is the ultimate goal. One more Goro with the health that's left here should be enough to win the round before Hourglass of Rain can play. Is there any kind of read there? No, just holding it out. Oh my god. Even at the highest possible level of this game, that makes people look silly, and it just does. And I love it. Once that thing starts revving, everyone's like, oh shit, here we go. Oh man, that's a hard one. It's a hard one to take. Either way though, Gambler, you do have full Goro now, mate. All 3 bars. Yeah, he's got the resources. I don't think that Hourglass of Rain has gotten hit by many poke specials at all. Definitely know your enemy situation. He's done such a good job, especially in the corner, of just waiting out both Goros. Gambler has been very loose with him in that corner pressure, giving up, you know, just a single string into the down one, rising Goro assist every single time. He's got 3 bars of meter. Hourglass probably gonna check his unbreakable, goes to the sweep. The second hit there, but Gambler had just spent the bar, and so gone was his breaker, and with it his hopes of winning that game, and now it is 2-1 Hourglass. Post reset, this is going to be a tournament point. This could be the tournament of Hourglass's life all of a sudden. What is happening? You know, players always have those moments that ascend them to the next level. A lot of the time it does come down to one specific online result. Excuse me. Especially here in the Mortal Kombat community, so for many sure. of our best players of all time right now have come from a situation like this. Okay, I'll say it. That look's got me bugging. Has me wondering if we can see Hourglass of Rain. It'd be great to see them compete at like a combo breaker or something similar. They would become quite the player to keep an eye on, I think, especially in a bracket like that. However, let's not get ahead of ourselves, because this tournament is still underway and this is still a grand finals. King Gambler, he may be down, but as they say, not out. Ooh, there's the confirm. Would have been a Goro assist, so good break there from Rain. And Gambler, you know, I'm gonna have to be like a bit personally biased here. You know, I've got to back my boy. I get it. Just seeing his grind and spending a lot of time with him in Brazil, like this guy just absolutely adores this game, and he adores competing in it. You know, he loves going around the world. He loves playing in all these events. I know how much a first place would mean. What's up, everyone? We are Ketchup and Mustard, and you are watching our latest installment here of the Pro Competition. This is EU West. We did just finish off EU East, so shout out to Darth Armor History Behind the Ok, và chào mừng tất cả anh em quay trở lại với giải đấu Mortal Kombat 1 Pro Competition. Giờ chúng ta sẽ đến với khu vực Tây Âu. Khu vực có sự xuất hiện của những anh tài đó như là Video Game Show, VGY, hay cái tên rất nổi bật đó là MKJAVIER. Và đồng hành cùng tôi hôm nay sẽ có những caster như sau. Đồng hành cùng tôi hôm nay sẽ là caster PEPS1MAN, và tôi là pháp caster Hoàng Mustard. Xin gửi lời chào đến tất cả các anh em. Phải Hoàng ca chúa, Hoàng Xuân ca chúa. Thì nữa chúng ta sẽ có thêm một sự xuất hiện của một caster thứ ba nữa, nhưng mà khi nào caster đấy vào thì chúng tôi sẽ giới thiệu sau. Đây rồi, có vẻ như là anh ấy đây rồi. Đây rồi, xin chào đón sự xuất hiện của caster Skin Bùi.
Tôi có thể tôi đang một caster gia nhập vào làm nghề game này. Tôi Chúng ta thấy được bracket của trận đấu TO lần này có VGY, Buki, MKJAVIER, Kanimani, Justo, Pháp, Lo Corridor và Jackson Osop. Jackson Osop. Còn ra thì đánh trên đã thấy anh thấy còn là khá vật nhá, hết từ VGY rồi xong rồi Javier với cả Kanimani nữa, bốn có vật đấm nhau ở đánh trên luôn, còn bên dưới thì bốn ông nó rất một ông là thế nên là anh sẽ đánh trên trước. Cái nhánh trên toàn quỷ đối đầu với nhau trước rồi. Đánh trên giống như kiểu hộp chip trong hit như thế người là xong rồi khi mình tất cả người ta lại chậu hip hậu chip đánh hip hậu chip về Reboot về xong thêm cả một player nào đấy tay to ở trong đồng những bố quái vật trên nhau kinh khủng. Anh em đang kêu mic anh Kiên khá lỏ. Tại em không cảm tí. Các bạn đồng hành đấy, mic điện thoại nó hơi lỏ tí đấy. Và đồng hành cùng giải đấu ngày hôm nay đó chính là hai em sinh đôi mà tôi vừa mới thuê về được, là cặp chung. Mọi người hãy cùng hai các hôm nay. Vừa nãy anh Kiên cũng đã theo dõi trận chung kết tổng rồi. Anh có cảm nhận gì về trận chung kết tổng vừa rồi? Obi đơn giản đâu, đi về Obi. Đánh đơn giản gần hết giờ rồi, hơn máu chỉ phải backdash xong rồi zone thôi. Mình có Kameo xịn, zone không dùng được. Xong còn chưa kể có clone nữa chống vào được. Cứ thích phải đi vào đánh đau thôi, không hiểu gì. Quá mệt. Không mình mỏi. Được rồi, chúng ta sẽ đến ngay với trận đấu đầu tiên ở khu vực Tây Âu, trận đấu giữa Boki và VGY Video Game Show. What the fuck? Đấu giữa hai người bạn thân từ trước. Tại vì sao như bình thường? VGY pick Liu. Anh đoán là Liu Kang và Kameo, không phải Liu Kang và Kim Lao. Ôi shit, Liu Kang rất là chuẩn chỉ với vị trí của Boki. Anh Liu Kang vào góc rồi. Ngay một cú strike, mời anh vào. 11%. Ai? Nhưng không có panic. Không sao. Có ngay một cú strike trả lại. Không biết là có một tình huống gọi là chấp người đến VGY không? Anh không pick sao? Đây là chưa có góc rồi. Đi gì đây? Rồi, đây đây. 220%. Như là bài bản. Rồi sao? Đẩy lại. Ố kìa. Overhead. Úi da. Có combo ở đây rồi. Cạch. Đục phá luôn. 2-3 luôn. 2-3 luôn. Nhưng mà vẫn chỉ được có vâng. 30% skill như đâu sao? Phát này. Nói chung là hơi phí tài nguyên nhưng mà thôi kệ, miễn là thắng. Thắng là được. Đúng rồi, thắng là được. Mr. nhà mình trông được rồi. Đúng rồi. Rồi, tiếp tục là Big Up. Đây rồi, chuẩn bị bước vào vườn của Kim Lao rồi. Uplock nhưng mà không có panic. Rồi, tặng ngay một cú strike. Bắn đội. Tôi nghĩ của cô không phải là xịn tắm nhé. Rồi, bắn súng rồi. Rồi, bọc quỷ. Sắp màu bé. Là Big Up. Nhưng mà có Kameo đỡ hộ. Một game play rất là cung lao. PEPS2 Gaming. PEPS2 Gaming. Và quay đi quay lại thì Liu Kang đã đốt luôn cho mình 2 thanh meter rồi. Big Up tiếp. Lâu chăng? Đây rồi. Lại là mic.
Ôi gì. Và VGY không bấm được ở BF2. Không thể bấm được, tại vì là cái từ mid sang low hoặc là overhead của Cum Lao không có option select chứ, nên là mình có buồn để phải đoán. Đúng rồi, phải đoán, không đoán được là thật là đi. Đúng, đoán sai, thế nên là 1-0 cho Boki, rất nhanh chóng. Để xem VGY có đổi sang sao không. Anh nghĩ là Boki này là xuất hiện từ đợt cuối của MKX chưa? Đợt đấy là xuất hiện cùng thời Kitana luôn. Tiếp tục là vẫn tiếp tục cầm cho mình Liu Kang và Công Lao. Vâng, đương nhiên rồi. Cả đâu gấp đôi đấy. Cả đôi gấp đôi đấy. Thêm một info nữa cho mấy game thì Boki này xuất hiện đợt cuối của MKX cùng với cả thời của Unbearable Skill với cả Mizakila. Đợt đấy nổi lên hai thanh niên chơi Cum Lao rất là kinh, và cộng thêm một con quỷ Liu Kang từ MKX nữa. Nên là rất hay có nhiều kèo mirror match Cum Lao giữa Unbearable Skill với cả Boki. Cũng lâu lắm rồi mới được nghe đến cái tên Unbearable Skill ấy. Bây giờ anh thấy mất hút chưa cơ? Bây giờ không thấy Unbearable Skill đâu luôn. Chắc chắn hơn với nhau. Có thể. Chỉ biết flash của bác Mỹ. Giờ thì thấy. Ui. Đây không? Xong rồi. Bắn sai là chết ngay. 4-13 luôn. Tôi thấy nó chết rồi. Rồi. Một round cho Boki. Rất điên. Vâng, một game play rất Cum Lao. Vừa vào không biết gì cứ bấm BF2 armor ấy. Rất Cum Lao. F4 là whip rồi. Không sao. Bắt whip. Ấy da. Không, tôi bấm nút. Đây rồi, 35%. Có vẻ cái việc cầm lưu này nó đang chưa đem lại hiệu quả cho VGY rồi. Rồi, nhưng mà tôi vừa nói xong thì có một ngày một cái backgrab 220. Bơm một luôn một 3 240. Hơi tốn. Đánh cái là không vấn đề phải build 3 lên, tại vì bắt đầu từ throw đam bé quá. Đúng rồi. Đã cách được. Nhưng cái tốt cái vị trí của VGY đi vào big time này. Tiếp. Liên tục là mix up. Thôi. Lại là mix up. Rất khó chịu. Quá khó chịu luôn. Liên tục là mày sai sinh tố. Bạn cứ sai là bạn trả giá rồi. Hết. Đoán đi. Thò chân này đoán đi. Rất khó chịu. 2-0 để cho Boki. Vậy nào là một cú streak 3-0 không gỡ thôi. Chúng ta cùng chờ xem. Cách duy nhất để làm đó là pick một con có mix up tương đương thôi. Và ai cũng biết rồi. Đúng rồi. Hoặc là tay chân dài hơn. Đúng. Nào. Chính là phải. À lên phải. Ôi rồi ơi. Ôi bà ra cả sở trái cơ. If you cannot beat them, join them. Nhưng mà Striker đã bị nớp rồi. Liệu VGY sẽ làm thế nào đây? Không sao, nớp buổi chiều thôi, không sao cả. Không phải, mà là thời gian hồi lại con Striker này nó rất là lâu ấy, nó lâu hơn rất là nhiều luôn, thế nên là VGY sẽ phải nghĩ rất là nhiều khi vào mùa start rồi từ cái. Đúng rồi. Ui xong rồi, bé hai cái mình. Quýt tôi. Ui. Đờ mà Goro. Gọi Goro ra là hợp lý này, nhưng mà đã bị bắn đi rồi. Quỷ đấy. Quỷ combo. Không có bắn đi. Bố đây. Có ngay một cái armor. Ui à. Ôi kìa. Ôi. Đó phải là một cặp bán pin. Hơi cóng tay chút đến từ Boki nhưng không sao cả. Lại là mix up. Lại là mix up. Phát đấy Boki có thể lên combo sang phơi double là kết thúc được ra đầu luôn, và chắc phát đấy.
Chắc vào đấy cũng kiểu hơi bị bất ngờ nên là drop mất combo, nhưng mà thôi không sao cả. Quan trọng là match point. Bây giờ mình nghe được ba của video game rồi. Úi giời, B2 Gaming. B2 Gaming. Ui giời, nhà tao rất là 2-3 nữa cơ. Bây giờ tao muốn bấm 4 nút tiếp. Rồi bạn cứ bấm đi. Không, bạn ấy bấm thật. Có 3 đầu tiên là ra tự bấm luôn. Câu nói nhỉ? Vừa có pha kết thúc giữa Projectile với cả B3 của Kim Lai. Tiếp. Vâng, tôi gạ anh ấy bấm và anh ấy bấm thật. Nhưng mà anh ấy luôn là break. Oh no. Phát đấy là hợp lý cho Goro ra đỡ bom. Goro giải cứu. Có thể thấy là VGY đã rất chắc chiêu striker của mình, chứ không spam bậy bạ đưa bên bản trước nữa. Buộc phải vậy thôi, nhưng mà thời thế đã thay đổi rồi. Đây rồi, mid low. Armor break. Có, chắc chắn phải có fail low. Chết không? Không chết được, không chết. Tình huống này thì khá khó. Chết không chết. Nhưng mà sẽ có chảy máu rồi. Con tí chảy máu. Ninjago. Yo Ninjago. Còn vòng quay sô-cô-la này nhưng mà không thành công. Ủa sao rồi? Là mix up. 27%. VGY đố bạn à? Sao đâu? anh không pick sao? Anh tốt. Để muốn. Nên là tôi đi từ 2 người chơi. Quấy đát là rất mượt. Ui giời, ra kích là không có công. Mới sắp vào chuẩn nha. 27%. Vâng, wake up. Get off me. Rồi B2 Gaming. B2 Gaming. Anh không bấm. Tiếp luôn. Được. Ôi, anh sĩ quan bán độ. Anh sĩ quan bán độ rồi. May quá được sao chơi chính. Thế nên là không tên được Kubon. Ui, lại lần này thì anh sĩ quan cứu rồi. Nào Simi. Nhưng mà chính thức là hết Kameo rồi. Đi rồi. Hết Kameo. Hết máu. Vâng, không thể nào toxic hơn. Rất mất thời gian đến từ hai cái ông Boki này. Ông VGY thấy lâu quá. Dùng xong Kameo, dùng xong striker là chính là lúc mà VGY đã chấp Kameo của mình. Ôi siêu lâu. Anh nghĩ là hình như là nó hồi bằng thời gian với cả con Goro hay sao ấy. Thấy xoay lâu á. Đúng rồi. Cái khoảng thời gian hồi của bom bây giờ nó sẽ rơi vào tầm khoảng 10 đến 12 giây phải, trong khoảng đấy, theo như em không nhầm là như thế. Vâng, và xin hai các cơ cho ý kiến về trận đấu vừa rồi như nào. Cái trận đấu vừa rồi thì tại sao em chỉ có một ý kiến như này, tại sao VGY lại pick Liu? Thì chúng ta có thể hiểu matchup là 1-2 của Liu có thể punish được cái BF2 của Armor của cung, nhưng mà em chưa thấy nó có gì hiệu quả ở trong cái matchup vừa rồi cả. Liên tục bùng là mix cực tốt đến từ Boki, đơn giản là VGY chịu trận thôi, liên tục bị mix chết, không mix chết và BF2 Armor. Cũng có thể là VGY muốn thử một bài mới chăng? Vâng. Em nghĩ là aura vị vua từ nhánh dưới đấy cũng là một lý do đấy. Là vị vua nhánh dưới nó lại hợp lý hơn. Có thể một số nhánh dưới để được chơi từ nhiều hơn. Đúng rồi. Nhưng mà để mà số nhánh dưới được chơi từ nhiều hơn trong vô địch thì lại khó nhá. Khó ai làm được như cho Sonic Fox lắm. Có phải Sonic với Ninja đâu. Đúng rồi, chỉ có Sonic với cả Mileena mới làm được như thế thôi, còn lại là mấy ông nào số nhân dưới xong rồi đều cút hết rồi.
Tiếp theo là đến MKJAVIER và Kanimani. Trận đấu giữa Scorpion và con gì đấy tôi không biết được. Kalimani hình như cũng chơi meta thì phải. Đây cũng có thể coi là nội chiến. Đúng rồi. Nội chiến Team Panther. Anh chỉ nhớ là Kanimani đợt MK11 thì chơi Sub-Zero thôi. Anh nhớ mỗi thế. Còn lại thì sao bản này anh không theo dõi giải nhiều lắm, thế nên là anh không biết được Kanimani sẽ chơi con gì. Kalimani em nhớ hình như là chơi meta thì phải. Nhớ thôi, nhớ mang máng thế. Còn Javier thì chúng ta biết quá rõ rồi. Nếu mà theo meta thì dễ là Raiden Kano hoặc là Baraka và Kano dễ là. Xem nào. Úi dồi ôi, skin mới. Kalimani Classic Scorpion này. Đâu, hay giờ là Classic Scorpion, còn Kanimani là Johnny và Kim Lao. Đây rồi. Trong beta cũ. Đúng rồi, anh nhớ rồi. Có một giải Pro Competition đánh offline và Kanimani đánh Johnny Kim Lao vô địch. Đúng rồi. Nhưng mà đấy là quá khứ rồi. Chúng ta cùng xem là ở trận đấu này hai cầu thủ tuyển thủ ta đã xử lý như nào. Và luôn rồi. Rồi. Bấm nút. Còn nút nuốt D3 của Scott. Có 40. Rồi sao? Đây rồi. Ấy à? Ôi. Nghĩ thì quỷ. Hammer. Lấy góc đây. Rồi vâng. Úi giời, Shadow King ở mặt ngay, 8 frame của chúng tôi đấy. Úi giời. Xong rồi. Trò này sẽ là một trò khó cho Scott nhé. Tại vì frame của Scott không phải nhanh lắm, thế nên là không thể đọ được với cả các người của Johnny. Đúng rồi. Trò này phải chơi, phải giữ neutral tốt, chỉ cần Johnny tiếp cận cái là cúc. Đúng rồi, chỉ cần chơi phút xin neutral tốt hơn thôi thì sẽ ăn được. Thế còn chơi Asat thì không, chơi Asat thì Johnny nó vẫn là một cánh mới khỏe hơn. Từ MK2 để né cái parry tiếp theo. Bấm full swing nó lại hiệu quả để né. Combo rất gọn. Đây rồi. Đã có Glay tung ra. Và điểm đều. Tôi quyết định là combo này không optimal. Rồi, đây rồi. Đã có gọi lửa float. Ấy à. Khá là điện. Đấy, ngay lập tức là một combo rất sành điệu. Oh shit. The Whip Punish. Như đó lúc đầu, nếu như mà Scott nếu như hay cái gì mà đánh chơi tốt hơn sẽ ăn được con đi. Vẫn đang liên tục là nổi lửa lên em, đến từ Javier. Đây rồi, sao cái kiểu. Ôi không. Có đôi combo này. Thôi xong rồi. Và đó là Brutality 1-0 dành cho MKJAVIER. Trước thì meta Scott Cyrax, bây giờ thì sau đấy sẽ là meta Scott với Goro, rồi đổi sang là Scott với cả Chameleon, Momo hoặc là Spiker. Bây giờ là Scott với cả Chameleon. Công nhận đi Scott với Chameleon khỏe thật. Ôi không, biết ngay mà. Tôi đã nói với anh em rồi mà. Tôi thấy quá nhiều Raiden trong một ngày rồi. Hôm nay ở giải đấu Next Gen tôi cũng đã thấy Raiden rồi. Ở đây cũng lại gặp Raiden tiếp. Là dưới cho Scott nhé. Đấy, hôm qua cũng là một ngày quá nhiều Raiden ở giải đấu Trung Đông. Ngày chúng tôi gặp Raiden đều như bắt chanh luôn. Và cũng để ý rằng Kanimani đã trải rank rất nhiều và đã lên được Elder God rồi. Toàn quỷ nghiện. Ôi không, hay quá. Này thì Kano với chúng tôi này.
This is a matchup that Javier Matchup knowledge. time and time again. Not just Matchup because of knowledge. the amount of times he's clearly fought against Kanamani, but Thò, even in thò. Brazil, massive result for him. Gây cho mình một strike. Chưa có Vino. Chưa có Vino, nhưng mà không có panic từ vị trí của Javier. Ui. Không thể được. Nhưng mà không có Hiệp Phương đến được. Kanamani. Ai, quỳ. Đã ở đây rồi, giờ sao? Úi giời ơi, vịt. Panic không, phát đấy là cái Javier panic chậm. Đúng rồi. Và đây. Nếu mà panic sẽ panic được nguyên cả cái tele luôn. Nhưng mà sợ có Keno nên em không dám có bút. Giật rồi. Có đấy rồi. Đã có Glade tung ra và đưa lại đối phương vào trong góc. Hay quá. Ơi, vẫn tính sao? Không sao. Chuyên đào. Keno chặn lại rồi. Lên web. Rất là zombie Scorpion. Yếu về. Như về hết F2. D3 của D4 của cái rất là dài. Có phái vóc rồi. Có phái vóc nhưng mà lại Nếu giống kích rồi. Có phải đâu? Chắc chắn là phải có rồi. Có hơi luôn. Có cao luôn. Cho máu. Phải dùng thôi. Anh thấy khá là nhiều đầu lâu vỡ nhé. 48 đến 47. 48. Không được rồi. Kano. Cái này không về tới chỗ không về tới chỗ của Kano. Hơi đen. Ôi da, đều. Hơi đen đến từ vị trí của em cây hơi nhiều một đều. Một đều rồi. Đúng rồi, giải này 4 ông lúc 8 CT, sợ thật. Now, I can't imagine we'll be seeing any swaps from Javier. Obviously, Scorpion, I would be surprised if we saw him play anything that isn't Scorpion in tournament period, but like, especially đến with với game 3 này. right now, Javier seems to really hyper focus on whatever cameo he thinks is Scorpion's best, and pretty much play that whenever possible, which right now, I'm fairly sure is going to be Chameleon. Ôi trời. Thật ra có canh cho mình không đi rồi, có lệ 13. At that range, it looks like you're not going to be safe regardless. Ý rồi. Sẽ pia float. I will say Javier playing a lot more aggressive in this match. I feel like he definitely has reputation. Địa hài chính xác. Đấy, đúng rồi. Vẫn bị ăn counter. Rồi rồi. 4-2. Quạt. Giữ rồi. Không có panic. Rồi. Quay ra tất mượt và tặng ngay một cú strike. Ấy. Giáp kích. Thứ 6. Không có phép chốc. Đang phải giữ khoảng cách với cả gia đình để không ra nhìn áp sát. Còn gia đình thì đang đợi có Kino. Ui, Superman luôn. Chơi không? Ok, hỏng rồi. Ơ. Ấy à. Quá hay. Quá quỷ. Sai switch. Ok, lại giao cây đâu. Đây rồi. Rồi. Phải break rồi. Phải break thôi. Vâng, cứ tele là ăn D2. Nhưng mà không có dao. Bây giờ hay đi ba không có meter để lên cái cô nữa, thế phải em mình có số tiền. Clay. Nó full swing rồi. Ngay một strike.
Đúng là người chơi Scorpion hay nhất thế giới. Nhưng mà combo. Phát đấy D2 anti nhưng mà bị ra của nó chặn lại rồi. Đúng rồi. 30%. Chống anti-air luôn. Back grab một phát nữa. Bây giờ Heavier đang rất là nhiều ba. Ui, ôi, tôi xong rồi. Bài mất break đến từ Javier. Javier chính xác, và đó là game đấu dành cho Javier và brutality. Yes. quay 20 ấy. 2-1 dành cho But like I was saying earlier on in that match, I feel like this is a much more quỷ. aggressive match that Javier is playing. I know he definitely D2 chiếc cuối cùng sang Kameo đã lên sẽ thành một sự kia. slow player, right? He's willing to slow the game down. That hit and run style with, you know, emphasis on the run, because that's how he has to play a lot of matchups with Phải bị game 3 nào. Scorpion. He can't commit to the mid. Vẫn giữ Raiden. Chỉ Raiden thôi, không đổi luôn. Raiden là tối ưu nhất rồi. Còn lại tùy tay người chơi. Let's go. Đến với game 4. Với đầu giữa Javier Calibari. Bắt đầu đã là game 1 giờ tiện rồi. Nhưng mà for Lawrence bắt chợt thế là Heavier đã bị mất ngay first hit đầu tiên rồi. Ok, vâng, lô này Kanimani bỏ góc rồi. Luôn rồi. Số đấu combo luôn. Phở lốt nhẹ nhàng. Sạch. 220 đam. Tuy không to lắm nhưng mà cũng được. Tôi xong rồi. Một round. Anh mới sắp. Nothing in particular that's really sort of taken anyone by surprise from Kanimani. It's just that everything is brutally efficient. He plays the character. Và không đỡ lên đến đây vị trí của cái Heavier. Lên cái combo luôn. Bây giờ Kanimani đang rất muốn giữ cái Heavier ở trong góc để có thể tối ưu được cái cái dịch con dây được đã có. Giờ đã có for flawless block rồi. Giảm kích hay. Chúng ta có thể thấy những pha giảm kích chứng tỏ cái độ hiểu game rất cất cao đến từ Javier. Anh ta khi biết đối phương sẽ làm gì, anh ta nhảy lên né và sau đó là cú giảm kích nối tiếp combo luôn. Nhưng mà không có Kano. Hay quá. Ui. Biết đi Mileena luôn, được cẩn thận. Rồi. Đó vẫn cứ là cú D2 đấy. Thì đâu ra hơi chậm. Ăn trộn đến chạy chậm quá. Không sao cả, vẫn cứ là trade đam có lời. Đấy rồi. Break. Bắn link ở 43. Bắn link ở 43 luôn. Lại là jump kích. Đó là jump kích. Rồi, giữ game ở mid-team. Ui, lại lấy cái đồ kìa. Nhưng mà vì rồi. Thôi xong rồi. Rồi, mid-team này, mid-team là chuẩn. Ép được break của Javier. Tạch. Liên tục vào đầu. Đầu tiếp. Rồi. Lại bị tắp vào đầu tiếp. Ngồi đỡ hơi nhiều từ Javier. Thôi xong rồi. Bắt là phải đỡ. Khó rồi. Có đủ đam không? Tiếp tục. Đủ. Đủ đam luôn. Ai đều. Ai còn rào cái đủ. Là 3 phân tròn. Toán lượng sát thương cực kỳ tốt đến từ Javier. Ta sẽ có game đấu thứ 5. Kanimani. Xin lỗi Alebadi. Học rồi. Xin lỗi game vì hôm nay tôi cắt tận 2 giải đấu nên là tôi bắt đầu có dấu hiệu hơi quá tải. Bác hơi lý rồi. Xin lỗi tất cả game. Mai bạc tiền cho Pepsi để Pepsi cát thôi. Rồi mai bàn bạc về vấn đề tuyển thêm người cắt. Kỹ thuật em lo rồi, anh em chỉ việc cắt thôi. Kỹ thuật em sẽ xử lý. Anh em chỉ việc lên và sạp xí thôi. Để Pep 2 rồi. Một pha tự nhiên bật nhạc lên đến từ NetherRealm Studios.
Thì em được, nhưng mà mấy cái kiểu ngoài lề đi, kiểu nói chuyện đi, kiểu em cắt một lúc thì đấy, kiểu mất tích một lúc luôn, kiểu im lặng ấy. Cái sim là hơi loãng. Thì Pep sẽ phụ trách chat, còn Hoàng sẽ phụ trách nói chuyện với cả VGY. Đấu 2. Rồi, quay lại trận đấu nào. Ambush. Anh là wake up. Cả em cây next gen nữa là 3, đúng rồi. Hệ tính ra từ hôm qua đến giờ là 4 giải đấu rồi đấy. 4 giải cắt liền tù tì trong 2 ngày. Ui, hit confirm một nút nhưng mà đối phương bỏ đỡ rồi. Có AM nữa. Bú không mà. Lên 38%. Ôi. Máy bay với chúng tôi. Và match point lên cho Karimani. Ui, đề 2. Để 2 luôn. Bấm bị bắn đến ở MKJAVIER. Bấm được 10% máu nhưng mà đùa bằng 20 nữa trên gần 30%. 4 giải có được trả KC không? Không. Tiếp theo là không. Bây giờ là chiêu. Back grab. Ui. Ai à, vịt đây rồi. Không có 3. Vẫn câu được break của MKJAVIER. Khó rồi. Hết cấp 3 rồi vậy. Khó. Nó ra thôi. Vâng. Trung bình hai thằng cùng trung bình những người anh em cùng đội chủ quản, cùng câu lạc bộ chủ quản. Thực ra là Lào rất scope với Raiden thì Raiden vẫn nhìn hơn. Đúng rồi. Anh đánh kèo scope với cả Raiden khá là nhiều rồi. Và cái F43 của Raiden nên là có thể low profile được mọi thứ của con scope luôn. Trừ cái F3 mid của con scope ra chứ. Bởi vì cái đấy ngắn quá. Đúng rồi. Nên là không ai PC bằng cái đấy cả. Toàn dùng một hai thôi, nhưng mà cái đấy là 2 cả. Đúng rồi. Nên là nó quý hết. Nhưng mà chúng ta thực ra thì pha vừa rồi anh em có thể nghĩ là hai thằng cùng một đội như thế thôi. Cùng team Panther mà. Ra Blue T-Back trêu nhau tí ra vỗ vai vẫn là anh em. Totally changes the game because now you can't punish him anymore. He can just teleport his way in and you can't do anything without getting comboed. Besides like a low poke, Kanamani will take that all day. Một lỗi thật, cái scope với Chameleon hơi lỗi thật. Đốt phát xong rồi float. Đốt phát xong float nhẹ nhàng. Nhiều tool quá. Mọi thứ mà con tôi nghe thấy là những pha giật lag đến từ caster kia Bùi. Đóng tool. Hai tuyển thủ là hai người mà tôi không bất ngờ đấy. MKJAVIER VGY. Another couple of returning faces in Josh, TQ and Fabs. Chúng ta thấy hai con người hơi bất ngờ, có hai con người mà chúng ta đặt tiêu đề. Hai con người chúng ta đặt tiêu đề stream thì hai con người này xuống mẹ nhánh thua rồi. Ảo thật. Đừng chửi tại tôi nhá. Tôi không biết gì đâu. Đặt tên hai ông này làm ở tiêu đề xong cuối cùng hai ông này xuống sừ nhánh thua, chả hiểu. Với lại ở hội 1K là có một lời nguyền là gì? Khen là sẽ thua. Đừng khen nữa. Đừng khen nữa, hãy chê đi. Khen là auto thua luôn.
Có Kenshi này. Đây, Raichu và Pháp là một một thanh niên cũng có tiếng trong cộng đồng MK châu Âu. Thanh niên này cũng đừng câu cast với cả Rip trên giải đấu Rip Arena rồi. Pháp vừa cast ngày hôm qua mà. Đúng rồi. Hay cast với Rip. Hay cast với Rip. Cũng có một kênh hình như cũng từng mirror match với idol giới trẻ nào đấy chơi Kenshi của các anh em. Ui. Mất break đến từ Pháp. Không có bắn mình gì rồi. Đúng như thế đấy. Sento vẫn nằm đấy. À đây rồi. Hết nhưng mà đã bị bắt đi. Cyrax with Kenshi, why is that? The big thing about Cyrax that made a lot of people stop using this cameo was that the helicopter spin, the one that's horizontal, now costs both bars. It's very expensive. What a cameo Vâng, và trong khi tất cả các caster Việt Nam đang xem người chơi đánh thì caster sốt cà chua giải thích rất là kỹ càng về con Chameleon Cyrax. Đúng rồi. Rất là chuyên nghiệp. Ui. Tí thì một cú step 3 từ vị trí của Sento. Phải được lâu không? Thôi xong rồi. Có. Chết đâu, chết. Anh nghĩ là chết đấy. Anh nghĩ là chết đấy, tại vì Ferro đam của cái khá là to. Chưa anh gần chết. Gần chết. Nhưng mà Kenshi được bóng kiếm vào rồi. Và bây giờ đang là quan trọng. Ôi và có vẻ như cũng chỉ dừng đến đấy thôi. Đang định khen là Kenshi bóng kiếm vào thì tay chân dài lắm. Anh ơi đừng khen nữa. Vừa có sao, vừa có 33 đến từ Giotto. Raichu Trung Quốc. Đây rồi. Đây rồi. Float. Và bây giờ có Kenshi ra, Kenshi mà bị Johnny ép một góc bảo khó chơi lắm đấy. Thôi xong rồi, The Whip. Anh vừa nói không. Không dám khen nữa. Không thể khen được. Là liên tục. Sạch. Đây rồi, gõ đáp ngay ra khỏi hit của Sento. Ui. Dùng luôn gọi Sento ra. Có ngay cho mình một back grab. Hai đều có 33. Thôi. Người đầu tiên mất break. Liệu có người thứ hai mất break không? Không rồi. Đã phải break rồi. Cặp em một dính. Khó rồi, khó. Đìa. Rất là khó chịu đến từ khi đã vào được cái thế bật được Sento để gây áp lực thì Kenshi rất nguy hiểm. Thôi, The Whip Punish. Bắt hit hai rất hay. Do Trung Quốc rất là hiểu máy chắc của mình. Ui. Sạch. Chém. 30%. Ui. Break. Không. Gọi sẽ có giận. Không đúng. Không được rồi. Ôi. Ok. Đấy rồi. Ôi tiếp tục là xong rồi. Brutality. Mày sắp về tao à. Rất quỷ. Quỷ từ Pháp 1-0. Rất nhanh chóng. Quỷ Kenshi. Tất cả các cái khác đều đánh theo meta, nhưng có một số người là tôi rất thích xem. Như là chỉ thích là nhân vật mà mình thích chơi thôi. Đúng rồi. Như là Kitana này, Scorpion, Kenshi, Lao và cả Liu Kang nữa. Johnny thì hên xui. Đúng rồi. Kameo rồi, không còn là Chameleon nữa mà sẽ là Cùng Lào. Cập nhật cho anh em một thông tin không liên quan. Man Ngu vừa thắng Liverpool tỷ số là 4-3. Man Ngu vừa thắng anh em ơi, ra rào ra hang rồi. Man Ngu thắng rồi.
Man ngu thắng rồi. Biết được Sento qua rồi nhưng mà rồi sao? Sento Trở lại nhiều một đôi. đây rồi. Rồi, thằng quyết rồi. Rồi overhead. The center power really as much as possible. Like his just know-how for when to resummon, when Đúng to rồi, nhưng mà ta không từ ba để cho cái sự help combo. that substantial way. Just Ui, because it just means you spend so much of the game where gõ đầu, at his đến strongest, tới. and you Gia know, đình you're dealing with his weaknesses the least. Nhưng mà cái khi vào cái khi cái trang thì có cái ép đối tương đối rất là khỏe nhé. Còn là chủ So Fabs is doing a great job just mitigating that. sweep. Bạch. Sao không có startup? Ôi sao rồi? Ai nhỉ? Xanh. Thầy ra rồi. Sandwich. Chính xác. Đúng thời điểm. Ôi sao rồi? Block rất quỷ. Hết cái tô rồi. Ấy. Ôi, gọi Sento. Ôi. Cái số này anh thấy khá là quen cho nên là ngày hôm qua. Cho hơi cái đồ. Ui ôi, Perry với chúng tôi. Đây có Perry được Sento đấy. Perry ai định với Perry Sento á, không có đâu. 2-0 cho Pháp. Một pha xử Perry mời lại ông tôi ở bụi này đến từ Josh. Thì chúng ta đấy là do hình tên bằng cái TRqədC Sento rất là dùng cái Perry có mặt kia. Here's the choice. Does Josh TQ stick with the cage, or do we change? Because there are various characters, and it's loser's bracket, right? So no other opportunities to think, right, shoulda, woulda, coulda. Like, it's either now or never with the character choice. Thua là... Well, good news, depending if you're a glass, like half full or empty kind of guy. The good news is that Fabs is not going to be going off Kenji. So you know you have to... Whatever character you go with has to make the full comeback. Because this is loser's bracket, there's no more second chances here. But Josh, you know, we see a lot of that. A lot of the Johnny Cage. We've also seen a lot of the Liu Kang. Vào lòng thấp. Kameo mặt. Must be confident in the pick. There's a pickup. Sao rồi? One those actually capitalized from. Ui. One thing Fabs has been so good in this whole set. Wake up squeeze it through. One thing that Fabs has been really good at is like any drop opportunity, immediately stabilizing it and turning it into like continued pressure. We've seen that like 3 or 4 times so far from Fabs. Thì là Johnny đã bị đớp mất đam từ khi mà bắt đầu từ cái Perry đi rồi. Đây rồi. Oh, I love that. Using the hit time juggle not to continue and get damage, get the resummon, get bỏ xuống, bỏ tổ tiên xuống. Gọi lên làm gì? Ai cho gọi? Như 20 tờ tin luôn. Một round cho Josh. Đã có bật sao rồi. Liệu có một tình huống combat-time không? Anh nghĩ là khó, tại vì con Cung Lao không hỗ trợ được con to Johnny để bật được cái kia. Để xem, để chúng ta cùng chờ xem là tận dụng như nào đây. Vừa nãy là vừa nãy trước nữa là giữ Johnny ở thế Cyrax rồi nhưng mà lại lấy ra ngoài. The whip. Hay quá. Whip tốt. Thôi xong rồi. The duck. Nhưng mà không có ba để gặp ấy, không có ba để gặp Sento. Shadow kick. Mặt. D4. Đỡ tốt. Sạch. Mất break. Ui. Rất quỷ luôn. Không gọi thành.
Vâng. Ôi, xong rồi. Liệu sẽ có cú lật kèo không? Chúng ta cùng chờ xem. 1-2 dành cho Josh. Liệu rằng sẽ có điều gì bất ngờ xảy ra không? Cùng chơi đấy cho một phần sức mạnh đấu. But it's almost that kind of like Goro Lao effect we were saying earlier with Boki, where it's like, as soon as Cyrax is there, the overhead becomes a combo. So suddenly it's like, well, yeah, low usually is the more dangerous option, so you kind of just take the overhead, whatever, who cares? Can't do that if Cyrax is there and ready to be used, right? It's so much more dangerous. But this choice to stick with Johnny going to work out well for Josh so far. Đấy. And also just to do that, right? This is, I feel like this is like the main comfort zone for most Johnny players at the moment. It's just such a fundamentally strong team. Some players still just generally don't enjoy it. I was speaking to King Gambler a lot when I was in Brazil, and you know, we were sort of on the subject of the Goro that he plays on top of Cage, and it's like, he actually said himself, he was like, one of the reasons I play, you know, Johnny Goro and that is, I just can't work with Lao. That he just said there's something about this team that I'm just not very good at figuring it out, and it just doesn't, it kind of goes against how I want to play, and you know, rather than sticking with something just because it's meta, he just opts to go with something different. So it kind of goes to show that just because something is like meta, it can still work differently from player. Player comfort plays a huge role in how well you can use it. But right now, you can see a huge block on that shadow position to get massive damage from it. I actually love that punish though, because it actually deals with the cooldown that the Sento Stance had. That special move means là sandwich luôn để có thể hồi chiêu của Sento nhanh hơn. Đúng hơn là giúp chú tỉnh nhanh hơn. Pháp phải làm gì đây? Ôi, mix up. Ôi, ông bà. Ui, đi hay. Ơi gì đấy. Nhưng mà tôi thấy Kenji vừa quay lưng vào góc đi hay. Overhead. Ôi. Ôi, mũ ra rồi. Phải làm gì đây? Có ngay backgrab 10 giây. Làm gì đây? Được không? Ôi rồi ôi. Vẫn còn breaker. Đã nhớ cái này anh nghĩ là Josh không cần phải break đâu. Tại vì cứ để cho cái chi bấm nút thôi. Nếu mà khi nào mà thấy ánh sáng của TRqədC hiện lên thì phải break thì sẽ hợp lý hơn. Được, không cần. 31% rồi. Wake up đêm. Cái gì? Perry với chúng tôi. Perry với chúng tôi. Lại ông tôi ở bộ này. Rồi whip rồi. Vừa mới nói xong. Lại ông tôi ở bộ này. Ui giời, mình đáp là tốt. Xếp là hay. Ôi rồi. Ôi xong rồi. Đi rồi. Đạp là rất là to. Cái pháp này là pháp Rồi, game 5 rồi. Rồi, game 5 thì hay anh Kiên và anh Pep bình luận một game nhé. Em chạy ra đây thì đúng đó. Đáng tiếc gì chạy. Đem cách bỏ chợ rồi. Đúng rồi, đem con bỏ chợ rồi. Biết con này cho người lạ. Final game. Now, Fabs was actually kind of hovering on some of the different. There was a little bit of a movement over the Sub-Zero in the last game, and Raichu và Pháp gì mà vẫn là line up đấy. Cái Cyrax đối đầu với Johnny Cage cũng là. Không chưa nha, sao anh nghĩ vậy? Đấy. Ôi ơi. Sao anh nghĩ xem mà sẽ đổi sang Sub-Zero hay là sẽ giữ lại sao đó? Đấy, sẽ phải đổi sang Sub-Zero rồi. Tại vì đổi sang Sub-Zero để lấy được đam, với cả là có lợi hơn.
Và cũng để tham chơi bú của Kung Lao nữa. Đúng vậy. Để chống chống zone từ mũ của Kung Lao. Đập gì luôn đấy, rất là bó cần. Một phát rồi người nghe không biết sao mình. Especially and as well, the sub ice armor has continued to be a great answer against Đấy. low hat. Có Sub-Zero thì Casey sẽ đánh tư thiên thần, đổi sang cách chơi từ Casey thành và Giới Minh cũng được. Giờ thì chạy bố một cái là bị bắn đi từ cái chi lý tích. Đấy, ôi, hít chọn Sento luôn rồi. Tiếp tục. Tiếp tục. Nhưng mà Sento bị đánh đá 2 lần rồi. Có không biết rồi. Có Sento tiếp, đúng rồi, reset thời gian. Giờ đã có backup ngay đến từ vị trí của Josh. Josh has been blocking a lot more of those overheads in the later part Ui. of this set, so indeed. Tôi bấm cái thi rồi. Play a part in the switch as it's looking good so far. Bó đến một mình của ui lại có Sento dưới Có một comeback rồi. có một comeback rồi. Quyết định là break luôn. Giờ sẽ áp lực. Áp lực liên tục. Stacker, liên tục là Stacker. Đấy rất là hay. Ui ui. Sento. Mất được ship Sento thế gì? Anh như thể là Sento hết từ đấy. And he was right. Đầu tiên cánh câu lưng là có thật. Cháu đợi tí cụ đến đây. Liên tục vì thực sự đánh ba cho Sento. Vâng, nhưng mà có Sento nữa đằng sau nhá. Đúng rồi, đây rồi. Đã đưa được Johnny vào góc rồi, nhưng mà hết Sento. Anh à? Đi tìm vào cái hai cẩn nhá. Rồi lại vào thế set rồi. Tiếp tục là vào thế rồi ăn rồi, phải break thôi. Phải break ở đây rồi. Cái đây. Ui, tơ rốp. Thế rất lớn rồi. Hai người chơi đang chốc nhưng mà cuối cùng thì đổi sang Sento vẫn là một con bài chính xác. Ba luôn. Nói nhiều, không thể nói nhiều. Mày cút về nhà đi, mày đừng chơi game nữa. Really well played there from Fabs. Really well played. And look, I mean look, changing away to the other Kameo made the Quả world game difference. đấy đầu tiên anh rất là bất ngờ nhá. Cái khi đang bị ép vào trong góc ấy, sau tự nhiên không biết từ đâu ra một thằng xanh lè cực kỳ cũng nhảy lên bổ cái đầu của Johnny luôn. You can be a Kenshi loyalist, you know. Đã áp lực trong góc nhanh thì nguyên cái kiếm đã bay vào đầu. Đúng là thật luôn đấy. Kiểu đang bình thường tự nhiên có một thằng ở đấy người xanh lè chạy đến cổ cả kiếm vào đầu người xong tự nhiên quay ra kết. Đây ta thật. Nghĩ là Sento hết rồi cơ, nhưng mà vẫn còn. Đó, sau đây anh cứ tưởng là Sento hết rồi cơ. Đây chúng ta xem lại một cái highlight của trận đấu vừa rồi. Sau những pha parry thất bại thì thấy Giọt không còn một pha parry nữa, rén rồi. Rút nghiệm. Nhưng mà phát này, cái game này thì Johnny không cần phải bet lắm. Tại vì còn đúng 1 giây nữa rồi. Để bet phát đấy hơi phí ba. And yeah, it was 2 rounds in a row. That was well played overall with Josh getting clipped there just by the weak Sento hit. Just did not want to go for an extended sequence, but Con đấy chỉ sợ anh không biết là nếu mà cái khi mà dùng phây được blow nhá thì liệu đồng hồ là có nhảy về số 0 hay không. Nếu mà phát đấy mà dùng phây blow xong đồng hồ nhảy về số 0 xong mới vào animation của phây blow ấy, thì đồng hồ nó mới dừng. Thì chắc là lúc đấy thì máu của cái team sẽ tụt sạch về không luôn và phí cả một cái phây blow cho mình nữa. Law Corridor versus Jackson. The return of Law Corridor as well to these top eight. Thế thì hơi bảo hiểm. Regular name. You know, had a decent tắt cũng rén, kiểu có đúng 1 giây xong tự nhiên nó sờ được vào người mình thì cũng biết vội. Mainly Raiden Chameleon at the moment. So I'm expecting to see that at least at some point. Yeah. So there is still a Raiden Kano. I've seen Law Corridor play it, but Law Corridor really seems to like the Raiden Chameleon. I mean, she gives him pure mix-up.
Lo Corridor đấu với The Sex Osop sẽ là game đấu tiếp theo. Các hacker đang nói rằng hiện tại Lo Corridor đang rất thích cầm Raiden và Chameleon. Liệu trong này còn như thế không? Chờ xem. Tôi đã nghe thấy tiếng Raiden rồi. Đúng là như vậy, Raiden Chameleon. Vâng, tôi vừa trở lại thì thấy Raiden màu fuck. Raiden này Ryu, Raiden này Legit. Raiden này Pick Chameleon. Wow. Cũng khá là thú vị, đến từ Lord Corridor và Jackson. Jack Osop nhưng mà không cầm sub. Que sub. Không liêm rồi. Ôi giời, uplock gì sao? Không pick sub là không liêm. Màu fuck. Phát đấy Goro đấm trúng cả Chameleon nhá, thế nên là mất đi cái wake up zone rồi. Giật rồi, đã có giật. AM. Nhưng mà giờ sẽ làm giật EX để xếp chứ không phải là giật bình thường nhé. Đúng phát tăng. Ôi, the conversion. The conversion. Techno. Yeah. Mileena. Ô kìa, thôi ngồi xuống là dở rồi. The ambush. Ôi, làm trò đấy. Bùm. Phải có ngay một cái fade of blow. Không chết. Skill nặng nha. Skill rất là nhiều. Hoàng béo chủ nhật tuần sau ra off không? Có chứ anh. Có chứ, tại sao không? Gần chết. Không, nhưng mà chip. Không chết thì cũng bị chip chết. Việc còn lại thì rất là đơn giản. Đúng rồi. Trụ hai tay vào, ngồi xuống, ngồi tư thế squat và trụ hai tay vào thế là xong. Upload cái gì đấy? Upload của chúng tôi à? Điền 2 á, không điền 10 lần thôi. 250. Đai kích ấy. Đạp to nha. Phải bên 23 luôn rồi. Massive damage. Tạch. Cô bà. Ôi không được rồi. Ôi quay palit. Không palit tại vì tay không năng lắm. Ôi. Ok. Lại cả ông này đấy, tôi buồn cười. Hai tuyển thủ đang làm chúng ta phải ôi liên tục và rồi điểm đều rồi. Đã có điểm đều đến từ trận đấu giữa Lord Corridor và Jackson. Lại như thế. Đen một xong rồi confirm phát sang DF1 luôn. DF2. Phá bè đấy. Rất là đen nhá. Khi mà tay chân con cung long gắn có không để bắn được con Chameleon. Đúng rồi. Ấy à, lên combo này. Đây được 33 rồi. Được không? Đây rồi. Lên cung long. Ui giời. Cái gì đấy? Ui giời ơi. Chết rồi. Thôi đúng rồi, đi à. Chết rồi, đi rồi. Hỏng rồi. Chỉ chờ có thế. Đúng rồi. Luôn. Chết. Ui rồi, Goro xếp từ đây. Hai người biết là sao không phát đến là thằng Lo nó chưa chết đâu, tại vì thằng Jack nó không bấm nút. Đúng rồi. Không được tí đáp vào cả, và trong khi thằng Lo nó bấm liên tục, nó được rất là nhiều khiên, thế nên là rất bất đam rồi. Mà fuck Grandmaster. Hay do vừa nãy đấm vào Goro nó bị giảm đam đi nhỉ? Được combo chưa pay đồ bình thường 350. Nó không spam. Nó không spam. 350. Thằng kia không, thằng bên kia spam hết lực thì giảm đam đấy. Đúng rồi, nó được giảm nhiều phết đấy. Tôi chỉ giống VK11. Sau đấy
Và đây phần PlayStation hơi chủ quan khi mà nghĩ là chết cái đôi và không may là có đối phó Pro ra tầm. Đương nhiên là phải BF2 cái mình. Ôi rồi ôi. Một series Mileena. D1 Mileena. Ui dạ, tôi có bôi rồi. 30% nhẹ nhàng. Không, xui gai. Đến mũi. F2 gaming. Ôi, mình pháp. Phải xích thố liên tục. Lại nhìn lên trên rồi, nhìn lên trên trời chết rồi. Thôi. Bài học ở đây là nhìn lên trời ít thôi, nhìn dưới đi. Trên trời là cái chim đâu, đang ở trong nhà mà. There's so much respect always being shown. Rồi, Whenever you get down to that kind of like The mic. safe but minus territory, yes, you cannot afford to press at a bad time. Especially against the À, BF2 đây rồi, đúng bài. Exactly why. But at the same time, you can't just never press that. Rất đúng bài. Yeah, exactly. Đến từ rách. That's why it's such a dangerous. Đây, đây là cũng hết rồi. Nhưng mà đây không rồi. Ây. Combo dồn lại góc rồi. Còn đâu. Có vẻ như Raiden đang quyết tâm bắt thằng kia phải trả tiền. Raiden phải trả tiền. Lại đỡ được binh giáp rồi. Rồi xong rồi. Không, nhưng mà không. Nhưng mà cung lao bảo là có con. Đây chưa là khoảng. F2 không có Goro. Ôi D1 giật. Cha coi. Glay. Chạc tiếp. Mũ. Ném quạt. Zone định. Zone, trade. Thôi. Rất là mất kiên nhẫn nhá. Tại đấy là phải gọi thêm cả Goro ra thì nó mới chết. Và đến cái mức mà người ta không chịu nổi nữa, người ta quyết định là phải dive kick vào để thôi mày thắng ta đi. Mệt rồi. Mất kiên nhẫn rồi. Nhìn giật khó chịu ấy Lin. Cái khá mà mất kiên nhẫn là giờ rồi. Thì đơn giản là thì game nào nó chả có meta. Con nào đòn ngon thì sẽ được ưu tiên dùng thôi. Game nào cũng có meta mà. Như bên SF thì meta sẽ chúng ta không thật lạ gì. GP. Còn Tekken chúng ta không lạ gì Dragunov. Ở bên này chúng ta có Raiden. Thế thôi. Game nào chẳng có meta. Ôi nhỉ, không confirm luôn. Đây rồi. Đã có break, phải sử dụng. Chạc lên và bắn rồi. Chạc lên thì đây có for top rồi. Đây rồi, 1-2-1 Goro. Hợp lý này. I love the awareness to get that Goro because that's like respectable damage for no meter spent. Get out of here, Chameleon. There's no reason to overextend if you're Jackson here. It's quite a good amount of life to have. Never mind the roll. 1-2 Mileena. Now this, well, yeah, won't give the life lead, but the positioning advantage guaranteed. That one though. Yeah, challenge with the down one. Take the advantage. 4-2-4-2-1. Oh, just meeting this time. Lại đi lên trời rồi. Ai cho đi mà đi. Kinh nghiệm ở đây là nhìn lên trời ít thôi. Cứ nhìn lên trời là bị ăn throw one hit. Nhìn 10.000 ngay. The up block bait comes from a fan lift, and then you need the fan lift to bait out the up block, and then use the second lift. So you kind of need the moment Kitana becomes available, which is unlikely, but wow. Still there? That would have been such a good trade combo, but could not quite find it.
Get off me. Ôi, bắn vịt là tốt. Instant, yep. Huge damage. Never mind the drop. Oh, crucial drop from Jackson. And that's a counter hit. Corridor. Yeah, he's going to be closing up this life lead. He's getting out of the corner for free. I love that bait. Lord Corridor, I see him do that a lot. Uh-oh. Bắn bơm ra bay được bao lâu được. Right, please mash. Please mash. I don't think he's mashing. Rồi, lo corridor ra mash rất nhiệt. I think that would have done enough regardless. Trong kia Jackson thì không thể bắt tí nào. Chắc không biết. Yeah, I definitely don't think Jackson is doing it because that I was definitely expecting that to get the kill for sure, but that got the kill like and some change. Like, I don't want to just sit here and say like 100% Jackson is not partaking in that minigame. It's a very bizarre thing to not do, right? So which is why I would assume maybe there's something else because it is a weird thing to not do. I've never not seen the icons appear though. So, you know, it's various different predictions, I guess, as to why that's the case. But it's also being reflected in the extra or reduced damage. So that kind of adds to that. But it's making all the difference, though, Mustard. It is making a significant difference. But the important thing is, như kiểu mọi sự hấp dẫn nó đã có ở cái nhánh trên ở nhánh dưới đấy. Oh, okay, again. This time doesn't overcommit. I respect that. Punish. All right, by the end of this combo, we're gonna have Jade ready. Đây rồi. Ấy à, cảm ơn. Người thắng game đấu này sẽ phải gặp MKJAVIER ở vòng sau. Và cả video nữa. Đấy. Cái trận này sẽ là MKJAVIER. Và xuống nhánh thua gặp ngay hai thằng thần các cổng. Nhưng đây có mấy vậy. Ui rồi ôi, không đoán được mình sắp được. Thì mà nghĩ hơi nhiều. Nghĩ nhiều chết đấy, đùa đâu. Cứ nghĩ nhiều quá. Đấy, đối kháng đơn giản thôi. Hả? Đấy rồi. Match point. On its own, and now one round away. Cái là cái gì đấy? Jackson definitely had some real moments. The really seems to have found his groove. And, right there we see Jackson in adaptation. I think that's the first time we see him not attempt the up block. Really trying to make sure he doesn't continue making the same mistakes. He's very much not out of this. Obviously, it's not looking great, but this is a winnable situation. He's got Goro, he's got plenty of meter. Lord Corridor's not playing perfect either. I mean, we've seen a couple of combo drops here. That's a full combo though. Fan lift. Has to break that one for sure. Sao lại break combo này? Ôi không, thôi xong rồi. Đìa. Bye, 3-1. Oh fuck, lại thế lại break cái combo không? Ui. Ôi rồi ôi, tay âu. Vâng, cộng đồng phát triển. Cộng đồng phát triển, cộng đồng thân thiện nhất. Ai cũng thành thạo cái món gọi là đứng lên ngồi xuống. Em có biết phần ghép nó vừa nói cả phần ghép hình. Nhanh ngồi xuống phải nhanh với tiểu vi được chứ. Nó có lý do của nó cả đấy. Một thông điệp là đó. Before that sounds hilariously judgmental. I mean the characters. So you're saying that MK1 he's putting on a front. He's like he's making it. I don't believe him. I don't believe him. Not with that gameplay. He like his Storm self very much. His best friend Kano in the story, you know. His best friend Kano. I must have missed that part. They're like two peas in a pod. Yeah, my copy of the game might have There was a cutscene where he let Kano wear the hat one time, and it was a great comedy routine. Yeah, fantastic. Anyway, great from Law Corridor though, as he's going to be advancing through another player who, again, very competitive, definitely holds himself to a high standard, right? I remember when we were at UFA. Chúng ta sẽ còn thêm một trận đấu nữa ở từ cách giành thua. Trận đấu tiếp theo sẽ là trận đấu giữa
So I think he's the kind of player that like. À không, vòng 2 là xin lỗi. Đây đến vòng 2 cuộc đầu giữa Javier và Pháp. Always putting time in, and we're seeing the consistent rise of success from event to event as his next opponent is going to be Video Games Yo. That is a match I very much I'm looking forward to seeing. But that does it. Bây giờ kèo score với cả cái team trong đánh giá score hơn. Kanamani, that's going to be a good one. I guess I could say that about any of these games because they're all going to be great. Javier versus Fabs. Kèo này thì em đang nghĩ là đúng là Scott vì chỉ cần giữ được neutral tốt thôi thì Kenshi rất là khó chơi. Đúng rồi. Chỉ cần giữ neutral thôi, không cần phát điểm gì cả. Đúng rồi. Là Scott đã được Kenshi dễ dàng luôn. Kenshi mà không áp sát được để stack để hit confirm lên combo hoặc là thì chỉ có một cách đó là dùng Demon Drop để zone thôi. Đúng, nhưng mà chưa kể nhá, dùng Demon Drop để mà zone là support Việt mà up top rồi nhá, là sẽ dùng cái kia để public về lại cái Demon Drop luôn. Đúng rồi. Thế là cái And of course, last but not least, Fabs. 90% là game đều sẽ phải pick up zero. There's just so much potential for this tournament. Là mau. Everything. The future of the pro competition. Ý là sắp Kameo. It's gonna be à hóa ra như vậy. Không phải là Kameo lần nữa mà nó lại phải. Wow. Anh là pick cycle, anh quyết định là chip chip rồi. I gotta say, I love how. Wait, is it Striker? Okay, we are. I was under the impression that Javier was. Nếu là Chameleon thì chắc sẽ phải pick up zero. Nhưng mà đây lại là Striker. Javier just was, you know, not a huge fan of playing Striker since the change because. Ta đến ngay với trận đấu giữa MKJAVIER và Pháp. Đây cũng là một trận đấu khá đáng chú ý tại nhánh thua. Ui giời xong rồi, còn vớt. 40 của chúng tôi à. Đấy và như anh trò này là một trò nghỉ ngơi cho Scott tại vì giữ khoảng cách được nhá, xong rồi bấm B3 một cái là gật trúng vào cả Situ luôn, thế là sẽ không sợ Sento đi vào đường nữa. Đúng rồi. Và Kenshi cũng không có một cái gì để panic được cái đấy này. Đây rồi, jump kick là trúng. Đấy không? Đây rồi. Không. Full swing. Take grab. Để ra tốt phết. Chín tranh. Quá quỷ. Họ ngay cho mình một round. Đấy, đây. Bây giờ tôi chờ để được public cái drop. I feel he can sit on it easier against Kenshi compared to most. And if you go in too close against Kenshi, he gets a hit into Sento. You're now dealing with Kenshi's optimal range, where he's doing the Sento không dám mua luôn rồi. mix-ups and the chip damage. Từ Striker đây, không kịp lấy hai, căn frame quá chuẩn luôn. Căn frame là chuẩn, không cho đối phương đi hai. Đâu không được. À đây, rồi đúng rồi. Breaker. Yeah, if you punish my spear from full screen, you get a bit of damage. Yeah, wow. Hang on a minute. I sort of pick up. Mà vẫn chưa rút được Sento rồi. Đây là như này. Dạ không. Hơi thấy. Như kiểu là hơi thấy. Đấy, đây là chính Sento ngay là phế. Bị bà bắt cả chút Sento luôn. Khó. Cột cái cục giúp kiếm rồi. Kiếm rồi, đóng kiếm rồi. Đây ba. Bị bao xoay rồi. Đây rồi. Ba tình. Đi rồi, sao lại đi rồi? Đi rồi. Sao còn đây 1-3 rồi bị chết rồi. Brutality. Đi tay. Rất nhanh chóng. 1-0. Thì cơ bản là skip outro thôi, có gì đâu anh em. I think the matchup is going to be like đây có phải là Javier hay không? Because you know the stuff that's going to make the matchup harder to deal with is used less frequently. Kèo này đúng khó Pháp thật. Khó mà. Quá khó. Like
Dạo này chắc chắn là Kenshi phải chơi Fuji tốt hơn support rồi. Because Kenshi Cyrax is a, Cyrax is a close range cameo. He can do Rồi, that, but để there's no xem reason là game đấu thứ hai Pháp sẽ cố gắng xử lý như thế nào. Để biết ít nhất là gỡ gạc cho mình. Xem chúc Sokako luôn. Có cái first hit cho mình. Cyrax, it's not just a hit nets in the neutral. It's just very unlikely to happen, and you're going to want to keep that Cố gắng bar backdash. for other purposes. But if you're not using that, he is like nothing. He's got Wake up. range. Đấy. He is point blank, Wake and up. that is exactly where Speed Javier push wants luôn. to avoid being all the Và lại dính strike. Dash in, throw, just to keep things nice Khó and quá, simple. giữ neutral. I reckon you're going to spend all Ôi, of these matches, like every match that you see between Ây da. these two, most of it's going to be spent Nhảy giữ. at range. As long as Javier's got like Thôi xong rồi, dính spear rồi. but there it is. Không biết từ đâu mà ra. Đúng rồi, đã dính spear. That's why Javier doesn't give a damn about getting hit by the falling spirit. Like, he doesn't Tôi đi chăng have to care đi about đó. the Đấy. damage. It's barely any Thôi xong rồi. Ai? Xoay. Nhưng mà lỗi. Đúng rồi, đánh đá vậy. Giữ ở cách với cả Sento. Thôi xong rồi. Sandwich rồi. Không sợ. Overhead. Gọi lại Sento. Được đâu? Ui giời ơi, cháy phát. Bơn 1-3 cháy luôn. Cho nó cẩn thận. Đường đấy đâu. Một dao dành cho MKJAVIER. Đấy, đối kháng đơn giản đấy anh em, nó chỉ cần thế thôi. Đấy, đối kháng đơn giản thôi. Vì vì phức tạp nhiều. Thế thôi. 295. Setup. Sandwich này. Nào, bây giờ hãy chọn là đúng. Rồi, anh đã chọn được giá đúng. Giá này cực đúng luôn. Giá cực đúng. Đúng với giá gốc của sản phẩm B3. Đây rồi. À đây rồi. Biết. Chắc chắn rồi. Spear. Có hút rồi. Sạch. Đọc kiếm luôn. Đấy, quá hợp lý. Có ngay một cái backgrab. Ôi giời, không có convert. Bài ra. Ôi không. Đây rồi. Chết rồi. Rồi, brutality lần 2. Bùm. Rất nhanh chóng rồi. Now you can rest. 2-0 cho MKJAVIER. Đổi bài không? Đổi bài từ Pháp không? Em nghĩ là sẽ không có chuyện đổi bài từ Pháp đâu, vì Pháp vẫn đánh Kenshi, con tướng Kenshi là một con tướng thuận tay nhất với Pháp rồi, nên là để bảo đổi bài rất là khó. Như kiểu là mình có một main nhưng không mình chỉ chơi đi chơi lại được đúng mỗi con đấy thôi. Đúng rồi. Không chơi. Nên là khó. Đúng rồi. Cũng giống trường hợp. Thực ra Javier cũng thế nhưng mà kéo Javier lợi hơn. Đấy, câu chuyện là thế. Gì đấy? What the fuck? Gì đấy? What in the fuck? Cái gì đây? Giúp Sento xong còn Striker ra đến mom à? Cái này mới. Cái này mới. Cái này mới. Cái này không biết đâu, đúng đó. Đúng vậy thật đấy. Đúng thế thật luôn mà. Mà lead. Nhưng mà bị armor. Sao nhìn này nó còn tù hơn nhỉ? Tù thật luôn. 8 pick Sub-Zero một hơn. Đúng rồi. Khi bạn hết hy vọng thì quyết định là bán. Từ từ nha. Mà có cái support thì đúng rồi. Chạy ra ngoài luôn. Không được chơi game. Lùi. Đấy. À lại gọi lại xem tôi. Ra. Lại dính bom. Bắt đầu có những tình huống tấu hại. Kìa đây rồi, Spear. Bỏ. Không đỡ với chúng tôi. Ba ngay. Sạch quay. Ôi rồi, dụ. Cố tình. Không, phát đấy là Javier thấy Pháp throw stopper thế nên là cố tình delay Striker lên một tí để. Rồi, match point dành cho MKJAVIER. Ôi trời, cũng là một pha mồi tốt.
Thật sự ấy, nhìn con Kenshi Striker này không có hiệu quả tí nào luôn đấy. Anh nhìn tôi đúng kiểu cái ý kiến rất là hay ấy, nhưng mà lúc đang animation rút Sento ra là bị pan nít rồi. Đấy, nhìn nó không hiệu quả một tí nào so với Cyrax ấy. Thà như con Cyrax nó xoay nhiều hit thì gọi luôn Sento nó còn hợp lý. Đây 2 quả bom ném phát chờ mãi mới ra. Nó không phù hợp cho cái kiểu con Kenshi này. Xoay chip đam hợp lý hơn. Và đây rồi, và 3-0 dành cho MKJAVIER. Như những gì mà chúng ta đã dự đoán ở đầu trước khi diễn ra kèo đấu thì Scorpion là kèo trên hoàn toàn cho với Kenshi, và Javier đã làm rất chuẩn chỉ cái kèo đấu này. Tuy là cái ý tưởng thì hay đấy, nhưng mà thực hiện thì trông thật sự luôn. Trông thực sự là không hiệu quả một chút nào, không hiệu quả một tí nào. Mọi người tư vấn giúp mình với ghiền chơi MK quá mà chưa chơi bao giờ. Mình đang định chơi và có nên mua bản này không hay mua bản 11, vì cá nhân thấy thích bản 11 hơn ạ. Nếu bạn thích 11 hơn thì cứ mua 11 thôi. Thực ra thì nếu mà chơi bây giờ cộng đồng online của 11 vẫn còn tương đối là đông. Tất nhiên là không thể nhiều như MK1 được, nhưng mà chưa chắc đã nhiều đến MK1 được, nhưng mà nhiều bằng MK1, nhưng mà vẫn còn khá người chơi MK11. Thoải mái. Mình thích bản nào thì mình chơi cái bản đấy thôi. Mình thích bản nào mình chơi bản đấy thôi. Mỗi bản có cái hay riêng. Mình thích cái nào thì mình chơi bản đấy thôi. Bây giờ trận đấu tiếp theo dành với video game vô và lo corridor. Và bây giờ là câu chuyện là lót đường Pháp với lo corridor, kiểu lót đường cho kèo đấu giữa Javier và VGY. Cho này anh không cần xem anh cũng dự đoán được cái này 3-0 do video game vô. Vâng, hai cái tên tôi ghi trên tiêu đề stream thì hai cái tên đấy có khi chuẩn bị loại nhau đến nơi rồi. Thì đấm nhau sức đầu bẻ một cái nơi rồi. Tuyệt. Để là VGY có pick sao không? Đúng rồi, có pick sao không hay là vẫn test tướng tiếp? Đây rồi, lời thỉnh cầu của anh Pep đã được đáp ứng. Không phải gặp Raiden là phải pick sao rồi, không pick Liu nữa. Đúng rồi, về tướng tủ rồi. Tuy là đây là Raiden với cả Kameo đấy, nhưng mà vẫn phải pick về tướng tủ cho nó trả trên hẳn. Let's go, ta đến với trận đấu giữa Law Corridor và VGY, Video Game Show. Có cái hết xích giờ việc đấm vào Kameo. Ôi, đây là sao vào Motaro nhá. Sao Motaro là bộ đôi hot hit từ giai đoạn đầu game rồi đấy, giai đoạn đầu của game rồi. Từ day one là sao Motaro cũng đã là một bộ đôi rất ngon rồi. Nhưng mà bây giờ sao Motaro, tại vì là con Motaro được buff lên rất là nhiều. Đúng rồi, bây giờ còn mạnh hơn. Đúng rồi. Vạn vật cộng cơ 13. Thì là cứ cộng 13 là đỉnh xã hội rồi. Đã có tí bắn rồi. Tiếp theo là bổ vét cho gọi tên lên ra bổ tiếp. Đúng rồi. Lên được combo luôn. Lên nhẹ combo B2 cộng. Giật bắn rồi, đã có bắn trưởng đến từ Raiden. Tặng ngay một cái backgrab. Ôi float. Tay chiều hơi ngắn đến từ vị trí của sao. Ấy cũng Gucci. Tình huống khá là Gucci đến từ Law. Nhắc đến Law tôi lại nhớ đến con tướng nào đấy trong tự game T. Và E2E và đi City. Dần xong bắn. Hay là không đủ thời gian. Sao quay đi quay lại đã hết này rồi Đấy, thêm một lý do chúng tôi muốn chửi cái F43 của Raiden.
Tự nhiên nó lại thành ra né đi né mọi thứ. Ơi mà không hợp lý rồi. Level 5 vậy là một cộng. Nào, để xem là Minh Mỡ có đạt được dấu ấn khi chỉ thua nhà vô địch hay không. Ok. Ambush. Motaro ra để Mà bắn đấy. fuck. Cái gì đấy? Bán rồi. Bán rồi. Dầm. Một pha bán rất lộ liễu đến từ lo. Không, hoặc anh nghĩ cái đấy là một tay giữ đi level up xong tay kia tự nhiên lại sờ đỡ. Gồng anh thì giỏi, sao lời anh cũng hay bị bấm như thế. Thấy bùm. Cái pro người ta lại làm thế. Rồi. Đúng không? Đấy chưa, đến pro người ta còn bấm nhầm được. Anh em cứ chỉ trích tôi bấm nhầm. Đây rồi. Nhưng mà không có biết từ đây rồi. Đây rồi, combo chứa danh của Shao Motaro. Vẫn không break rồi. Vâng. Khá mượt. 1+13. Thôi không ổn rồi. Quỷ. Còn vớt combo quỷ. Hết 4-3-4 bắn luôn mà. Sai rồi. Float. Float rất quỷ. Cái bộ này năm bé mà. Còn bỏ thêm một ba nữa. Dạ, trồng nhiều. Trông hơi nhiều tài nguyên. Ôi à. Bốc Mileena. Một strike, một chạm nó đi. Được không? S1, S2, Fatal Blow. Ôi ôi. Người ta gọi đây là gì? Não to. Đúng rồi. Phát đấy là sao? Phát đấy là F2 cặp trúng vào Tommy liền trong ống Fatal Blow trong một não to. Não to vậy trưởng. Thì tình huống này đúng là một pha xử lý gọi là outplay hoàn toàn luôn. IQ mấy trăm. Chịu. Trung bình người chơi điện tử. Mặt này mà chấm anh chấm 100 điểm. Quá quỷ, pha tình huống xử lý quá quỷ đến từ VGY. Pha đấy không ngờ luôn rồi. Ảo thật đấy. Lên cũng là nhanh. Bất ngờ thật. Thôi, 1-0 cho VGY. Mà anh Luật cũng nghĩ là VGY có thể tiếp cận nhanh như vậy. Mẹ thằng Khang bên trên bảo thôi ba anh em đi ngủ mai đi học. Xong bên dưới nó vẫn khuyên cho bác kia. Thế thì mày ngủ chưa? Ấy à, vịt tiểu. Nhà bán vịt rồi. Rồi, nhà bán vịt. Nhà trồng vịt rồi. Ui, cái gì đấy? Cái gì? Đứng dậy phải tụ một tí à? Ôi trời. Wow. Nhưng mà không combo. Sweep. Ôi trời, xong rồi. Cút rồi. Mấy xong này thì chịu thật. Sao combo anh nhìn trông quê vậy? Về. Trông quê nhưng mà thắng được ạ. Cộng 13. Đuổi. Ra đấy. Ui giời ơi. Chỉ chờ có thế. Hoàng béo trông quen không? Quen lắm anh. Chúng ta vẫn không thể quên được tình huống deflect hết cả dao cả điện của Minh Mỡ. Anh em nào không biết tình huống đấy gì lên trên short nhá, có đấy. Tôi có cắt lại đoạn đấy. Đấy, Ôi xong rồi. Break. Hôm cho Flawless, đúng rồi. Cộng 13. Backgrab. Vào góc đi bạn này. Vâng, phở lốt với chúng tôi. Ơi. Chạy.
Overhead. Rất quỷ. Overhead tiếp. Thế đồ ăn rồi. Rồi. Sao khi khỏe nhất là sao khi bỏ dìu. Bay luôn. Với đát. Ui thôi cô rồi. VGY chỉ còn nói một câu rồi, tôi ghét Chameleon. Vâng, hai bên đã bấm tất nhiên. Không thoát được, không thể thoát được số phận. Và đó là điểm đều. Round 3 nào. Không thoát được đến VGY. Không sao, cộng 13. Float. Thunder Fly Float. Ấy, ra cổ fail rồi. Ôi xong rồi. Tạch tạch. Điều. Ấy, grab không khí rồi, mình delay wake up. Hợp lý. Sở trai. Tên 2 bắn cộng 13. Bây giờ vào kiểu gì đây? Chạc lên rồi. Búp dìu. Ôi không rồi, thò là chết rồi. Bạn thò là bậy là bạn đi rồi. Chạc điện thôi. It's always a bit of a decision, right? Halfway through a combo, do you break or not? Then again, Little Corridor would have built mad meter. That meter, no doubt, would have gone into possible mix-up. Cái gì vậy? Ấy à, punish. Ôi không. Đây không phải cú lao. Đây là sao? Đánh siêu dài. Trời ơi. Không ổn rồi. Đến hết 3 luôn. Giờ khi chết. Gần chết. Float. À. Cộng 13. Đừng bấm nút. Không nhưng ăn bạn bị ăn overhead. Độ này mấy hôm nay bấm nhầm nhớ nhỉ. Rất là mất thời gian. Rất là mất thời gian. Đêm rồi. Đáng cần nhanh gọn, mất thời gian quá nhá. Còn bao nhiêu game nữa anh? Tính cả game này thì còn tầm khoảng 5 game nữa. Tính cả game hiện tại mình đang xem này này. 5 game. Rồi, 2-0 cho VGY. I've seen Lord Corridor play different cameos in the past. It's been a lot of Chameleon recently, and it has been all the way through this tournament. But if you change now, it's kind of your last chance. Rồi, vẫn cứ là giữ nguyên sự lựa chọn của mình. Raiden, Chameleon và CHÂU và Motaro. Cái đường sang cây nữa. I mean, VGY, he's put a lot of time into this character. He's played all sorts of cameos. Được rồi, thôi xong rồi. Obviously, you know, streams the game a lot too. Obviously, YouTube. Đúng rồi. Rồi bật né của dây rồi. Tím rồi. Deflect tốt. Wow. Thôi đừng che mặt nữa. Trời đẹp quá nhưng mà đừng nên nhìn lên. Chói lắm. Bình dâm thì không đeo. Bình dâm thì không đeo. Chúng ta hai luôn. Quỷ. À không, thực ra nó có mũ. Đây. Nón. Họ phân mở mắt ra đằng trong VGY. Rồi. Liệu có tỷ số 3-0 như chúng ta đã dự đoán không? Hãy cùng chờ xem. Những người di chuyển rất là kỳ. Đi lên đi xuống. Các thứ. Như Michael. Michael Jackson. Người đám mới. Đổi sang Kitana thì tôi không biết. Đang là mix up F43 với Mileena là mix up duy nhất mà lò biết. Đúng rồi. Thế thôi. Thế xong. Đó là ba biết lâu rồi. Thì cái overhead là thì ông chế được phước hưởng rất bị phệ. Ơi. 42 xong rồi đổi mix up qua low stop cell hoặc là Mileena bình thường cũng được. Xong rồi.
Rồi xong rồi. Fade blow. Motaro đây rồi. Đam cũng khá là tốt. Đam phải to nha, dễ là 15%. Gần 50. Đây rồi, bắn thôi. Nhưng mà cố Thunderfly thì trượt Motaro. Ôi, cái gì đấy? Rồi. Bộ pha lớp 4 đạn của VGY, nhưng mà vẫn còn match point. Gần Kimura luôn. Sweep. Plus frame. Giật rồi. Đây rồi, punish được. Đây luôn. Punish. Không chừa này. Overhead trượt. Không. Bị đập block. Vâng. Pop Millie. Rồi lần này thì đi rồi. Rồi bây giờ thoát kiểu gì đây? Giờ thì ông thoát kiểu gì? Xong rồi. Thôi đi rồi. Last breath. Đi rồi. Hát hơi có chết. Từ từ. Vâng, một tình huống tự tử. Một tình huống tự tử đến từ lo bảo thua. Thì thôi nhanh. Định phải trả là gì đấy, nhưng mà nhà quê. Đúng là không cầm cây đô cái Raiden nhà quê hết. Đúng rồi. Phải cầm Kano. Cứ đi cầm mấy con khác thì ăn thua cho được. Đúng như dự đoán ban đầu. 3-0 nhanh chóng luôn. Cặp đôi Raiden Chameleon này gần như là không đem lại tác dụng quá gì, hoặc là không gang quá nhiều khó khăn dành cho VGY. Xem lại cái số 3-0. Xem lại replay của cái pha vừa anh có thấy VGY cao to. I love just how the team, of course. Quá quỷ. I love how this team has kind of developed, right? Because early on, as you correctly said, we saw a lot of Motaro. Because it was basically just Motaro. Vậy là tí nữa chúng ta sẽ có một trận đấu khá hay ở nhánh thua, trận đấu giữa VGY và MKJAVIER. Nhánh trên thì sẽ có sự xuất hiện của Karimani và Boki đó. Chúng ta sẽ còn thôi. Xe xong tới 3 giờ là Baby Starter là đẹp, xong ôm anh Hoàng ngủ. Đây đi, mẹ ông voi. Bố chịu. Đấy. Chúng ta sẽ còn khoảng 4 trận đấu thôi. 4 trận đấu nữa để là kết thúc khu vực Tây Âu, cũng như là kết thúc cái giải đấu ngày thi đấu ngày hôm nay của chúng ta. 26 anh em, 26 triệu anh em đang xem VGY bán độ. 26 triệu anh em xem VGY bán độ vào lúc 2 giờ 17 phút sáng. Em nghe các anh nói frame âm rồi frame dương gì đó, anh giải thích được không ạ? Frame thì bro, bây giờ đầu tiên là bro, anh em phải hiểu là cái frame cái nó sẽ dựa trên là bây giờ mình phải biết cái câu chuyện là có động tác rút tay ra đấm, có động tác rụt vào tay đấm đấy, nó theo cử động tay ấy, các thứ ấy. Thì đấy phải biết cái đấy chứ đã, xong mới nói đến chuyện frame được. Sao em giải thích láng nháng thế? Em chỉ cần phải giải thích là cộng là mình được bấm nút tiếp, còn trừ là không, mình phải đỡ. Thế đối với mấy anh em là mình phải kỹ tí mình, chứ anh em mình nói dễ quá. Em máy móc thế rồi. Cộng đi bấm nút tiếp, còn trừ thì bị đỡ. Thôi. Nói chung là anh em cứ hiểu đơn giản, một giải thích ngắn gọn là đòn cộng thì mình thì bấm nút tiếp, đòn trừ thì mình không được bấm nút tiếp, mình phải đỡ. Đấy. Ngắn gọn đấy là ngắn gọn, còn nếu muốn chi tiết thì có nên biết câu chuyện giơ tay ra rút tay vào không? Đấy, nó chuyển động con người không? Kiểu đấy, nó tương tự như thế. Cái game đối kháng làm như thế. Như kiểu là mình đi đấm ở ngoài đây, mình không có không chịu các thứ này. Đấy.
Ví dụ như là mình đấm thẳng vào sông mút của là khác chẳng hạn, đấy thằng đấy mà phải đứng lên nó dáng dáng xong nó ôm mặt một lúc thì tất cả thằng ấy là nó bị trừ rồi, còn mình chỉ được cộng lên xem mình được đấm tiếp. Đấy, ví dụ ta mất 3 giây để cởi quần thì ta mất 3 giây để cởi quần, thêm 4 giây nữa để thay quần mới vào thì nhân vật trong MK mất 7 frame để tung ra đòn đấm. Đấy. Ví dụ thế. Kiểu thế. Tính từ lúc bắt đầu tung đòn đấm đến lúc rụt tay vào đấy. Đến cái lúc đang rụt tay vào để về trạng thái ban đầu thì lúc đấy là lúc không thể làm gì được khác. Đấy. Anh em cứ hiểu đơn giản thế. Nào từ chưa ngủ đâu. Phim đúng em. Phim chỉ là một con số thôi. Ôi, con số thôi. Ok, vẫn chưa ngủ. Rồi. Thì, tranh thủ nghỉ giải lao một chút anh em nhé. Ngủ giải lao tầm 50 phút. Chúng tôi sẽ quay trở lại sau ít phút. Đi nằm thì đã đau lưng quá. Chưa đã đau lưng rồi. Vấn đề cuộc sống anh ạ. Rồi, hẹn anh em sau 10 phút nữa. Không đi ngủ luôn. Không. Tá registrado, não tá? Olha só, Ariel tá por aqui. Ariel, que legal ver os caras do mundo inteiro aqui, né? Pô, cara, uma pena que o Sonic Fox não pôde ver, porque ele já tinha inscrito pro torneio, né? Mas a gente tem, como o Buiu falou, os gêmeos, tem outros gringos aqui também, argentinos, muito fortes. Inclusive, se eu não me engano, a primeira partida vai ser do Scorpion Proxy, um dos chilenos. Mas é como o Buiu falou também, os brasileiros estão muito fortes, o Killer, o Page, o Gui, e todos os outros que estão chegando. Tem um aqui que no offline, no online, ele faz muito bonito, que é o Mano Phelps. Fica de olho nesse menino aí, rapaz. E agora eu convido vocês a conhecer aqui a parte da stream, vem cá. Esse aqui é o lugar onde os casters brasileiros vão ficar, então tem aqui o Stream Master, ali atrás vocês estão vendo a dupla brasileira de comentaristas. Do troféuzão. Tá lá dentro, tá incrível. E é o seguinte, ele pisca. Ah, não, troféu que pisca? Spoiler. Não é possível, a gente vai ver isso. Hoje não, a gente vai ver amanhã. Pisca, bebê. Esse lugar, vou até falar mais baixo, porque é aqui onde a mágica acontece. Essas são as dois locais de transmissão onde as partidas que vão pra live acontecem. Então aqui é o lugar de tensão. Você consegue perceber que aqui o clima tá tenso? E tem os locais de entrevista, então eu também vou fazer entrevistas aqui, ó. Vocês vão ver eu conversando com os pro players e os convidados aqui. Então hoje é um dia muito especial, eu espero que vocês estejam gostando, pra gente tá sendo muito legal ter todo mundo aqui no Brasil na Pro Competition de Mortal Kombat 1. This is no time to smile. Hell yeah, it is. Fight a fire god is coming off my bucket list. Suck on that. Fight. Eagerly. Understudy. The gravity. Sonic boom. Torpedo. You're the first bangable monster chick I've met. You think me a monster? Eagerly. Anti-gravity. I bet shits take more effort than beating you will. I will so enjoy killing you. Torpedo. Eagerly. Anti-gravity.
Finish him. Go time. Activate Sonic Boom. Peace unlocked. Fatality. Peacemaker wins. Flawless victory. A Pro Competition 2024 reuniu os jogadores de todas as partes do mundo no Brasil nos dias 2 e 3 de março de 2024. E foi uma oportunidade incrível dos pro players brasileiros conhecerem os de fora e também reunir todos esses amantes de Mortal Kombat 1 aqui no Brasil, na Login House, na Vila Madalena, em São Paulo. O evento foi dividido em 2 dias. Primeiro dia, no sábado, as eliminatórias para ver quem seriam os 24 melhores colocados que seriam classificados para domingo, o segundo dia. Com, obviamente, 24 pessoas disputando o troféu de primeiro lugar na Pro Competition. Muitos brasileiros se classificaram para o top 24 e 50% da Winners estava com brasileiros. Eu já participei de campeonatos dos Estados Unidos e tal. Acho que o campeonato de maior nível que eu joguei do Mortal Kombat 1 é esse aqui. Só tem gente forte, não tem luta fácil. Não, que esse nível tá alto até demais aqui. Se você olhar ali a tabela ali do top 24 ali, que todos os confrontos vão ser super emocionantes, né? Só tem jogador de alto nível aqui. Olha só, o Murilo BDS enfrentou o campeão da EVO, Scorpion Prox, e o Murilo trouxe o General Shao e Darius para enfrentar o Baraka do Scorpion Prox. Quase venceu, mas o Scorpion Prox ficou com a melhor com 3-2. O Killer Shinnok com seu Kung Lao enfrentou o americano King Gambler com um Johnny Cage muito bem treinado e não conseguiu passar por ele. E também pela Winners, o Conqueror enfrentou o Nicolas, chileno, com seu Raiden. E deu muito trabalho para ele, mas Nicolas seguiu pela Winners. E sim, tivemos Brasil vencendo na Winners com o Brian, com seu Sub-Zero, que venceu o espanhol Javier com seu Scorpion. E tivemos várias outras partidas insanas, como a do Conqueror contra o argentino Chocolate. Tudo você pode conferir no Warner Play, a live tá lá. E passando por todo mundo, o chileno Scorpion Prox consegue chegar na grande final pela Winners. E o brasileiro mais bem pontuado foi o Brian, que foi pela Losers, depois de perder pro chileno Nicolas. Venceu na Losers o veterano Killer Shinnok por 3-1 e ao enfrentar novamente o Javier pela Losers, ele perdeu de 3-0 e o Javier disputou a final da Losers com o Nicolas. Javier venceu e foi para a grande final. E tivemos Scorpion Prox do Chile contra Javier da Espanha. E o Scorpion Prox venceu por 3-1 utilizando seu Baraka contra o Scorpion do Javier e recebeu o grande troféu da Pro Competition 2024 do Brasil das mãos de Raiden e levantou a taça. Muchas felicitaciones! Muchas gracias! Sí, quero saber ¿cómo te sientes al ganar el Pro Competition? Feliz y aliviado porque esto me sirve mucho para la Final Combat, para clasificar porque va a dar muchos puntos este torneo. E você pode continuar acompanhando todos os principais torneios de Mortal Kombat 1 aqui no Warner Play. A gente transmite tanto para YouTube, TikTok e Twitch também, os principais torneios. Vem com a gente! Hello everyone and welcome back as we enter top 4 of MK1 Pro Competition EU West qualifier number 3. We are Ketchup and Mustard and we've been talking you through some of these games we've had so far today, and there's plenty more where that came from as we are ready to go into our winners finals and beyond. The important thing today is of course so many points on the line for the players, but for those of you at home,
we've got some merchandise to talk about. If you want to support the pro competition, pick up some cool looking merch for yourselves in the meantime, head on over to wbshop.com and grab some cool merch. And of course, check us out on twitch.tv/NetherRealm, TikTok Mortal Kombat, and YouTube Mortal Kombat as well. Would recommend it, especially as we get towards the end of the season. There's not much time left, so grab it while you can, get some cool stuff in the meantime, and of course, support the pro competition. And it ain't just merch we're talking about Combo Breaker, taking place in a few months, and it is the 4th and final offline major event for the pro competition, and it's the heart and soul of the FGC. I often Combo Breaker is my favorite event of the year, man. I'm really happy to see it get not only to be a pro competition stop, but like one that is going to be so... What's the word I'm looking for? Impactful. There's a lot on the line, man. There's a lot of players that, by the time we have Combo Breaker, many, if all, of the onlines will be completed. So we're going to know where the points are. So the players that are within that leaderboard and a good performance at Combo Breaker sends them to Final Combat. That is where the most impactful matches will take place. And they're going to be the greatest ones from a viewership perspective, but obviously, you know, some players are going to be absolutely thrilled at their result, and some players are going to be crushed because it's just the nature of the final stretch. Even though we're all looking forward to seeing it for the level of competition and seeing, obviously, you know, who will be making it to Final Combat on points and everything, even if you are just an enjoyer of fighting games, you know, maybe you just like watching Mortal Kombat, maybe you want to see what some of these FGC events are all about, Combo Breaker could absolutely recommend it wholeheartedly, even as a spectator. You know, it's a great social event. You'll meet a lot of people, and I love the arcade. Lots to watch, yeah. Lots to watch, lots to do. They've got like the arcade, you know, retro area as well. That's always a good time, and lots to enjoy if you just like fighting games overall. So highly recommended. But it's time for us to get down to business. We are in top 4 territory, MK1 Pro Competition EU West. Và chào mừng các bạn đến với quay lại trở lại với giải đấu MK Pro Competition khu vực Tây Âu, và chúng ta sẽ tiếp tục với nhánh thua. This is important. You know, I really don't want to sound like a broken record, but we're talking points. You know, that's how it works. That's what pro competition is all about for these players. You want to get points for the global leaderboard, or you want to get points towards the regional finals. Win the regional finals, you guarantee trận đấu tiếp theo chúng ta sẽ là Buki đối đầu với Kanimani. Only one player per region can do that. And for the 4 players we've got left in this tournament, these are 4 players that have been around. They've been competing. They were all at UFA. They all got top 8 at UFA, and a couple of them have even been to other events as well. So these are players who are realistically looking that even if they don't win the regional finals, they can make it on points if they get enough. But they need to get as much points as possible. So every match from this point on is so important. Now, this match in particular, I always find really interesting because it's just about who can establish that game plan. Because Kameo, Boki wants to be aggressive, he wants to rush down, he wants to constantly establish his own mix-ups. The basic Kung Lao stuff, and then Raiden, of course, wants to get in, chip damage all day, every day, hard to keep out. It's who lays that on first, and these 2 players definitely able to do that. Boki immediately going in with the down 4, just trying to stay safer, but a bit too hopeful on that overhead, not covered up by Goro, so that is going to be a clean punish. Kanimani definitely scoring first blood in this winners finals. We also noticed that the opening stage from Kanimani, which of course was to go for, you know, the advancement covered by Kano, Boki went for a down 4 punish, not down 2. So maybe he's been paying attention to the matches as well, as we saw Kanimani get so much out of the punish of your punish, as we saw before. We'll see that here. Still though, a good round. Nice to see Kanimani playing the kind of more distance game. Of course, we know Lao Goro is such an aggressive team, really thrives from that kind of sweep distance. Looking for anything to armor into playing far away, not letting himself get in a position to deal with that whatsoever. This runaway game, it's a clear. Chơi bời kiểu gì đây? Vâng, Momo trong góc đến từ vị trí của Boki rồi. Jump mid to strike throw. Học chả một cái Metro bình thường thôi.
He had to go for the less likely throw direction, so he did have to give up corner positioning. Can't punish that. Raiden doesn't have a fast enough button. Đấy, F43 là tốt. Và lên combo ra đấu đầu tiên cho Kanimani. No, I for the longest Raiden time was one of the 6 frame characters. I for the longest time thought maybe that would be where the use of his down back 2 came from, but it's 9 frames. Yeah. That special move doesn't really get used by anyone, but I thought maybe it's I often forget would he be has the it. benefit. Yeah, me too. Oh, there we go. A nice catch from Kanimani again. Up block là tốt. Yeah, has to spend Goro to get damage here, but definitely worth it for the up block. Especially after seeing how Kanimani was making the most of a life lead. Boki cannot let that happen again. Và tiếp tục là mix up. Good block on that overhead, by the way. The overhead off that back three from that range was the only thing that could have connected. So good awareness there from Kanimani. Uh-oh. Oh, didn't pick up from that. Maybe just couldn't do it in time. Thôi, quả matchup này chẳng có gì để bình luận cả, đùa chứ. Bên kia thì mix up Goro, bên này thì dần dần đến chết. Tiếp tục là dần dần trong góc. Okay, importantly enough, Kano got clipped there, so he was down for quite a while, and Kanimani, yeah, he's gone again. Kano might be down for the rest of this. Has the force block? Can get block. again? Không forest block được rồi. Ở round đầu tiên là cho Kanimani. Looking like a pretty good spot for Boki because he managed to hit Kano like not once, 1-0. but twice at the end when he got called out, which pretty much would have kept him away from the round for the remainder of it. But Kanimani instantly, when you're looking at chip damage and there's not a lot of last breath to keep you alive, that charged up Raiden fireball. It's not every match that you get to charge it for a significant amount of time, but when you've got that much life left to do, it's definitely an attractive option. The electric fly has been a consistent answer versus the Goro too. Let's not forget that Goro, when he comes in to do the raise the roof, he has to physically jump in, which means he starts up above. And if he's coming in and the Raiden Superman's coming out, he's going to get hit. And if Goro gets hit and he has to deal with that 6-second penalty, that's unfortunate for Kung Lao, even then. Doesn't work out, looking for it. Low poke there, Boki. Liên tục là mix up. Vẫn là mix up. Good block on the overhead though. Keeping it simple. Kanimani does not have to fear the armor. There is no meter to spend. Kanimani chỉ biết stagger bằng 2-1 để soft sell thôi. Ơi, bắt F43 là tốt. Micro backdash into forward 4, by the way, to clip Boki's button attempt. Uh-oh. Saves the Kano and uses it to meaty. Yep. Rainy day situation, that one. I think that's what really separates Kanimani's Kano Raiden from a lot of other Raiden Kano players, is just the situational awareness and just squeezing. Là cứ cố đến gần là Kanimani lại bay đi. Rồi. Ui dồi. Vâng, rất dễ dàng cho Kanimani. And it's the same thing here. I mean, you said right at the start of the broadcast, a lot of players in Western Europe consider Kanimani perhaps the best player. Ở BF2. Of course, you know, Không, để cố gắng 1-2 nhưng bên kia lại là F43 lên combo luôn. Giật Kano. Nhưng mà bắt Hammer là tốt bằng E2. Tiếp tục là stop cell X. Lâu nhưng mà có giáp không thành công mà. Bắt buộc phải break, thế thì chỉ có Boki thôi. Vâng. Và lại là stop cell X. Game đầu thứ 2 rất là trong vánh. 2-0 cho Kanimani. Oh fuck. Well, you did mention Kanimani's going to have a game plan going into this. You know, these are two players who are no stranger to competitive MK1. We know they've played before, and you know, Kanimani is one to learn from those past sets too. But it is a good way of playing against not only like the Kung Lao Goro team that we see so often, but also against Boki. You know, Boki is, you know, I want to be respectful when I say this. Boki is a phenomenal player. Và tình hình phần đấu đâu chưa ngủ. Mẹ thôi, em thấy em đang muốn né cái cặp trận này ra, nhưng mà mẹ, em thấy anh em khổ quá rồi, thôi em quyết định lên cứu. Anh vừa đi răng xong. Em vừa đi nằm xong em nhìn cái cặp này em ngấy, không muốn bình luận. Anh vừa ở phòng vệ sinh, anh vẫn nghe được tiếng Pepsi nói là 2-0 dành cho Kanimani, anh bảo thôi xong bỏ mẹ. Thôi xong bỏ mẹ rồi. Thì kéo này có gì đâu. Đấy, Kanimani nó cứ chạy đi. Đấy, nó cứ như này thôi thì bố hay đỡ.
Bên caster còn Nó ngấy. gần lại giật giật. Cứ như này thôi thì caster còn ngấy, nói gì người xem. Ngấy vậy là. Các bạn có ngấy không? Liên tục là mix up. Tôi hỏi thật, Lại là giật giật. tôi hỏi thật mấy anh em kênh chat vẫn đang ngồi đây, anh em có thấy ngấy cái con Raiden này không? Hỏi thật Có lòng. ngấy không? Nếu mà ngấy thì cho số 1. Đấy, có ngấy không? Một khi là cũng hết rồi. Có. Chứ chúng tôi mệt con Raiden lắm, lắm rồi. Overhead sắp EMI. Tiếp tục là mix up về overhead. May Và quá. round đấu đầu tiên. Sau những trận thua vừa rồi, cuối cùng được round. Cuối cùng thì Boki cũng có round. Một ngấy làm chơi với mình. Ngấy lắm mới thể. Làm chơi với mình có phải là thuộc team của nhà thuốc Long Châu nhỉ? Phải đời. Thế chịu rồi. Một không cho một ra cho Boki thế này. D3 Sarin, D3 giật giật. Đúng mà rất là bất ngờ. Vâng, hay quá, vâng. Inspirational gameplay. High level. Lại ngộp rồi. Ngộp rồi, forest block. Vâng. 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 Vâng, bên kia đến gần thì bên kia lại Superman bay đi. Superman. Rồi tiếp tục là giật giật. Rồi, có mix up thì không có Goro. Quên. Thật đấy trời ơi. Ôi dồi ôi. Thằng mồm. Rồi, đây rồi. Số tôi gắn còn 1-2. Con béo vừa lên cứu hot Boki thắng luôn. Vâng, tôi phải lên giải cứu cái aura kiểu cái giải này. Không là mấy anh em ngấy Raiden nằm luôn đây chết. Chúng ta đã có sự tích chậu híp và giấc ngủ nồng nàn với Raiden rồi. Nên là tôi không muốn bất kỳ ai ngồi cát giải phải buồn ngủ vì Raiden nữa. Anh nhìn con Raiden nhiều lắm rồi. Thế cả ngày hôm nay tôi thể các anh em đang ngồi đây nhá. Ngày hôm qua chúng tôi làm từ ngày hôm qua đến giờ là 4 giải rồi. Chúng tôi trong từ thứ 7 chủ nhật hôm qua chúng tôi là 4 giải, hôm qua trả Trung Đông rất cực nhiều Raiden. Hôm nay chúng tôi làm giải Việt Nam, giải Next Gen cũng rất nhiều, cũng khá Raiden. Làm giải hôm nay làm 2 cái giải châu Âu cũng rất nhiều Raiden. Nó ngấy lắm rồi đấy. Tôi thấy nhiều quá nó ngấy lắm rồi đấy. Kiểu đi làm bình luận mà nhìn thấy toàn Raiden như này mệt lắm thế anh em. Còn bây giờ tôi cắt chết tương lai này. Đấy, không được cái mẫu. Tiếp theo sẽ là Thunderfly Kano rồi đem dao. Đấy. Đấy. Cắt chết tương lai luôn. Đấy. Mà cùng một. Đến gần rồi. Rồi, vào góc rồi, vào góc bay. Em sao? Bay ra. Lùi. Anh này đang để số lùi rồi. Cây nô kìa. Trong cây nô. Cho combo rồi. Đây rồi, có cây nô đến từ vị trí của Boki. Mày chạy hà bưởi. 29%. Không to lắm. Thế Ôi dồi ôi. Không có panic. Sợ cây nô. À đây rồi, đấm bỏ mẹ cây nô, đúng rồi, binh sắp. Rồi, 10 giây. Rồi. Bay. Ui dồi lại mũ. Thôi. Bố lạy mày. Bố lạy cả thông tông ty họ hàng nhà mày luôn. Ôi dồi ôi. Weapon lead. Không phải thế. Để cho Raiden nó ngã cùng với cả con công lao cùng lúc đi. Để cho nó không đứng dậy được cái đấy. Đây rồi. Nào, combo Raiden rồi. Đây là làm cái gì thì không thể bắn đi được Raiden. Thế nên là weapon lead. Weapon lead. Rồi, tắc cơ liên tục. Vâng, chỉ bằng một cái demo giật anh đã hóa giải được nó. Chào mừng anh em đến với bộ phim hoạt hình Tom và Jerry. Đấy rồi. Mày hay quá. Mày hà bưởi. Thêm một round rồi. Match point dành cho Kanemani và ra đấu nước. Match point lần 2. Thôi.
Vâng, Tom and Jerry. Tom and Jerry. Hai ông tập tương sinh với nhau. Lại lùi. Lùi. Ở với hai game mình rồi. Ôi lùi BF2 Gaming lần nữa. Ô đây rồi. Tiếp. Nhà bố nhiều 3, không phải sợ. Pep. Hay quá. Hay quá. Hay quá. Ấy đúng rồi. Bình tĩnh. Nào, bình tĩnh. Nào sút vào mồm Kalimani. Đây rồi. Que. Có dao rồi. Break. À không. Cây nô. Đi rồi. Đi. Cây nô nằm rồi. Cây nô bị cây nô lại nắm lúc đấy à, cay thật. Kịch bản tôi bắn đi Raiden nên tôi là thằng chết. Màu fuck, quá tuyệt. Vâng. Anh thua rồi. Vâng, chúc mừng Raiden đã vào chung kết tổng. Quá tuyệt. Chúc mừng Raiden. Lối đánh rất thuyết phục nha. Quá thuyết phục luôn. Yeah. Xem kênh nước ngoài em giờ biết stream Việt live MK. Cái bản nói thẳng ra có mỗi bọn tôi. Thì đã làm rất tốt tiêu chí của game này. Nhưng không thể thắng hay nhanh. Đúng rồi. Tốt lắm. Chúng ta có đây, nếu anh em mới đến kênh thì tôi xin phép là có một vài cái vài câu nói hay ho, một những câu nói đi vào lòng người ở trên kênh này. Thứ nhất, nếu không thể thắng, hãy thua thật nhanh. Thứ hai, đừng treo hy vọng để tôi thất vọng. Thứ ba, bạn bị ăn đấm à? Thì đừng để bị ăn đấm nữa. Welcome to kênh Hoàng Béo. 4 bấm nhầm. Không liên quan một tí Hoàng Béo ơi. Sao vậy? Cái bot Dark Soul mới ấy, nó có trailer ấy. Que. Đây anh bảo nhá, anh đang xem một cái gameplay nó đánh bot ấy. Nó cho một con bot tổng hợp tất cả những cái skill ở trong Sekiro vào, xong nó bắt mình phải parry hết tất cả các đòn đấy. Vậy đấy. Mấy cái thằng ninja cụt tay rồi. Nó cho một con bot move set y con đấy vào luôn. Lìn. Đâu gửi ngay hàng nóng. Trừ một thanh thể lực. Trừ một thanh thể lực. Có ở trong group hội chức ngồi bonfire và Dark Soul. Rồi chúng ta nói nhảm nhí mãi thì đến luôn trận đấu đám mong chờ nhất. Bán kết nhanh thua rồi. Javier VGY. GK và cùng Lào. Quét sao. Vâng, hai cái con người mà tôi mạnh dạn đặt tiêu đề trên stream thì chuẩn bị loại nhau rồi. Hello Quang Linh nhé. Một cú phút rất chuẩn chỉ đến từ vị trí của VGY. Bắt whip Scorpion. Năng suất về đái nhưng mà có được trả lương đâu. Đấy. Lương là gì? Lương chính là tình cảm của các bạn viewer đó. Vâng, quá tuyệt. Vâng, và VGY lại đến tiếp tục chương trình Petra. Tôi không thử tí điểm. Thằng VGY người nước nào nhỉ? Tôi không chỉ anh. Nghe anh đúng không? UK. Testing UK. Testing UK gì? Testing UK that. Chết rồi. Cá nhân tôi là tôi muốn thấy là VGY vào chung kết nhá. Nhưng mà đá thằng Kaminami nên làm ơn. Đúng. Thật. Sút con mẹ Kalimani hộ cái. Sút bỏ đời thằng ấy cho mấy cút đi. Cầm sao đá mù thằng Kaminami đi làm ơn. Cầm sao. Đỡ mờ sao anh đánh với tôi không test như thế này đi, cũng UK mà. Đấy, vào top 8 test tướng đánh với Minh Mỡ lôi sao đánh. Màu fuck.
Ui giời, Paris là tốt. Nhưng mà không có bắn đi thôi. Cái fail. Max rank D3 luôn, không bắn ít được. That's a confirm. It's like I said earlier on, you will be seeing Johnny's go for a lot more of those forward ones post patch because it's just a good source of obviously plus frame. Ấy chứ. Nhưng mà escape fail. Ôi à. Bắt đi. Đã phải bet cho ai rồi. Bet ở Vâng. Độ. Một tình huống Tetra đến từ VGY. Chết rồi, vừa đi luôn. Làm thế nào để có thể di cái DBE, DFP 4 nhanh như vậy được? Chắc chắn là bật độ. Đúng rồi. Hoàng coi như cái đấy giống với cả trận nào không? Hình như trong kênh quen. Đúng rồi. Hình như chiều nay cũng có một tình huống như thế. To đánh với cả bờ Hoàng. Đúng rồi. Đấy, em nhớ có một tình huống như thế ở lúc chiều nay, cũng một pha như thế. Đây là combo rồi, đang ender bằng nắp pump nhưng mà bấm vào sang nút trick stand. Bấm sang trick stand. Cay thật. Quy số kéo cái kính không ender combo. Xong mấy anh ngồi xem cứ xong bờ Hoàng cũng Có những thứ chúng ta không thể ngờ đến được trong giải nó lại xảy ra. Thật sự. Ủa. Looking for the glaive. Thôi xong rồi. Để xem hết giai đoạn này, đến lúc mà Peacemaker được cầm vào thì mọi chuyện sẽ diễn ra như thế nào. Lãi suất này lại cả game Eagle xong rồi bắn xuống. Eagle bằng Sonic Boom. Thôi xong rồi. Xích xong. Ai cả, Vector là tốt. Thôi xong rồi. Không, lép hết rồi. Mình cặp gì cây lao đúng 2 con ăn nớp. For sure. Không, cũng rất là chuẩn chỉ. Nhưng mà người ta liêm khiết. Với các EX Shadow Kick Pass. Vẫn còn cơ hội dãy nha. Là throw. What? Ôi ơi. Johnny đã một phát tên là mất lượt. Đen thôi. Thôi xong rồi, đi à. Rồi. Chui gong rồi, Không up lock. Tạch. Thoáng. Rồi. Rất trì. Sở trai. Đang là một đều. Hơn một đều rồi. Bước trong vô vọng rồi. Rất nhanh. Bật dây hợp lý nha, bật dây rất chuẩn timing. Chắc sao? Chắc AVA bảo VGY là mẹ thằng kia nó ti bác tôi, ông cho tôi lên cái. Để tôi lên cái. Tôi muốn đâm nó. Đấy, nhưng mà thôi, chúng ta đang nghĩ đến một lợi ích chung. Rồi, vâng, như cũ. Thôi sao? Đây là những gì mà những thứ còn lại mà Javier có thể làm được để níu kéo hy vọng. Còn lại thì hết rồi. Một đều. Bây giờ ai sẽ là người được chọn để lên đấm sút vào mồm Kalimani đây? Nhưng mà trước khi sút được Kalimani cũng phải đấm nhau với cả Boki chắc hả? Boki nữa. Boki. Vâng, chúc mừng thử nghiệm UK. Anh đã thử nghiệm thành công. Đúng. Chỉ thôi đúng là vô địch. Đúng rồi.
Không sao. Chuẩn bị Minh Mỡ chuẩn bị chỉ nhận được danh hiệu chỉ thua mỗi nhà vô địch. Tất nhiên là nếu thằng VGY làm tốt. Nếu được rồi. Biết rồi. Biết luôn. Rồi, đỡ rất tốt. Cái xong rồi. Ui rồi, đi à. Đi rồi. Bóng 3 xong, không, giữ 3. Đâu. Ây à, thò à. Ấy à, phải làm hoa mũ luôn. So with Javier at this stage in the tournament, it's always going to be a run back Ấy à, somewhere or tí another. dùng mũ. Whether it's the same Play. tournament, whether it's from previous weeks. This is much more the style we're used to seeing from Javier. Ôi rồi, cút rồi. Kìa là không hợp cút. lý. Định Euro là định Euro là phát hiện nhưng mà Đừng mở cung nào. Không được đâu. Tự hủy. Được Chameleon. Game đấu rồi. Thôi. Game cho cái Javier. Hai rồi, lại hai cái cơ rồi. He blocked the hard bit, or at least managed to bypass the hard bit. And that's going to be now one round. Lại gala cười rồi. Thôi thử nghiệm ít thôi. Về lại sao hộ cái. Lại tưởng Scorpion không có overhead rồi. ấy là E2E sau được combo này bỏ 1-3 luôn. Break. Nha, biết được để rút Scorpion ở trong góc luôn. It definitely feels like she's established her place amongst the strongest cameos. Because it's not like she's completely replaced anyone, but like, you know, she's definitely up there with the strongest. And I like that. So we're seeing a lot more of the variety from the other cameos. I would love to see all the cameos không có been able to cement himself with some Okay. Bật rút rồi. Thôi đi à. Brutality. 2-1. Anh không nghe tôi. 2-1. Đúng thành 2 đều bây giờ mà. Last chance for VGY to change something. Will he go for a different character? We'll see. Chúng ta sẽ cùng chờ đợi xem là VGY có thể lật lại thế cờ không? Hay là VGY sẽ vào đối đầu với Boki? Anh xin lỗi anh em vì đêm hôm nay hơi hao thể lực, không hao vãi đái chứ không phải hao bình thường. This kind of result is he needs this win, like for sure. Javier's got more points overall because Javier's been a bit more consistently like, you know, top end of tournaments. Hôm nay hao thể lực vãi đái. Definitely needs this result to be like more comfortable going into what I imagine 2-1 là Mileena. Đây rồi. Definitely not a win that VGY wants to let slip through his fingers, but Javier quite the opponent in his way. The unfortunate Galay. scenario is Mustard, the same thing happened again. He blocked the easy bit, and then the second overhead hit him. Can't fault him too much. I use that stuff. Thử nghiệm Việt Nam. In fact, he fought Javier enough times. Tricky, but you have to make sure it doesn't happen. I fought Javier enough times in Đây rồi. Combat League, and I get hit by the exact same thing. So I mean, look, it happens. 400. Áp to vãi. Max Wayne Stank 2 này. Rồi, match point dành cho Javier. Vâng, Javier có vẻ như là đang mong muốn đánh nhanh thắng nhanh để cho Hoàng Béo linh ngủ sớm. Nhưng mà nếu mà tí nữa vào chung kết tổng mà có reset thì Hoàng Béo sẽ mệt hơn đấy. Vừa đấy. Ấy à. Mẹ ơi cứu con. Cứu con. Plan là Lại là pro tiếp. Trời Và ơi. bây giờ Ôi giời Perry, xong rồi. pro bao giờ rồi. Nhưng mà đang bé nhá, không phải sợ. 20%. Vậy là throw. Cũng là throw. Vẫn là throw.
Ôi thôi. Đang bé. Ơ kìa. Cái gì đấy? Nhầm rồi. Mẹ bán độ rồi. Ôi ôi ôi. Vâng, bán độ rồi. Tôi không hiểu. We also know that players that like to end combos in Lao low hat for a possible setup can sometimes get the teleport by accident. Vâng, vậy là kèo đấu chúng ta chờ đợi nhất là cái nhánh thua nó cũng lại kết thúc trong vánh quá. 3-1. 3-1. Vâng, một pha rất thử nghiệm UK. Một pha rất đứt trên. Tôi cũng không hiểu tình huống đấy là VGY làm củ khỉ gì. Đấy, giờ náy được ông còn làm tròn bò. Và vẫn quyết tâm không pick sao là chịu ấy. Đấy đấy. Cái YouTube của tôi bắt đầu đình công rồi đấy. Đánh sao không đánh, yên đi đánh Johnny. Rồi chúng ta còn 2 trận đấu nữa, trận đấu giữa Boki và Javier ở chung kết nhánh thua. Người thắng trận đấu này sẽ lên dã vào mồm Kalimani ở chung kết tổng. Liệu sẽ có nội chiến Team Panther không? Chúng ta cùng chờ xem. And clearly, like, Boki was able to play, but much like I said before against Kanamani, he didn't like he was enjoying it. You know, like, look, Javier was ready to play at that pace. Ngáp to thế, này oải nó anh Bình. Right, because that's just not the matchup. He'd rather not have to chase you the whole time. Like, that much is obvious when you watch Boki play. Much more bullying you, being the one that's kind of leading the charge, if you will, but. And yeah, by the way, actually watching that replay back, it definitely looked like VGY was nhanh con kịp. At the end, so unfortunate there. Shouts to VGY for making it through and getting Nào, đến game này thì các anh có suy nghĩ nào? Boki cùng Lao và Javier Scorpion. Thì thực ra đối với em nghĩ thì em đơn giản thôi. Lại có lợi thế cho Scorpion. Tay dài. Thấy Scorp cũng vẫn sẽ nhỉnh hơn. Tại vì tay chân của Scorp dài hơn của Lao rất là nhiều. Đúng rồi, đấy. Rất đơn giản. Scorpion sẽ vẫn chạy đi như thường và cùng Lao bắt phải đuổi. Đúng. Không đuổi không theo khác. Nhưng mà sẽ không phải đuổi theo kiểu bất lực giống như con Raiden nữa. Raiden bay bay. Cái thật, nó đánh không nể ai mà, đánh cái kiểu gọi là mất hết liêm sỉ luôn, bay. Thì Raiden của em làm gì có liêm ở đây. Liêm thì chỉ có Liêm thì chỉ có anh màu xanh dương thôi. Ta đến ngay với trận đấu giữa Cung và Scorpion, trận đấu giữa Boki và Javier. Xem là ai sẽ là người liêm khiết hơn. Boki ăn được giải nào của MK1 chưa nhỉ? Hình như chưa ấy. Thế thì liêm thật. Một đời liêm khiết chống lại Shirarayu. Một đời liêm khiết chống lại Raiden. Lại đuổi chuột luôn. Rồi, mèo vần chuột. Hay quá. Nhưng mà vần này là sờ được vào người nhá. Rồi, bị sờ vào người là phải cẩn thận nha. Còn một 3 nha. Rồi, bỏ đỡ rồi. Cút rồi. Combo bình thường. Combo bình thường là chết mà. Đấy, vừa khít độ đít luôn, 35%. Burn with me. Lại tiếp tục là đuổi bắt tiếp. Ôi sao?
Tách. Tách là rất tốt. Tách. Lại tiếp tiếp. Quỷ tách. Kitana lại còn lao lên tích, lao lên grab. Ui Ấy à. Đừng còn Mileena ra rồi đấy. Flawless. Block. Thôi rồi. Bỏ đỡ rồi. Mấy cái ấy à. Thôi sao? Sẽ tiếp phòng. Nhưng mà Nova. Thế bây giờ Ấy à. Flot. Ấy à, bấm nút rồi. Bấm nút rồi. Ui, anti-air B2. Đi rồi. Đi chưa? Đi chứ. Đi rồi. 1-0 cho Javier. Nói. When you're at back 2 distance, it's a very scary anti. Chơi nồm nóng ấy. Very. And even here, using the chameleon. Just every occasion there's something. Kỳ lúc nào phải là người theo đuổi. You get those confirms, it's either going to be button into full roll, spun into Anh thay đổi em đến tận chân trời góc bể. Không, ở đâu mà trường hợp của Javier nó kéo con mẹ mình lại luôn. Đúng rồi. Phải đuổi. Nó kéo lại nhưng mà nó trap mình luôn. Anh phải được. Anh kéo em vào luôn. It allows him to be so unbelievably versatile. Chameleon gives you so many different tools that every character has, but you have to be able to juggle them efficiently. Oh, actually spending both. Vân, đẩy lại và bị kéo vào. Cho đi rồi. Đại vơn. Phải đi bẻ bấm nhầm. Gì? By the time Chameleon's back, it will be Jade available. Now the aggression begins. Armor immediately to answer back. Not an amazing Đúng rồi. answer though is to armor that because the Lửa này. itself does about Ấy à. 60-70 damage. Biết hay đấy. Biết hay đấy. Nói thật với anh em giờ này là giờ ngáo đá. Hay quá. Nó to phát tự nhiên lời anh cho phát thì úi giời ơi luôn. Úi giời ơi. Em đuối lắm rồi, nó to rồi. Lửa. Tiếp tục là grab. Đây rồi. Bảo hai người chạm ngưỡng một hit là chết. Play, bố úi vãi liền. Wow. Hay. Ném mũ Goro hợp lý. Nó quỷ. Đây à, cái gì nhầm tay vào chuột nhỉ? Đấy rồi, có combo. Ấy ra. Không được nha. Anh phải học cái combo đấy mới được. Oh wow. Ôi dồi ôi, kéo lại lệch lại rồi. Sao phải đuổi thì anh kéo em vào luôn. Rồi bạn lại đến chương trình theo đuổi. Ôi Panis. Anh sẽ nói. Rồi, tôi combo rồi. Bầu kỳ cũng đỡ lắm rồi đấy. Mệt là thể lực. Giải đấu mà đến từ caster đến player đến người xem mệt. Đuổi hơi nhiều, bấm nát mỏi hết cả tay. Đấy là Hít tao rồi. Rồi mình sắp mệt rồi. Không sao à? Quỷ ai? Quỷ. Friendly fire. Kung Lao can't punish Mileena from that distance. Not all of us have a Quan Chi standing for. Đỡ mới sắp tốt. Đây rồi. Bay rồi. Yeah, giant leg. Right. 4, 3, 2. Nhưng mà không có Mister. Không được combo. Rồi 3 vào trong. Biết đi đập đi ra luôn. Con ơi. Reset. Không, người ta nghĩ thế. Mình được khá đơn giản nhưng người ta nghĩ phức tạp. À. Đỡ lâu à. Phải được lâu.
Không. Quyết định là để dành rồi. Định F2 đấy. Ấy à? Được rồi. Úi rồi ơi. Một pha whip stunning 4 ở phía kia. Đứng dậy. D2 luôn. Wake up down chú. Đây là wake up brutality. Wake up bro. Thế em chịu anh rồi. Chịu rồi. Chịu rồi. He was holding the button too. Yeah, he was holding the button. He knew, man. He was confident. Get the brutality requirement. He saw Boki doing this sick offense, and he just said to himself, "Enough." And it was. And here we are. Game 3. Game is mine. That's all you need to know. But most people won't get that. Is that why you down too? Hay không? Ta chuẩn bị chỉ còn cách trận chung kết có một trận đấu thôi. Liệu không biết là chung kết có reset hay không? Cuối cùng. Mình sắp liên tục. Tôi chỉ hy vọng là Javier giành chiến thắng với tỷ số là 3-0. Vừa hoàn thành mục đích vừa giúp tôi có thể đi ngủ. Rồi. Đúng rồi, lên combo. Không. Nếu mà có 3-0 vẫn phải reset. 6-0. Có lòng à? Không phải được không? À có. Để 3-3 chắc chắn là phải độc lâu rồi. Đúng rồi. Match point dành cho MKJAVIER. Mà fuck, cần chưa đủ. Chưa đủ kìa. À chính xác. Lừa rồi. Địt mẹ. Rồi. Chúng ta nói hơi sớm. Ôi không nào, đừng bán độ. Đoán lướt ngay thì có khi sẽ ăn. Rồi đây rồi. Em push. Wake up Mileena. Có là dùng. Tiếp tục. Click con này. Dùng 2 lần Ôi lại nữa. Úi giời ơi. Không được rồi. Cả Goro nên là đam rất là to. F2 nhà quê. Đúng 41%. Cứu. Somebody cứu Boki match point. Rồi hai việc. Match point đi rồi. Ui, lại mid. Mix up ấy à, armor chính xác. Người ta nghĩ Scorpion không có overhead nên toàn đỡ ngồi. Đúng. Có chứ. Đâu. Mà phát đầu tiên thì không có. Float. Yeah, not only that, but you know, Scorpion's down 3. Armor. He's got a really good down 3 actually. Well, that's it, right? Normally it's so safe. But I'll finish with đuổi bắt à? Nào. Đuổi anh bắt được em. Kéo. Cách bắt đắt thế mày. Kéo ấy. Ê, mày nhá, mày có một quạt nhé. Một cú rồi. Lại đuổi bắt. Thôi. 3-1. À, hai đội áp chưa? Có. Nó từ 99 rồi. Mà fuck. Nó trừ 99 rồi. Hồi lỗi. Đừng mở Goro. Đừng mở Goro. Tí gì? Chịu. Vâng, hàng này vẫn phải cố gắng trêu người mình ạ, cay thật. You know you breathe that sigh of relief. But for every sigh of relief after a scramble, there is a moan of disgust. Mate, that wasn't just spaghetti all over the floor. That was, you've knocked the jar of sauce on the floor, the pan's fallen off, the kitchen's on fire. But still, I think quite a great way to start what could be a full comeback if you're Boki. Because that's not a great situation, right? Like scrambles, they happen. Even if you're watching top level play, scrambles happen. You'll go for a combo, you'll drop it. They won't expect you to drop it. They'll do something weird. They drop it. Like it happens, right? Rồi tiếp nào, game 4. Play, it will eventually happen. It's important to know Có ngay một cái how tách. to recover from those situations.
Xong rồi. Đấy còn cơm. Xong rồi. Làm to ra. Nổ lửa lên em. Overhead. Up block. Ok nào, tao xin chúng mày đấy. Đúng. Để 2-0 xong tự nhiên lại để nữa hòa 2 đều à. Đầu tư luôn. Ơi bây giờ mới break. Rồi là ok. Người ta break là có lý do của người ta. Biết để giết luôn. Được, cái chết tự nhiên nhỉ? Tôi nghĩ là không, tại vì đam phê bông Scorpion Spear hơi nhiều. Cái chốt được mạng này vừa khít luôn. Cứ chốt được cái mạng này đã trực tiếp. Một lần nữa có match point cho Javier đấy. Ambush. Wake up Mileena. Tại sao không dùng nhỉ? Ngủ rồi. Vâng. À, beta block. Nhưng không punish. Nổ lửa lên em. Nổ lửa lần 2. Gọi lim né được luôn cái BF2 mà. Ảo đét. Đi rồi. Tiếp tục là bye bye. Đi rồi. Ôi nhà quỳ. Hấp thích quá. Còn chúc mừng MKJAVIER đã vào được chung kết. Chung kết rồi. Và chúng ta lại phải xem con Raiden. Chúng ta lại chuẩn bị đến với chung kết tổng và hào hứng quá đi. Mua cái lộn. Mẹ. Mẹ cách chấp mất tắt. Mua cái đéo gì đấy. Big matchup. Trận đấu thế kỷ siêu kinh điển. Quá tuyệt. Cộng đồng phát triển. Trận đấu đỉnh cao của làng đối kháng. Raiden. He had the highest amount of playtime online than anyone else in the world. It's a testament to players that are just practicing over and over and over. All I'm going to say is I wouldn't be surprised if Javier on that. Mẹ tôi nói thật với anh em, đội ngũ caster sắp ngất mẹ, sắp gục ngã nơi đấy. Tôi chỉ muốn nhanh cái trận đấu cái treo nó sắp xong nhanh rồi. Anh ngủ lắm rồi. Mặc dù chúng tôi ghét Raiden nhưng mà nếu mà tóm gọn được Raiden luôn thì thôi chúng tôi cũng chấp nhận là đầm vào Raiden và đi ngủ. Lần này là bớt liêm sỉ rồi. Mà nghĩ lại bớt liêm vứt bỏ liêm sỉ rồi. Ai thắng cũng được. Quan trọng là nhanh nhằm đi ngủ. Rồi trận đấu cuối cùng của chúng ta ngày hôm nay, trận đấu giữa Kanemani và MKJAVIER. Kanemani and Javier, there is a very strong case to be made that these could be the two best players in Western Europe right now. We see them being extremely consistent in competitions, whether it's like community stuff online, exhibitions, and of course all the way up to online and offline pro competition. Of course, you know, there is quite a difficult region to compete in to begin with, right? We have a lot of good players in this part of the world, but they do consistently rise to the top. Tuyệt vời. Vâng, em xin mời hai anh vào màn hình trận đấu nhanh cho chúng em còn giành giải thoát. Chúng em mệt lắm rồi. Dinh từ đấy rồi. Sắp gục ngã rồi. Nó vẫn cứ chiếu màn hình bracket ở đây. Gục ngã trước cửa thiên đình. Đây rồi, tôi vừa yêu cầu xong. Vâng, vô địch vào Final Combat, ok em biết rồi.
Đánh nhanh cho em. Em biết. nói nhiều, biết rồi, nó khổ lắm nói mãi. Giờ chúng ta sẽ có trận đấu giữa Javier và Kanimani. Chung kết tổng này nha. Phải còn nhá nữa, pick thì ai chả biết là về cây Raiden cây đô. Trận đấu, cả giải đấu đã khiến caster của chúng tôi cục xúc. Rất là mệt. À đây rồi. Một pha vút panic của MKJAVIER vừa làm cho anh tỉnh ngủ xong. Rất sành điệu. Combo rất sành điệu đến từ Javier. Đây cây nâu. Motherfucking. Thôi Ôi rồi ôi. Nhằm bắn nối với PEPS1MAN. Đây, Scorpion góc. Ui rồi ôi, mất break đến từ Javier. Tục thôi. Rồi giờ bảo góc rồi giật. Đương nhiên là tại sao không nhỉ? Tôi đi ra ngoài cho. Vâng, trung bình Raiden. Wow, Raiden thắng rồi. Alo, Giác quỷ. Đi không combo. Đấy rồi. Lại đi quá xa rồi. Thì bắn đi bằng 242 rất là chuẩn chỉ. Wow, rất kỹ năng. Ôi rồi. Wow, không bắn đi. Overhead. Wow, giật Kano. Mass nút mọi lúc mọi nơi luôn. Liên tục là 24 rồi lại B2 tiếp rồi. Đây rồi, đã có float đây rồi. Nào. Một phát nữa này. Let's go. Vâng. Wow, có bồ đàm rất to. Cảm ơn. Thôi xong rồi. Đi luôn. Vâng, múa rất hay nhưng mà đến lúc mà bị nó combo ngược lại thì brutality. Cộng một ngầu, trừ một Thái Nguyên. Vâng, Raiden thắng rồi. Raiden thắng rồi. Anh vừa nhắm mắt cái mở ra thấy blue luôn. Rồi giờ nhắm mắt lại bình luận được không? Em thề quả này mà anh Hậu mà vào bình luận thì chắc 5 phút anh ngủ. Trận đấu quá mệt mỏi từ cả hai bên. Kameo. Ui, anti-air D1 cái gì đây? Anti-air được cũng đạp con dao thôi, không có gì đâu. Thôi lượn rồi, đi à. Có mùi ngửa sớm để cho Backcaster đi ngủ rồi. Vâng, có mùi ngửa sớm rồi. Dạo dưới của Scott rồi. Không hiểu cơ. Hello. If you have the right kind of launch, the double standing 4 is the most optimal. Not as easy as it looks though, it's actually kind of tricky. Mà đi bằng gấp bóng tử, nhưng mà vẫn còn là 33 meter. Motherfuck. Yeah, that fatal blow being gone is going to be quite a problem for Javier in the rest of this game, though. Chịu. Javier though, he got a block throw and was just minus, like so small of a chance to get the Kitana. That would have been a really. Sao giờ chúng tôi chỉ biết cười. Tôi chịu, tôi không biết nói gì hơn. Yeah, I mean, I'm pretty sure I think Kano can spear it too. Not Kano, sorry, Scorpion. Kano's gonna spear it. He's gonna throw the Scorpion spear. Stole it. Right.
Did not expect more string to finish. The threat Đợi of the storm cell is so extreme, Javier just froze up for a good 5 seconds. That is the testament of down back 3. Wow, đồ chơi mãn nhãn vậy luôn, ngu quá. Anh em xem mấy giờ kết thúc trận đấu thì bảo tôi nhé. Vâng, nghe phát biết 2-0 rồi. 2-0 cho Kanimani. Vô địch rồi. Vô địch rồi. Kind of connects, right? Using it on meaty, that's a pretty common thing. But using it kind of like at sweep distance almost, just to only just connect, but not the full move. It's making it really difficult for Javier to find the consistent flawless chán chưa? and it's such a crucial matchup changing Dậy xong vẫn thấy đang Bru. and Javier is struggling to find it. As already, even with this kind of run we've seen Javier have. Trận đấu thứ 3 và hãy là trận đấu cuối cùng đi. Cho mệt lắm. Vâng, 19 anh em đang xem. A problem that Javier's found himself with here is that he has not been as on point as he has been Sắp điên mẹ rồi. this tournament. There's just been a few little mistakes and weird decisions Thôi đi à. Again, they don't sound like much, but when your opponent's on the winner's side of grand finals and they only have to win now one more game, that adds up quick. Spends the Kano for the extensions. Yep, has one left in the tank. And an immediate even getting away with down ones off of that too now. Đây rồi, Kanimani hai cái really just Istanbul. brute forcing this continuous turn that never seems to end. But Javier finds a hit now. Is going to do over 400? Not quite, but still very respectable. Rồi đấy, rồi sao? Rồi. Rồi đấy. Rồi hay quá, tôi đã mình point rồi, hay quá. Tôi thấy rất thích. Kanimani has just been putting on that master class of the Raiden Kano. I've been using that sort of talking point the whole time. Lovely chase down. That is something Nào làm gì đâu. Javier thấy thua. Đây, lấy him. Không thèm break luôn, lấy him. Tôi xong rồi. Tôi xong rồi. Yeah, whatever it is, it's the wrong option, and that is not the first time it's been stuck. Tiếp tục là em bù. Có bắn rồi. Xong rồi. Không thèm break luôn. Ôi giời ơi. Rất hay. Coi lần thứ 2. Để cho Kanimani. That's just to reset the bracket and start again. But Javier will not be thinking about that. He's thinking of this match and nothing else. That neutral jump could have been huge, actually. Ôi rồi ôi. Tại sao lại như thế? Giật giật. B2 F13 đến chết. Wow. Inspiration Rồi sang level F13 là play. B2 đây. 242 rồi, đi rồi. Đi. Đâu nói đi. Rồi. Rồi, ok. Raiden vô địch rồi. Vâng, vô địch rồi. Vô địch rồi. 2 ngày Pro Competition. Cùng một cảm xúc cuối game. Vô địch rồi. Quá tuyệt. Tốn 2 xem giải không có một tí cảm xúc mẹ gì đọc lại cả. Đúng rồi. Xem giải xong hụt hẫng ấy liền, chả thấy có cái mẹ gì. Biết thế đi ngủ sớm. Biết thế mình đéo làm giải châu Âu nữa. Mình cứ nghĩ mẹ châu Âu nó sẽ ok nhưng mà không. Nó chỉ đỡ hơn thằng Trung Đông một tí thôi. Đỡ là Trung Đông một tí thôi. Mẹ còn lại thì không, nhỏ như cái đờ bờ. Cứ lúc nào phải xem giải Bắc Mỹ cơ, hôm đấy mới xem mới bùng nổ. Biết thế anh đi ngủ từ nãy rồi. Nhưng mà anh đã lại vào đây ngồi cắt. Không, chính ra là kiểu anh thấy Kanimani nó pick kiểu đấy chơi thôi anh đi ngủ. Nhưng mà rất tiếc là anh lỡ vào đây mất rồi. Phải các bạn là có VGY các thứ nó đánh được sao mà, nhưng mà nó đã pick sao nó pick các bạn.
Nó lại pick kiểu nhờn nhờn ấy, pick test tướng ấy. Đấy, thế nên là một cái sức vô địch nhẹ nhàng cho Kalimani. Javier về đơn giản là ngửa. Đấy là ngửa thôi. Rồi. Sau chúng ta sẽ có cái gì? Combo Breaker. Tuyệt vời quá. Đúng rồi, sắp có combo breaker rồi. Raiden, chung kết Raiden đánh với Raiden. Để là ngoài chúng ta sẽ có những giải game khác. Đấy. Đỡ thêm MK rồi, tuyệt vời quá. Rồi, 3 giờ rồi. 3 rưỡi mẹ rồi. Bây giờ em thoát tí code đây. Chúc hai anh ngủ ngon. Sủi anh nhé. Chào anh em nhé. Anh em ngủ ngon. Vâng, 18 anh em đang xem. Anh em cũng nghị lực ra phết đấy. Hội nghị lực rồi. Off đi anh em nhé. Off đi code đây. Bye bye. Con mẹ không, mà cái giải đấu ức chế vãi. Thề luôn. Tôi đang nghĩ là cái giải châu Âu này nó sẽ ok hơn đấy, nhưng mà không. Cái giải châu Âu làm tôi thất vọng vậy, thật sự đấy em. Quá mệt. Mệt thật sự luôn. Rồi. Thế thì cảm ơn tất cả anh em đã cùng tôi theo dõi giải đấu châu Âu cũng như là các giải đấu trong thứ Bảy và Chủ nhật trong 2 ngày cuối tuần vừa qua. Rất nhiều giải đấu trên kênh Hoàng Bèo. Thì tôi sẽ gặp lại các anh em vào ngày mai và vào buổi stream ngày thường. Chắc mai đánh Combat League thôi chứ không chơi Invasion đâu bé lắm. Thật anh em. Ngày mai chúng ta sẽ trở lại với luồng stream bình thường nhé. Chơi lại Combat League thôi, Invasion thôi chứ thế này tôi oái mà. Một vậy là hai ngày ngập đầu với những giải đấu đều đã trôi qua rồi. Nhiều cảm xúc lẫn lộn, nhưng mà cái giải cuối ngày này thì làm chúng tôi chỉ muốn đi ngủ nhanh. Quá mệt luôn. Rồi. Và bây giờ thì chúc anh em một đêm ngon giấc. Bye bye anh em. Cheers. That's it. There's just, these are always really, really fun shows to do. I've been very lucky that merely 2 weeks ago I was in Brazil watching Javier, watching King Gambler, watching the best players in South America. Come straight back, do the American online tournament, which was great up until 5 a.m. All about Mortal Kombat, love it. Not quite as late of a finish today, though, I think. No, but it's, gotta say, a pleasure for us to be doing this again together. We actually don't get to commentate together as much as people may think these days, so it's always a pleasure to had fun, mate. Horrible for the production team. They've got to put up with both of us for a show, but, all round, had a great time. GG's to the players. Thank you to the production team for doing all the thankless jobs behind the scenes, making the show run and all that. Cheers, WB. Cheers, NetherRealm. Cheers, you at home, for watching. Overall, this has been a fantastic tournament. We are Ketchup and Mustard. This is Pro Competition. Next stop, for the most part, regional finals. We'll see you there. Take care of yourselves. Good night.